Tập phim về đoàn tàu trong CGC sinh tồn toàn dân. Váy trưởng, cái thứ này mà gọi là xe lửa à? Giây trước Tinh Lạc vẫn còn ở trong văn phòng tổng giám đốc, ngắm nhìn xe cộ tấp nập. Giây tiếp theo đã dịch chuyển đến bên cạnh đường dây giữa vùng nhìn chiếc xe cookie chạy trên đường dây rách nát trước mắt, không nhịn được mà chửi thề điên cuồng. Chào mừng đến với thế giới sinh tồn trên xe lửa. Vui lòng lái xe lửa và trong 3 ngày tới đến trạm thành cổ Cát Vàng cách đây 600 km. Kẻ chưa đến được trạm sẽ bị xóa sổ. Đã bảo là xe lửa cơ mà. Đây mà là xe lửa à? Rõ ràng là xe đẩy kéo bằng sức người, lại còn là loại dành cho một người. Phải đưa tới lui như chèo thuyền cát thì mới có thể tiến lên. Chiếc xe đẩy này chỉ có kích thước vỏn vẹn 6 mét vuông, bánh xe dì xét loang lổ, lồi lõm hư hỏng, ván gỗ thân xe mục nát lỏng lẻo, nhìn như thể rụng rời ra bất cứ lúc nào. Trên thân xe cũ nát lại được trang bị một phần đầu xe cực kỳ đậm chất công nghệ. Bên hông bàn điều khiển còn có một màn hình bàn làm việc đơn giản, hiển thị tốc độ xe, thời gian, trạng thái xe và các thuộc tính cơ bản của cá nhân. Trạng thái xe cực kỳ tệ, cần được bôi trơn bằng dầu máy. Tốc độ tối đa lại chỉ có 8 km/h. Ban làm việc cấp 1, không 100. Xem ra chế tạo đạo cụ 100 lần là có thể thăng cấp. Giao diện được chia thành ban làm việc, trò chuyện và giao dịch đến 3 trang tất cả. Kênh trò chuyện chia thành khu vực và chat riêng. Mỗi ngày chỉ có 10 cơ hội phát ngôn miễn phí. Game sinh tồn ư? Thế này cũng được sao? Mặc dù tôi thích đọc thể loại tiểu thuyết này, nhưng không có nghĩa là tôi thích tự mình trải nghiệm một lần đâu. Tôi muốn về nhà. Mô hình Figin tỷ lệ 1 của tôi vẫn chưa nhận được hàng mà. Tống Quyên em ở đâu? Anh là Mã Long đây, con có ở cùng em không? Mọi người chờ chết đi. Tôi vừa mới thử rồi, chiếc xe đẩy này nhanh nhất cũng chỉ 8 km/h. Một ngày 24 giờ đi được chưa tới 200 km. 3 ngày 600 km. Trừ khi không ăn, không uống, không ngủ, mà còn phải có đủ sức lực nữa chứ. Vương Tiểu, em là Toto đây. Anh sẽ đến cứu em đúng không? Đừng thử nữa, 10.000 người này là ngẫu nhiên. Trừ khi vận may bùng nổ, nếu không thì chẳng ai quen ai đâu. Cái quỷ gì thế này? Con em nó, tôi đang thảo luận về nhân sinh với vợ hàng xóm cơ mà. Sao lại đến đây rồi? Xin một cái quần đùi với. Vương Cự Cơ, mày dám cắm sừng tao? Tao thiến mày. Vãi, không phải nói là ngẫu nhiên sao? Lão Cao, sao ông cũng ở đây? Vương Cự Cơ, mày đợi đấy cho tao. Trong kênh hầu hết là tìm người, buông xuôi và những lời cãi vã, không có bất kỳ thông tin hữu ích nào. Xem thử thuộc tính cá nhân của tôi nào. Thuộc tính nhân vật hiển thị Tinh Lạc đang ở trạng thái kém khỏe mạnh. Sức mạnh 8, thể chất 8, tốc độ 7, tinh thần lực 9, độ khỏe mạnh 89. Điểm may mắn chưa rõ. May mà trên cổ tôi có đeo thẻ bình an. Hiện tại thẻ có màu trắng tinh, tương ứng với chỉ số may mắn là 5. Trạng thái bình thường. Khối thẻ bình an mua được ở sạp lề đường này rất thần kỳ. Nó có thể đổi màu theo vận thế, dự báo cát hung, gia tăng may mắn. Nó được chia thành đen, xám, xương, đục, trắng, xanh lam, vàng, đỏ, 7 màu đến tổng cộng 10 màu, tương ứng với các vận thế khác nhau. Màu trắng là bình thường, màu đục rất xui xẻo nhỏ, màu xương có sợi đen sẽ mất tiền, trúc họa, màu xám là có nguy cơ đến tính mạng, màu đen là vận rủi tuyệt cảnh, xanh lá là may mắn nhỏ, xanh lam là may mắn vừa, vàng là may mắn lớn, đỏ là vạn sự như ý. Vận thế 7 màu thì đến nay tôi chưa từng gặp qua. Tránh né được vận xấu là có thể tránh được tai ương. Vận may bị bỏ lỡ sẽ không biến mất, mà sẽ rời sang một đời khác. Bốn bề là bãi sa mạc Gobi hoang vu, chỉ có lác đác những bụi cây thấp bé và những ngọn đồi nhấp nhô, khung cảnh vô cùng hoang lương. Dùng hết sức gạt cần, tốc độ xe vẫn chỉ ở mức 8 km/h. Cứ theo tốc độ này thì căn bản không thể hoàn thành nhiệm vụ. Tuyệt đối không có nhiệm vụ nào chắc chắn phải trò chơi này nhất định cất giấu cơ chế ẩn mà chưa ai phát hiện ra. Tinh Lạc ra sức gạt cần xe suốt 1 giờ cũng chỉ tiến lên được 5 km. Ngay lúc chuẩn bị nghỉ ngơi, phát hiện bên cạnh bụi rậm ven đường có một cái giường gỗ to bằng tủ đầu giường. Đây chính là cơ hội để sống sót. Tinh Lạc kiểm tra thẻ bình an, màu trắng tinh, không nguy hiểm. Tiến lên dễ dàng ôm giường gỗ quay lại xe. Giường gỗ có trọng lượng rất nhẹ. Hiện tại vận khí chỉ ở mức bình thường, tạm thời chưa mở giường vội, đợi vận thế tốt hơn rồi mới mở, lợi ích sẽ cao hơn. Chắc hẳn có không ít người đã đến cột mốc 5 km, không biết người khác mở giường ra được vật tư gì. Tinh Lạc lướt xem kênh công cộng. Số người online hiện tại là 9,962 người. Chỉ trong một thời gian ngắn đã có 38 người bị loại bỏ. Ha ha, tôi đã biết là ở cột mốc 5 km ven đường sẽ có giường mà. Tôi mở giường nhận được một ổ bánh mì. Cuối cùng không phải chịu đói nữa rồi. Trong giường có một con chuột to định cắn tôi, làm tôi giật thót mình. Tôi mở ra trúng một con rắn độc. Bây giờ chân đã sưng tấy rồi. Có ai hảo tâm cứu tôi với. Thẻ bình an chuyển sang màu xanh lá, may mắn nhỏ rồi. Có nên mở giường bây giờ không nhỉ? Không được, vận may xanh lá chưa đủ ổn định. Bây giờ tôi không đói, chỉ hơi mệt chút thôi. Đợi thêm chút nữa là mới ra vận may màu lam rồi hẵng mở. Tối đa hóa lợi ích.
Vận may của tôi 5 phút sẽ làm mới một lần, 1 giờ 12 lần, một ngày chắc chắn có thể làm mới ra ít nhất một lần vận may màu lam. Trong thời gian vận thế chuyển xanh, Tinh Lạc lái vào một đoạn dốc dài, thuận đà dốc sức gạt cần xe, tốc độ xe chớp mắt vọt lên tới 30 km/h. 5 phút sau vận thế tụt xuống. Màu trắng, đoạn dốc kết thúc. Chiếc xe trượt đi theo quán tính. Cuối cùng tổng quãng đường dừng lại ở mức 9 km. Tiếp tục gạt cần xe 10 phút. Tinh Lạc đến cột mốc 10 km, phía trước lại xuất hiện dương vật tư. Cúi đầu kiểm tra thẻ bình an, màu sắc lập tức vẩn đục, nổi lên những sợi đen, cuối cùng biến thành màu xám. Vận thế màu xám, nguy hiểm chết người. Dù nhìn thấy mặt đất ở đây bằng phẳng, tuyệt đối không thể tùy tiện tiếp cận. Tinh Lạc nắm chặt thẻ bình an để thăm dò vận thế, mặt thẻ lập tức chuyển sang xanh lá. Sau khi xác nhận an toàn, anh nhặt đá lên liên tục ném về phía giường gỗ. Khi ném viên đá thứ 10, một con rắn độc sọc xám đen từ đáy giường lao ra, tấn công về phía Tinh Lạc. Tinh Lạc liên tục ném đá tấn công, đập bẹp đầu rắn, triệt để hạ sát con rắn độc. Sau khi con rắn độc chết, rơi ra 3 đồng xu đồng xe lửa. Bề mặt in hình đoàn tàu đang chạy tốc độ cao. Đồng xu xe lửa là tiền tệ lưu thông độc quyền của các nhà ga. Tinh Lạc lần nữa xác nhận vận thế là trạng thái an toàn màu trắng. Thuận lợi khiêng giường gỗ thứ 2 lên xe. Trọng tải xe tăng lên, tốc độ xe giảm nhẹ 0,1 km/h. Chỉ là giảm tốc độ một chút, hoàn toàn có thể phớt lờ. Vật tư thì tuyệt đối không thể vứt bỏ. Tinh Lạc cất giữ xác con rắn độc nguyên vẹn. Thịt rắn có thể ăn được, dù bản thân không ăn, cũng có thể mang lên kênh giao dịch đổi vật tư với người khác. Tinh Lạc tiếp tục gạt cần xe tiến lên nửa giờ, lại đi được thêm 5 km. Trong khoảng thời gian đó, nhiều lần là mới ra vận thế xanh kìm nén sự thôi thúc mở dương. Mượn may mắn kích hoạt một lần tăng tốc xe, còn chặt được một bụi liễu cát quý hiếm. Cây cối ở xa mà Kirby thừa thớt. Liễu cát là loại củi đốt quý giá, ban đêm nhóm lửa vừa có thể giữ ấm lại có thể xua đuổi thú dữ. Bắt buộc phải chuẩn bị sẵn. Sau khi mang theo cành liễu cát, tốc độ xe lại giảm thêm 1 km. Không gian chứa đồ trong xe càng bị thu hẹp lại. Tinh Lạc xác nhận vận thế an toàn, thuận lợi khiêng dương vật tư thứ 3 ven đường lên, đồng thời xem lại phản hồi mở dương của người chơi. Vật tư dương xuất ra chia thành đồ ăn thức uống, vũ khí công cụ, vật liệu cơ bản, bản đồ chế tạo đến 4 loại. Mở dương cũng sẽ ngẫu nhiên kích hoạt độc trùng, dã thú, khí độc, các loại nguy hiểm. Số người online hiện tại chỉ còn lại 9,686 người, mới bắt đầu đã loại bỏ 324 người. Tỷ lệ tử vong do mở dương ở giai đoạn đầu là cao nhất. Bây giờ người chơi đều đã cẩn thận hơn rất nhiều. Trên đường đi, thẻ bình an của Tinh Lạc đã thành công làm mới ra màu lam. May mắn mức trung bình. Thời cơ đến rồi, trực tiếp mở cả 3 dương vật tư đã tích trữ. Dương đầu tiên mở ra, bản vẽ máy ngưng tụ nước dùng mảnh sắt 10, kính vỡ 6 gỗ 10, linh kiện 10. Quá may mắn rồi, mới bắt đầu đã mở ra ngay đạo cụ cốt lõi để sinh tồn. Vật liệu bản vẽ yêu cầu và vật tư rơi ra hoàn toàn khác nhau, có thể chế tạo ngay. Tinh Lạc đặt bản vẽ cùng toàn bộ vật liệu vào bàn làm việc cấp 1. Phát hiện bản vẽ máy ngưng tụ nước và vật liệu. Có muốn chế tạo máy ngưng tụ nước không? Tinh Lạc xác nhận chế tạo. Một tia sáng vàng lóe lên. Máy ngưng tụ nước đã chế tạo xong. Hình dáng tổng thể trông giống một bình gaxi. Một đầu là miệng phếu hút khí, kết hợp với vỏ bọc 2 lớp bằng kính và tôn. Phát hiện phụ kiện độc quyền của xe lửa. Có muốn lắp đặt lên thân xe không? Tinh Lạc xác nhận lắp đặt. Máy ngưng tụ nước tự động được cố định ở mặt bên kia của đầu xe. Miệng phếu hướng về phía trước. Máy ngưng tụ nước mỗi giờ có thể thu thập từ 50 ml đến 1 lít. Chịu ảnh hưởng bởi tốc độ gió và nhiệt độ của máy. Dung lượng trữ nước tối đa, tốc độ thu thập nước hiện tại 185 ml/h. Sau khi xe chạy, tốc độ ngưng tụ nước sẽ còn tăng lên. Mỗi ngày sản xuất ổn định 2-3 lít nước, đủ cho bản thân tiêu thụ. Lượng nước dư thừa còn có thể dùng để giao dịch đổi lấy vật tư. Dương thứ 2 mở ra, một nỏ bắn tỉa, 30 tên nỏ trữ thật, tự động có hỗ trợ ngắm bắn, dễ làm quen. Mũi tên còn có thể thu hồi tái sử dụng, còn thực dụng hơn cả súng ống. Trước khi xuyên không tôi đã thành thạo các kỹ năng như bắn nỏ. Để tự vệ là hoàn toàn đủ dùng. Dương thứ 3 mở ra, bản vẽ hộp chứa đồ 30 ông dùng một lần, 30 linh kiện, 30 dầu máy, vật liệu đã đầy đủ, trực tiếp chế tạo hộp chứa đồ. Phát hiện phụ kiện xe lửa, có muốn lắp hộp chứa đồ lên xe lửa không? Tinh Lạc nhấn xác nhận. Hộp chứa đồ được cố định ở phía sau thùng xe. Tinh Lạc đem toàn bộ cành liễu cắt vào hộp chứa đồ. 3 dương gỗ trống không tự động phân giải thành gỗ cơ bản. Cuối cùng trên xe chỉ còn lại một chai dầu máy. Dầu máy có thể bôi trơn các bộ phận của xe lửa, nâng cao hiệu quả tốc độ di chuyển. Là đạo cụ khan hiếm. Mắt Tinh Lạc sáng lên, cậu ấy đưa dầu máy đến chỗ bàn điều khiển. Giao diện hiện lên thông báo. Cậu muốn sử dụng dầu máy cho thân xe không? Có. Tốc độ di chuyển hiện tại của xe tăng lên 12 km/h. Mức tăng đạt tới 50. Lượng nước sản xuất của máy ngưng tụ trên xe cũng có sự thay đổi rõ rệt. Đến tối, ít nhất có thể thu được khoảng 3 lít nước ngọt. Tinh Lạc không vội bán ra lượng nước đã thu thập được. Từ sáng sớm đến giờ mới chỉ trôi qua 2 giờ.
Người khác tạm thời đều chưa thiếu nước, sẽ không lấy vật tư thật ra đổi lấy nước đâu. Trong vùng sa mạc khô cằn này, phần lớn mọi người có thể sống sót trong 3 ngày. Thời điểm bán nước tốt nhất là buổi trưa ngày thứ 2, lúc mặt trời gay gắt nhất, kéo dài cho đến ngày thứ 3. Về sau nữa, những người thiếu nước trầm trọng sẽ rất khó trụ lại. Trong khu thảo luận công cộng có người tìm mua thức ăn, cũng có người tìm mua nước uống. Tạm thời chưa xuất hiện các hành xáo trao đổi vật tư vô lý. Tinh Lạc cảm thán, khi mọi người vẫn còn giữ được giới hạn đạo đức thì một tin tức tìm mua đã thu hút sự chú ý của anh. Tìm mua một chiếc quần tất lưới cotton. Có mặc qua rồi hay chưa đều được, sẵn sàng dùng 300ml nước để trao đổi. Vẫy trưởng, đại ca quần tất, đỉnh của chóp. Tôi là đàn ông, bị suy giãn tĩnh mạch, bình thường cũng mặc quần tất y tế. Ông có lấy không? Các chị em tuyệt đối đừng đưa cho hắn. Quá kinh tởm rồi. Trong đầu lũ đàn ông các người có phải chỉ có thứ đó thôi không? Thật cạn lời. Đã là tận thế rồi, sao không tự thưởng cho bản thân một chút nhỉ? Uông Dương, thằng danh con này lừa lấy quần tất của tôi. Kết quả lại đưa tôi nước bẩn. Các người thật ngu ngốc. Tôi phát hiện ra một vũng nước động bẩn, cần quần tất chỉ để làm đồ lọc nước thôi. Đợi tôi lọc ra nước sạch rồi sẽ bán cho mọi người. Đám các người vừa mắng tôi đã bị tôi cho vào danh sách đen rồi. Còn Hàn Tuyết, cô đừng có la lối om sòm, đợi tôi lọc xong sẽ đổi nước cho cô. Đậu Xanh, ông không sợ bị nhiễm nấm à? Sao tôi lại không nghĩ ra nhỉ? Tôi vừa nãy cũng nhìn thấy một vũng nước bẩn. Tinh Lạc lướt xem lịch sử trò chuyện, trong lòng cảm thán, thế giới này những người thông minh không hề ít. Nhờ vào hiệu quả bôi trơn của dầu máy, Tinh Lạc chỉ mất chưa đến nửa tiếng đã đến được cột mốc 20 km. Tại đây, anh lấy thẻ bình an ra xem trạng thái. Mặt thẻ hiển thị màu vần đục, dự báo sắp gặp phải rắc rối nhỏ. Anh nâng nỏ lên mượn ống ngắm quan sát xung quanh. Phát hiện trong bụi gai bên cạnh dương vật tư đang có một con sói xám sa mạc nằm rình rập. Chính vì bản thân đang có nỏ tiễn, thẻ bình an mới chỉ phán đoán là xui xẻo nhỏ. Nếu không có món vũ khí này, con sói xám kia ít nhất cũng có thể khiến tôi bị thương nặng. Anh nạp sẵn mũi tên, bước chậm rãi tiến về phía bụi gai. Là người mới, dĩ nhiên khoảng cách với con mồi càng gần, nắm chắc khả năng bắn chúng càng cao. Tiến đến vị trí 50 m. Sói xám vẫn nằm bất động, khoảng cách rút ngắn còn 30 m. Sói xám quay đầu cảnh giác nhìn về phía anh, đi đến chỗ 20 m. Bốn chân sói xám gồng lên, bày ra tư thế chuẩn bị vồ lấy. Tinh Lạc vẫn bước đều đặn tiến về phía trước, hai bên cách nhau chỉ còn 10 m. Sói xám cuối cùng không nhịn được nữa, hú lên một tiếng rồi trồm lấy vồ mạnh về phía Tinh Lạc. Tinh Lạc nắm bắt thời cơ, lập tức bóp cò. Sói xám không kịp làm động tác né tránh, bị lực tác động bắn lật ngửa xuống đất, không thể gượng dậy được nữa. Tinh Lạc không vội vàng xông lên, mà xoay người tìm kiếm mũi tên vừa bắn ra. Bây giờ mũi tên thuộc loại vật tư khan hiếm, sai một mũi là bớt đi một mũi, bắt buộc phải thu hồi. Đợi khi anh quay lại, con sói xám đã hoàn toàn mất đi động tĩnh, cứ khiêng dương vật tư trước, sau đó mới xử lý xác con sói. Khó đảm bảo được con sói xám không phải đang giả chết. Đi đến cạnh dương vật tư, anh phát hiện cái dương này và những dương gỗ từng thấy trước đây có sự khác biệt, thiết kế tổng thể tinh xảo hơn. Tinh Lạc ôm dương lên xe đặt ngay ngắn. Tinh Lạc đi đến cạnh xác con sói, nhặt được 4 đồng xu đồng trên mặt đất. Về sau phán đoán xem dã thú có giả chết hay không, chỉ cần xem đối phương có nổ ra tiền xu hay không là được. Tinh Lạc chuẩn bị vác xác sói lên. Phát hiện xác sói, có muốn thu thập không? Tinh Lạc có chút bất ngờ, chức năng thu thập tự động có thể tiết kiệm được không ít sức lực. Hệ thống đang thu thập, chúc mừng nhận được, thịt sói 500g 10-16, da sói 11, răng sói 14. Con sói xám này nặng chừng 30-40 cân. Tỷ lệ cho thịt không cao lắm nhỉ, cho dù có tự xử lý bằng tay, kết quả cũng chênh lệch không nhiều. Con rắn giết trước đó không kích hoạt thu thập, có lẽ là do lượng thịt rắn quá ít chăng? Sau khi chất toàn bộ vật tư lên xe, Tinh Lạc lộ ra vẻ khó xử. Hộp chứa đồ không có chức năng chống hỏng, thịt sói tươi để lâu sẽ bị ôi thiêu. Bây giờ đem đi giao dịch cũng không bán được giá. Anh định xiên các khối thịt lại để làm thịt khô, nhưng lại lo mùi máu tanh sẽ thu hút dã thú. Anh nắm lấy thẻ bình an, do hỏi xem việc làm thịt khô có thu hút mãnh thú không. Mặt thẻ hiện lên biểu tượng màu trắng tượng trưng cho không có nguy hiểm. Tinh Lạc lấy ra 4 cành liễu cát, cứ 4 miếng thịt làm thành một nhóm xiên vào cành cây. Anh đặt những xiên thịt liễu cát ở đuôi xe, dựa vào không khí lưu thông để sấy khô. Bây giờ nhiệt độ đã vượt quá 30 độ C. Khoảng 2-3 ngày là có thể biến thịt tươi thành thịt khô. Nghỉ ngơi một lúc, Tinh Lạc tiếp tục lên đường, đồng thời suy nghĩ cách tăng tốc độ xe. Cho dù duy trì vận tốc 10 km/h, đi hết tốc lực trong một ngày, tối đa cũng chỉ có thể chạy được 156 km. Muốn trong 3 ngày đi hết 600 km, bắt buộc phải tìm cách khác. Anh lại mở khu thảo luận, thấy có người chia sẻ thông tin dầu máy có thể tăng tốc độ xe. Xem ra người may mắn không chỉ có một mình anh. Một tin nhắn mới thu hút sự chú ý của anh.
Có người mở ra được bản vẽ chế tạo bánh xe. Người anh em kia đang thu mua phôi sắt. Sau đó, liên tiếp có người khoe bản vẽ bộ chuyển động, bản vẽ khung gầm và các bản vẽ phụ kiện xe cổ khác. Để chế tạo các loại phụ kiện này đều cần tiêu hao lượng lớn phôi sắt và linh kiện. Thay thế, nâng cấp phụ kiện xe cộ mới là phương pháp cốt lõi để tăng tốc. Chỉ là xác suất rớt ra những bản vẽ hiếm này không hề cao. Nửa giờ sau, xe đến cột mốc 25 km, phía trước lại xuất hiện dương vật tư. Thẻ bình an hiển thị màu trắng, nơi này không có nguy hiểm. Tinh Lạc tiến lên mang dương lên xe. Đây vẫn là một chiếc giường gỗ bình thường. Liên tục đi đường khiến cảm giác đói không ngừng tăng lên. Lúc này nhiệt độ đã leo lên mức 38 độ C. Nhiệt độ buổi trưa chắc chắn sẽ vượt mốc 45 độ C. Tới lúc đó căn bản không thể di chuyển được, đành phải tiếp tục đi. Đợi đến trưa rồi tìm chỗ nghỉ ngơi. Đi thêm 5 phút. Thẻ bình an chuyển sang màu xanh lá. Tinh Lạc vẫn chưa mở dương vội. Phía trước xuất hiện một đoạn dốc nhỏ. Nhờ hiệu quả bôi trơn của dầu máy, vận tốc xe tăng lên 45 km/h, trượt một mạch thẳng đến chỗ cột mốc 30 km. Lần này thẻ bình an biến thành màu xám, cảnh báo nguy hiểm được kích hoạt. Tinh Lạc nhíu mày, trong lòng thầm mắng. Những năm trước đây rất hiếm khi thấy thẻ bình an hiển thị màu xám, thế mà hôm nay đoạn đường ngắn ngủi đã gặp phải 2 lần. Vận khí đúng là quá tệ. Anh nâng nỏ dùng ống ngắm, liên tục quét nhìn xung quanh, nhưng mãi vẫn không tìm ra nguồn gốc nguy hiểm, chỉ đành dùng phương pháp ném đá dò đường. Một lát sau, một con bọ cạp đen to bằng bàn tay bò ra từ trong dương, làm ra động tác giơ ngoài thị uy với Tinh Lạc. Tinh Lạc lập tức nâng nỏ ngắm bắn, liên tiếp bắn vài mũi tên, bắn trúng con bọ cạp, văng ra 3 đồng xu đồng. Anh bê dương vật tư lên xe. Tinh Lạc không có ý định ăn bọ cạp, liền treo nó lên giao diện giao dịch, đánh dấu một con bọ cạp đổi 2 vỏ chai nước suối rỗng. Cộng thêm thu hoạch trước đó, bây giờ tổng cộng anh sở hữu 10 đồng xu đồng. Dương vật tư nguy hiểm tình cờ xuất hiện đúng ở các vị trí 10 km, 20 km, cứ di chuyển mỗi 10 km, dương vật tư gặp phải sẽ có hệ số nguy hiểm tăng dần theo. Sau khi nghỉ ngơi một lúc ngắn lại tiếp tục xuất phát. 30 phút sau đến cột mốc 35 km, thẻ bình an hiển thị màu trắng, nơi này không tồn tại rủi ro. Tinh Lạc bê xong dương quyết định dừng lại nghỉ ngơi. Dưới ánh nắng gay gắt, cho dù đứng yên không nhúc nhích thì mồ hôi cũng nhễ nhại, huống hồ là tốn sức gạt cần xe tiến lên. Tinh Lạc nắm lấy thẻ bình an, tìm kiếm xem phía trước có địa điểm nghỉ ngơi phù hợp không. Mặt thẻ hiện lên màu xanh lá tượng trưng cho sự an toàn. Anh muốn đi thêm 2 km nữa, phía trước xuất hiện một bụi liều cát, lập tức dừng xe nghỉ ngơi. Mở giao diện giao dịch, con bọ cạp kia đã đổi thành công lấy 2 vỏ chai rỗng. Máy ngưng tụ nước trên xe lúc này đã tích được hơn 800ml nước ngọt. Tinh Lạc hứng lấy 300ml nước, đi đến chỗ râm mát phía sau bụi liễu cát, nhấp từng ngụm nhỏ. Uống ức một ngụm lớn sẽ làm đổ mồ hôi nhanh hơn. Cuối cùng lượng nước uống vào còn không bằng lượng nước mất đi. Bên người anh có mang theo thịt sói nhưng lại không có công cụ nhóm lửa. Bất đắc dĩ cầm thịt sói lên cắn xé. Miếng thịt này nhai đến đau cả quai hàm mà vẫn không nuốt trôi. Tinh Lạc đem phần thịt sói bị cắn dở treo lên bảng giao dịch, muốn đổi lấy một chiếc bật lửa. Cho dù thịt đã bị cắn, chắc chắn sẽ có người đòi quá ăn quàng không thèm để ý. Anh lướt toàn bộ khu giao dịch, phát hiện mọi người vẫn chưa đến mức cực độ thiếu ăn thiếu mặc. Phần lớn giao dịch đều là muốn dùng một phần gỗ để đổi lấy thức ăn hoặc nước uống. Suy nghĩ này thật chẳng thực tế chút nào. Tinh Lạc nằm ra sau bụi liễu cát, lấy áo khoác che lên đỉnh đầu để che nắng. Rất nhanh liền chìm vào giấc ngủ. Hơn 2 giờ chiều, không khí nóng nực bức bối làm anh tỉnh giấc. Lúc này nhiệt độ dự tính đạt tới 45 độ C, ít nhất phải đợi đến 4 đến 5 giờ chiều, nhiệt độ mới có thể giảm xuống. Cho dù có đi gấp trong đêm, hôm nay tối đa cũng chỉ có thể đến được mốc 100 km. Trong lúc nghỉ ngơi, cứ cách 5 phút anh lại kiểm tra thẻ bình an một lần. Phần lớn thời gian mặt thẻ đều màu trắng, giữa chừng có lúc chuyển xanh ngắn ngủi, báo hiệu gần đó có vật tư thu thập được. Tinh Lạc làm theo chỉ dẫn, đào được 5 cây nhục thung dung bên cạnh bụi liễu cát. Loại thực vật này được mệnh danh là nhân sâm sa mạc, có tác dụng nhuận tràng thông tiện. Rảnh rỗi không có việc gì anh tìm một hòn đá có hình dáng giống con dao, ngồi tại chỗ chậm rãi mài giũa. Trước đây chặt liễu cát toàn dựa vào việc đập mạnh, tốn không ít sức lực, có dao đá sẽ tiết kiệm sức hơn nhiều. 4 giờ chiều, cường độ ánh nắng đã giảm bớt. Tinh Lạc cầm dao đá đi chặt liễu cát. Ngay lúc này, thẻ bình an đột nhiên chuyển sang màu lam. Anh không dám chậm trễ, lập tức chạy nhanh về xe, mở toàn bộ 4 dương vật tư thu thập dọc đường. Dương đầu tiên là một cái dương cao cấp có khóa cài kim loại. Chúc mừng nhận được bản vẽ khung xe màu xanh lá, dùng một lần 11, phôi sắt 10-10, gỗ 10-20. Làm theo bản vẽ này để chế tạo khung xe, chiếc xe đẩy của mình có thể lắp thêm 4 vách và mái che, không còn phải phơi mình không che chắn dưới ánh nắng gay gắt nữa. Anh lập tức đặt bản vẽ và vật liệu lên bàn làm việc. Hệ thống bật ra thông báo: cấp độ bàn làm việc của bạn không đủ, không thể chế tạo vật phẩm màu xanh lá. Cấp độ hiện tại: trắng. Tiến độ thăng cấp: 0100. Hasi.
Không những không chế tạo được khung xe, đống vật liệu này còn chiếm dụng không gian trên xe. Anh tiếp tục mở dương thứ hai. Chúc mừng nhận được bản vẽ chế tạo than củi vĩnh viễn 11. Nhận được bản vẽ vĩnh viễn, tâm trạng Tinh Lạc có chút khởi sắc. Học xong công thức thì biết được, 2 phần gỗ có thể tổng hợp thành 1 phần than củi. Điều này vẫn không giải quyết được vấn đề giảm tốc độ do quá tải. Đột nhiên Tinh Lạc lóe lên một suy nghĩ. Liệu có thể trực tiếp dùng liễu cát để tổng hợp thành than liễu cát không? Anh đặt 2 cành liễu cát lên bàn làm việc. Hệ thống không có bất cứ phản ứng nào. Đi đường tắt xem ra không được. Muốn dựa vào việc chế tạo vật phẩm, tích lũy số lần để thăng cấp bàn làm việc, trừ khi tìm được một khu rừng lớn. Nếu không thì rất khó hoàn thành mục tiêu 100 lần chế tạo. Dương thứ 3 mở ra. Bản vẽ chế tạo giấy vệ sinh vĩnh viễn 11. Có bản vẽ này, bài toán khó về việc thăng cấp bàn làm việc liền dễ dàng được giải quyết. Anh học công thức, biết được 1 phần gỗ có thể làm ra 2 cuộn giấy vệ sinh. Anh lập tức lấy ra 1 phần gỗ, chế tạo thành 2 cuộn giấy vệ sinh, sau đó treo 1 cuộn lên bảng giao dịch. Ra giá 1 cuộn giấy vệ sinh đổi 1 phần gỗ. Gỗ là vật tư cơ bản ai ai cũng có. Mức giá này cũng nằm trong phạm sáu mọi người có thể chấp nhận. Đặc biệt là có rất nhiều phụ nữ có nhu cầu cực lớn đối với giấy vệ sinh. Vật phẩm vừa lên kệ chỉ vài giây đã bị đổi sạch. Tinh Lạc dùng gỗ đổi được để liên tục chế tạo giấy vệ sinh. Làm xong 1 lô là đang bán 1 lô. Một mạch treo lên 10 phần, chưa đầy 1 phút đã bán hết sạch. Có đại lão đang liên tục bán giấy vệ sinh kìa. Có phải là mở ra được bản vẽ chế tạo giấy vệ sinh rồi không? Đại lão sắp bay lên luôn rồi, tôi khát quá. Đại lão tên Ung Dương kìa lọc nước. Chưa xong sao? Sao không thấy đang bán thế? Cô em lầu trên đừng mơ tưởng nữa. Có người mua bằng quần tất rồi. Đại lão uống nước xong thì bị tiêu chảy rồi. Nước đó lọc xong vẫn không sạch. Không thích hợp để uống đâu. Vương Cương, tôi đã cho ông vào danh sách đen rồi. Sau này đừng hòng mua đồ ở chỗ tôi. Ai còn gọi tôi là đại ca quần tất thì cứ đợi đấy. Đừng để tôi tìm được. Ây da, tôi sợ quá đi. Có giấy vệ sinh kìa. Tôi chưa mua được. Đại lão làm phiền anh chế tạo thêm một ít đi. Tôi đang cần dùng gấp. Nghe thấy có người chủ động giúp tuyên truyền. Tinh Lạc không dừng động tác trên tay, tiếp tục chế tạo theo định kỳ và đăng bán giấy vệ sinh. Anh tiếp tục mở chiếc dương thứ 4. Chúc mừng nhận được bản vẽ chế tạo ba lô không gian. Dùng 1 lần 11, vải 16. Đồ tốt đây, ba lô đeo chéo có 10 ông chứa đồ. Về sau thu thập vật tư sẽ không phải chạy đi chạy lại bê vác nữa. Anh đặt bản vẽ và vật liệu vào bàn làm việc, tiến hành chế tạo. Một lát sau, một chiếc ba lô xuất hiện trước mắt. Tinh Lạc đeo ba lô lên, vươn tay là có thể chạm vào không gian bên trong. 10 ông chứa đồ riêng biệt, mỗi ông có thể chứa 1 phần vật tư. Chúc mừng ký chủ, số lần tích lũy đã đạt 100 lần. Bàn làm việc hiện tại thăng cấp lên cấp 2 xanh lá. Mở khóa quyền hạn, có thể chế tạo các loại vật phẩm phẩm chất xanh lá. Tinh Lạc lại đặt bản vẽ khung xe cùng vật liệu tương ứng lên bàn làm việc. Có muốn chế tạo khung xe phẩm chất xanh lá không? Anh chọn xác nhận. Một trận ánh sáng lóe lên, khung xe đã chế tạo xong. Bàn điều khiển lập tức thông báo. Phát hiện phụ kiện xe lửa, có muốn lắp đặt khung xe không? Lại chọn xác nhận. Ánh sáng trắng bao phủ toàn bộ chiếc xe. Chiếc xe đẩy thô sơ ban đầu này đã thay ra đổi thịt, sử dụng khung sắt kết hợp với vách ngoài bằng gỗ. Ngoại hình giống hệt như một chiếc xe khách cỡ nhỏ. Tinh Lạc dừng việc chế tạo giấy vệ sinh. Thứ này tuy dễ bán, nhưng làm nhiều quá thì không có chỗ để. Trong tay Tinh Lạc đang tích trữ 100 phần gỗ, 70 phần còn lại anh treo lên khu giao dịch để bán. Mặc dù đã dọn trống không gian bên trong hộp chứa, nhưng chúng vẫn chiếm dụng hạn ngạch trọng tải của xe lửa. Hasi, tốc độ di chuyển của xe lửa tổng cộng đã bị giảm mất 4-7 điểm. Buổi sáng nhẹ nhàng, xe đầy có thể chạy được 10 km/h. Thế mà bây giờ chạy hết tốc lực cũng chỉ đạt 3 km/h. Tinh Lạc mang tâm lý thử một phen, chia nhỏ 70 phần gỗ ra, lấy 20 phần treo lên khu giao dịch, đổi lấy bản vẽ chế tạo tên nỏ, 50 phần còn lại dùng để đổi bản vẽ nâng cấp xương vật tư xanh lá. Xe lửa được lắp thêm mái che. Hiệu quả cách nhiệt của toa xe tăng lên đáng kể, không còn bị mặt trời gay gắt phơi nắng liên tục. Cảm giác thoải mái trong lúc lái xe đã tốt hơn rất nhiều. Tinh Lạc vừa tự tay gạt cần cho xe chạy tới, vừa lướt xem kênh công cộng. Những người sống sót trong kênh vẫn đang không ngừng chia sẻ những khám phá mới mẻ của mỗi người và những sự cố khi sinh tồn. Tôi đã đến mốc 100 km rồi. Ai muốn biết thông tin thì lấy một khối gỗ ra đổi. Đến bái phục đại lão, tôi mới đi được 45 km. Đại lão đã đến 100 km rồi. Xin đừng cày cuốc nữa, tôi mới đi được 20 km. Nếu không nhìn thấy đồng hồ đo quãng đường thì tôi không dám tin luôn. Đại lão, anh làm thế nào vậy? Trước đây tôi đã cực kỳ đam mê tập thể, công việc bình thường cũng đòi hỏi chút sức lực, nên trên toàn bộ quãng đường tôi luôn giữ tốc độ tối đa. Vận khí tôi rất tốt. Ở cột mốc 5 km đã mở ra dầu máy, đến mốc 20 km lại lấy được bộ linh kiện nâng cấp hộp số.
Con mở khóa được cả mô đến đun thùng xe. Buổi trưa trên đường tôi không hề nghỉ ngơi, từ 8 giờ sáng chạy một mạch đến 4 giờ chiều. 8 tiếng đồng hồ chạy thẳng hết 100 km. Người như ông sao lại thế hả? Mọi người đều đang khó khăn sinh tồn. Sao ông còn lấy thông tin ra bàn lấy tiền? Ông không nên chia sẻ miễn phí cho mọi người sao? Đã bơ lắc, mấy đứa ra vẻ dễ thương đúng là đạo đức giả. Hasi, Tinh Lạc tự nhận mình đã đủ cố gắng, nhưng so với những người sống sót hàng đầu này, khoảng cách vẫn vô cùng rõ rệt. Đừng nói đến người đứng top 1 là Diêu Dũng, ngay cả Mã Lương cũng đã chạy đến mốc 45 km, mà tôi hiện tại chỉ mới đi được 37 km. Tinh Lạc dứt khoát bỏ ra một phần gỗ để đổi lấy thông tin hành trình của Diêu Dũng. Ở vị trí 100 km có một nhà ga nhỏ. Bên trong nhà ga đỗ một chiếc đầu máy xe lửa thô sơ, còn có một chiếc dương bọc sắt. Nhưng nhà ga đang bị 5 con quái vật chiếm cứ. Chỉ cần giết hết quái vật là có thể lắp chiếc đầu máy đó vào xe lửa của mình, trực tiếp tăng thêm 5 km/h vào tốc độ di chuyển. Biết được tin này, trong lòng Tinh Lạc mừng rỡ. Đây quả thực là đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi. Chỉ cần thuận lợi đến được nhà ga ở mốc 100 km, bài toán khó về việc tốc độ và quá tải trọng lượng trước mắt sẽ được giải quyết cùng lúc. Sau khi lắp thêm đầu máy xe lửa cỡ nhỏ, mỗi giờ có thể tăng tốc thêm 5 km. Quãng đường di chuyển trong một ngày có thể tăng thêm 120 km. Chỉ cần tôi cố gắng thêm chút nữa, chạy đến nhà ga lớn cách đây 600 km là chuyện hoàn toàn không thành vấn đề. Hiện nay, trọng tải vẫn là trở ngại lớn nhất. Tinh Lạc đang mải suy nghĩ cách giải quyết. Chiếc xe lửa lại đột nhiên tăng tốc một cách khó hiểu. Mở bảng giao dịch ra xem, hóa ra 50 phần gỗ treo bán đã bị Diêu Dũng đổi mất. Người anh em, anh đang cực kỳ thiếu gỗ sao? Cậu ngốc à, động cơ hơi nước thì đốt bằng gì? Trong môi trường tận thế này làm gì có than đá, tất cả những người sống sót đều chỉ có thể dùng gỗ làm nhiên liệu cho động cơ hơi nước. Tinh Lạc chớp mắt hiểu ra, lập tức nắm bắt cơ hội kinh doanh này. Mình có thể chế tạo ra loại than củi có nhiệt lượng cao hơn, lại tiết kiệm không gian. Than củi có cần không? Than củi à? Giá cả thế nào? Than củi thuộc loại vật phẩm tiêu hao, nếu định giá quá cao, đối phương chắc chắn sẽ không chọn đổi. Tinh Lạc cân nhắc một phen, 4 phần gỗ đổi lấy 1 phần than củi. Ok chứ? Người anh em, đưa trước 1 phần than củi để tôi thử hiệu quả. Tinh Lạc chế tạo ngay tại chỗ ra 1 phần than củi, hoàn thành giao dịch, đổi được 4 phần gỗ. Tinh Lạc kiểm tra bảng yêu cầu của bản vẽ nâng cấp dương vật tư, cần 100 phần gỗ, 8 linh kiện sắt, khấu trừ 20 phần gỗ chuẩn bị dùng để đổi bản vẽ mũi tên nỏ. Trong tay tôi chỉ còn lại 31 phần gỗ, khoảng trống không hề nhỏ, xem ra chỉ đành chế tạo thêm giấy vệ sinh để gom tài nguyên thôi. Vừa chuẩn bị khởi động công đoạn làm giấy vệ sinh, tin nhắn riêng của Diêu Dũng lại gửi tới. Người anh em, mau đưa đây 10 phần than củi. Không thành vấn đề. À đúng rồi, hiệu quả của than củi thế nào thì nói cho cậu biết cũng không sao. Than củi có thể giúp công suất động cơ hơi nước ổn định ở mức 80. Mỗi giờ có thể tăng thêm 3 km tốc độ. Tuy đơn giá cao hơn gỗ, hiệu quả kinh tế hơi thấp, nhưng có thể giúp di chuyển luân phiên, tiết kiệm thể lực, dùng để đối phó với những nguy hiểm bất ngờ trên đường. Ngoài ra nhắc nhở cậu, động vật đột biến ở mốc 50 km có thực lực cực mạnh, cẩn thận bị lật xe nhé. Sau này tôi còn trông cậy vào việc mua than củi dài hạn từ cậu đấy. Đa đã nhắc nhở, tôi ghi nhớ trong lòng rồi. Tinh Lạc lấy ra 20 phần gỗ, chế tạo ra 10 phần than củi, hoàn thành giao dịch, đổi về được 40 phần gỗ, bù đắp được phần lớn sự thiếu hụt vật tư. Đơn hàng lớn này của Diêu Dũng kết thúc, tôi đành phải tiếp tục dựa vào việc chế tạo, bán giấy vệ sinh để tích trữ gỗ, vừa lái xe tiến lên, vừa đăng vật tư lên kệ chờ đợi giao dịch. Xe lửa đi đến cột mốc 40 km. Thẻ bình an trên người trở nên vần đục. Đây là tín hiệu cảnh báo nguy hiểm. Tinh Lạc lập tức nắm chặt nỏ bắn tỉa, ngưng thần quét nhìn xung quanh, cẩn thận tìm kiếm mối nguy hiểm ẩn náu. Rất nhanh đã phát hiện ra, phía sau dương bọc sắt ở đằng xa có một con thằn lằn cát đang rình rập. Chỉ riêng thân hình đã dài tới 5-60 cm, lớp da của nó hòa là một với môi trường hoang mạc một cách hoàn hảo. Khả năng ngụy trang cực mạnh, nếu không nhờ thẻ bình an cảnh báo, bước vào phạm 60 m cũng căn bản không thể phát hiện ra nó. Ở vị trí an toàn cách con thằn lằn 20 m, bóp cò. Mũi tên chuẩn xác bắn trúng thằn lằn cát. Thằn lằn cát giãy giụa chốc lát rồi hoàn toàn mất đi sinh khí. Tinh Lạc bước tới, nhặt 3 đồng xu rơi cạnh xác thằn lằn, thu dương hoang mạc vào ba lô. Tiếp đó phân giải xác con thằn lằn. Phân giải thành công, nhận được 8 phần thịt thằn lằn 500 g phần. Một con thằn lằn khổng lồ sản xuất ra đủ 4 kg thịt. Thu hoạch xem ra rất khả quan. Ba lô thật sự quá tiện dụng, có thể chứa toàn bộ vật tư trong một lần, lại còn giải phóng được đôi tay, cộng thêm những đồng xu vừa kiếm được. Tinh Lạc hiện tại tổng cộng có 13 đồng xu. Anh đặt dương báu vào toa xe, lại đem 8 phần thịt thằn lằn treo lên cửa sổ hai bên xe. Bây giờ toa xe đang treo tổng cộng 15 phần thịt sói và 8 phần thịt thằn lằn. Lượng thịt dự trữ đã đủ để tôi duy trì sinh tồn trong 2 ngày tới. Dựa vào việc giao dịch liên tục, Tinh Lạc thuận lợi gom đủ 100 phần gỗ. Bàn làm việc hiện đang ở cấp 2 phẩm chất xanh lá. Kinh nghiệm 111000, chế tạo vật tư trắng thông thường, đã không thể tăng thêm kinh nghiệm. Trước đây khi phân giải dương sắt, vừa khéo lấy được 8 linh kiện sắt,
vừa đúng đáp ứng yêu cầu nâng cấp dương chứa đồ. Bản vẽ, 100 phần gỗ, cùng 8 linh kiện sắt toàn bộ được cho vào bàn làm việc. Hệ thống đang nâng cấp dương vật tư. Dương vật tư nháy mắt hoàn thành nâng cấp. Mở rộng sức chứa lên 60 ông không gian, giới hạn xét trồng vật tư của mỗi ông tăng lên mức 99 phần. Sau khi nâng cấp, tốc độ chỉ bị giảm không ở 2 điểm. Tinh Lạc lấy toàn bộ vật tư trên người, cất hết vào dương vật tư mới. Gánh nặng trọng tải dư thừa của xe lửa cuối cùng cũng đã hoàn toàn xóa sạch. Kinh nghiệm của bà làm việc vẫn dậm chân ở cấp 2 xanh lá. 111000. Muốn tiếp tục thăng cấp thì bắt buộc phải kiếm được bản vẽ vĩnh viễn màu xanh lá của các vật tư thông dụng. Tinh Lạc tiếp tục treo bàn giấy vệ sinh, đổi gỗ liên tục để dự trữ trong dương vật tư. Không bao lâu sau lại gom thêm được 35 phần gỗ. Việc giao dịch giấy vệ sinh vẫn luôn được tiến hành. Hiện nay, tốc độ tối đa của xe lửa đã hồi phục lên 17 km/h, nhẹ nhàng giữ vững ở mức 8 km/h. Xe lửa đi qua một đoạn dốc thoải dài. 5 phút sau đã đến mốc 45 km. Thẻ bình an hiển thị màu trắng tinh, tượng trưng cho đoạn đường này hoàn toàn an toàn không lo ngại. Tinh Lạc nhặt chiếc dương hoang mạc ở vị trí này. Trong lòng thầm kỳ vọng, nếu như may mắn có thể tốt mãi như vậy thì trước khi trời tối, khả năng rất cao sẽ lấy được. Chiếc đầu máy xe lửa mới toanh ở mốc 100 km. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, xe lửa tiếp tục tiến tới, sắp sửa đi vào khu vực 50 km. Diêu Dụng đã từng nhắc nhở tôi, động vật đột biến ở đây thực lực sẽ tăng lên đáng kể. 20 phút sau, xe lửa tiến vào khu vực 50 km, không cần dùng đến ống ngắm, cũng có thể nhìn rõ ràng một con mèo hoang mạc lông xám đang nằm gặm móng bên cạnh dương. Con mèo hoang mạc này dài cỡ phải 1m4. Khá lắm, con mèo hoang mạc phát hiện ra hơi thở của con người, liền không người gầm gừ, bất chợt lao mạnh về phía chiếc xe lửa. Tinh Lạc nhanh chóng nắm lấy nỏ bắn tia ở cửa sổ, nghiêm thế chờ đợi, kiên nhẫn chờ cơ hội tốt nhất. Trong khoảnh khắc con mèo hoang mạc phóng lên không trung, quả quyết bóp cò. Mũi tên nỏ bắn trúng mục tiêu một cách chính xác. Nó vặn vẹo vài cái rồi tắt thở hoàn toàn. Hệ thống phân giải xác con mèo hoang mạc. Chúc mừng nhận được 8 chiếc răng mèo, 10 phần thịt mèo, 500 g phần. Đích thân giao chiến xong mới nhận ra, nguy hiểm ở mốc 50 km, hoàn toàn không hung hiểm như trong tưởng tượng. Tinh Lạc kiểm tra thẻ bình an thấy màu trắng không có điều dị thường, lúc này mới tiến lên thu chiếc dương bọc sắt. Tính toán thời gian thì đã gần 5 giờ chiều. Đánh giá theo tốc độ mặt trời lặn, tôi vẫn còn hơn 3 giờ đồng hồ để đi đường. Tinh Lạc gạt cần xe tiếp tục tiến lên. Trên xe lúc này đã tích trữ được 3 dương báu. Dựa theo kinh nghiệm trước đây, tiếp theo đây khả năng cao sẽ kích hoạt được vận may màu lam. Xe lửa đi thêm 2 km nữa, màu sắc thẻ bình an chuyển sang màu lam. Tinh Lạc lập tức dừng xe, lần lượt mở cả 3 chiếc dương bọc sắt. Chúc mừng nhận được bản vẽ hộp số xanh lá dùng một lần. Linh kiện 10-20, phối sắc 10-12. Vận may rất tuyệt. Tinh Lạc lập tức mang bản vẽ và vật liệu tương ứng đưa vào bàn làm việc, nhấn chế tạo. Phát hiện phụ kiện tương thích, có muốn thay thế lắp đặt không? Xác nhận lắp đặt phụ kiện mới. Tốc độ tối đa của xe lửa từ 12 km/h được nâng lên thành 14 km/h. Sau khi thay hộp số mới, tốc độ tăng lên rõ rệt. Nếu có thể thay thêm một dàn bánh xe nữa, tốc độ của xe chắc chắn có thể tiến thêm một bậc. Không ngờ dương thứ 2 trực tiếp rơi ra. Bản vẽ bánh xe và 10 chiếc đinh sắt. Vừa đúng như ý tôi. Tinh Lạc lập tức đưa vật liệu vào. Sau khi chế tạo xong thì lắp phụ kiện bánh xe mới tinh vào. Tốc độ tối đa của xe lửa đạt mức 15m, 5 km/h. Chúc mừng nhận được bản vẽ đao chặt cây. Phối sắt 10-10, gỗ 11. Tinh Lạc tiện thể làm luôn một thanh đao chặt cây cận chiến. Bây giờ đi lại trơn tru hơn rất nhiều, dễ dàng duy trì tốc độ 13 km/h để tiến tới. Tinh Lạc xem lại kênh công cộng. Con đường di chuyển của hầu hết người sống sót đều tập trung trong khoảng từ 30 đến 50 km. Hiện tại tốc độ của tôi vừa vặn ở mức trung bình của số đông, không tính là vượt trội, cũng không hề tụt hậu. Vừa nãy tôi phải liều mạng mới đuổi được một con thằn lằn cát đi. Mất bao nhiêu là sức 9 trâu 2 hổ, vậy mà mở ra chỉ được 1 phần kính vỡ. Vận may của tôi đúng là dẫm phải cứt. Suýt nữa thì bị chó sói cắn cho trầu trời. Cắn răng chiến đấu sống còn xong chỉ lấy được 1 phần đinh thép. Các người như vậy chưa tính là thảm đâu. Tôi mở dương ra nguyên một con rắn độc phi thẳng tới. May mà phản ứng nhanh né được. Cuối cùng phải dùng đá đập chết nó. Tối nay có thịt rắn ăn rồi. Tôi mở dương lại ra của lựu đạn đang bốc khói. Mặc dù may mắn tránh được vụ nổ, nhưng lưng bị cứa một đường rất nặng. Thương thế quá nặng, khả năng cao là không sống nổi nữa rồi. Tôi đã đem toàn bộ vật tư treo lên khu giao dịch rồi. Mọi người cứ tự lấy miễn phí nhé, sống cho thật tốt nhé. Sau khi Trương Toàn lên tiếng, kênh công cộng chớp mắt chìm vào sự tĩnh lặng như tờ. Tinh Lạc kiểm tra tổng số người còn sống. Hiện tại chỉ còn 9,521 người. Mới chỉ là giai đoạn đầu. Tại một khu vực tương đối an toàn này, đã có hơn 400 người ngã xuống.
Thật không dám tưởng tượng những chặng đường phía sau sẽ còn kinh khủng đến mức nào. Nhắc nhở tất cả mọi người, dương báo cố định ở mỗi mốc 10 km, 100% sẽ có dã thú đột biến canh giữ. Tuyệt đối đừng chủ quan khinh địch. Tinh Lạc lặng lẽ điểm lại một lượt tất cả trạng thái của bản thân hiện tại. Tổng quãng đường đã đi hiện tại là 50 km. Chiếc xe kéo phẳng cũ nát ban đầu, phần lớn các phụ kiện đều đã hoàn thành nâng cấp và thay thế. Cấu hình tổng thể của tôi không tính là hào nhoáng, nhưng vật tư thiết yếu cho việc ăn mặc ở đi lại cùng công thủ đều đã đầy đủ. Cơ sở để sinh tồn đã hoàn toàn được củng cố vững chắc. Chỉ cần thuận lợi thu thập được chiếc đầu máy ở mốc 100 km, mỗi ngày kiên trì đi đường 10 tiếng đồng hồ, thì việc bình ổn đến được nhà ga lớn cách 600 km không còn chút áp lực nào. Tinh Lạc tiếp tục gạt cần xe để tiến lên. Đi đến mốc 55 km, thẻ bình an hiển thị màu trắng tinh, không có nguy hiểm. Tinh Lạc thuận lợi thu hoạch được dương vật tư màu trắng ở đây. Xe lửa chạy qua một con dốc thoải. Đúng 5 giờ chiều, anh thành công đến được mốc 60 km. Màu sắc thẻ bình an trở nên vần đục. Đây là cảnh báo nguy hiểm. Tinh Lạc chăm chú quét nhìn xung quanh, phát hiện bên dưới rễ cỏ sa mạc cạnh dương bào giấu một hang động. Ẩn nấp bên trong là những bóng đen chưa xác định. Nếu thẻ bình an hiển thị là xui xẻo nhỏ, vậy phỏng chừng thứ bên trong cũng không mạnh lắm. Tinh Lạc cất thanh đao chặt vào ba lô, nâng nỏ bắn tỉa lên rồi từ từ tiến lại gần. Đến lúc tới gần, hai con chuột chuỗi to bằng con mèo hoang chui từ trong hang ra, đứng tại chỗ chằm chằm nhìn Tinh Lạc. Chỉ cần Tinh Lạc hơi nhích tới gần, chúng sẽ lập tức phát ra tiếng rít gào thị uy. Được đấy, ra là chuột chuỗi. Tinh Lạc nhắm vào một con trong số đó bắn ra một mũi tên, giết chết nó trong chớp mắt. Con còn lại mang theo vết thương do mũi tên bỏ chạy thục mạng về hang. Vẫn nên dùng đá lấp kín miệng hang lại đã, kéo con kia lại lao ra cắn gót chân tôi. Tinh Lạc thu dương vào ba lô, nhìn xác con chuột chuỗi bên cạnh, cũng lời không muốn nhọc công xử lý, vứt thẳng nó lên kênh giao dịch. Một con chuột chuỗi đổi lấy 2 phần gỗ. Mức giá này cũng không tính là đắt, phần lớn người chơi chỉ dám chọn thám hiểm. Ở các khu vực an toàn từ 5 km đến 15 km, 500ml nước rồi chậm rãi uống. Lúc này nhiệt độ đã giảm xuống khoảng 40 độ, anh lập tức đẩy nhanh tốc độ di chuyển. 25 phút sau, đi đến mốc 65 km, lại nhặt được một chiếc dương trắng. Số dương trong toa xe giờ đã tích lũy được 3 cái rồi. 5 giờ 40 phút chiều, nhiệt độ tiếp tục hạ xuống khoảng 37 độ. Tinh Lạc đã đến vị trí 70 km. Đoạn đường này có một con dốc thoải hướng xuống, vì thế nhanh hơn thời gian dự tính 5 phút. Lúc này thẻ bình an nổi lên một làn sương đen. Dự báo sắp sửa phải đối mặt với tai họa lớn. Ở mốc 70 km, cách đó khoảng 100 m, có 3 con chó xài lang đang canh gác một chiếc dương bọc sắt. Tinh Lạc đứng trên xe nhắm bắn thật vững, phủ đầu bắn chết con to khỏe nhất trong số 3 con. Sau đó nhanh chóng thay mũi tên nỏ. Hai con chó xài lang còn lại đã bị kích thích hoàn toàn bản tính, lao thẳng một đường dữ dội về phía Tinh Lạc. Tinh Lạc nạp hoàn tất một mũi tên, cần khoảng hơn 7 giây. Đợi khi anh nạp xong mũi tên, hai con xài lang đã xông tới khoảng cách hơn 30 m. Anh nhắm bắn thật nhanh, hạ gục thêm một con xài lang, sau đó vội vàng vứt chiếc nỏ xuống, trở tay rút thanh đao chặt cây ra. Con chó xài lang cuối cùng theo đà trồm lên khoang xe. Tinh Lạc bổ thẳng một đao xuống đầu nó, lưỡi đao cắm chặt vào trong phần xương cổ của con chó. Câu giật vài cái là hoàn toàn tắt thở. Tinh Lạc xuống xe, lần lượt thu thập chiến lợi phẩm. Chúc mừng nhận được thịt xài lang 500g 19, răng chó 14, đồng xu đồng 13. Sau khi thu thập xác những con chó xài lang còn lại, anh bê chiếc dương bọc sắt lên xe rồi tiếp tục lên đường. Lượng thịt dự trữ hiện nay đã vô cùng dư dả. Đáng tiếc là không có thiết bị bảo quản, nhưng miếng thịt tươi này chỉ có thể đem phơi thành thịt khô để lưu trữ. Lúc này số lượng răng thú mà Tinh Lạc gom được đã lên tới 20 chiếc. Loại vật liệu này khả năng cao chính là loại chế tạo cung tên. Chắc chắn rồi, chỉ là hiện tại anh chưa có bản vẽ chế tạo tương ứng. Cách đích đến 100 km chỉ còn lại 30 km quãng đường. Thời gian vẫn còn khoảng 2 giờ đồng hồ. Bữa trưa Tinh Lạc mới chỉ ăn nửa miếng thịt sống. Lúc này bụng đã sớm kêu râm ran rồi. Trong lòng thầm hy vọng lần mở dương tới vận may bùng nổ, có thể mở ra được đạo cụ là cái bật lửa hoặc bếp nướng. Đi tới mốc 73 km. Haha, thẻ bình an hiển thị màu lam, báo hiệu vận thế khá tốt. Tinh Lạc liền đưa ra quyết định mở toang toàn bộ 4 cái dương đã tích cóp được. Chúc mừng nhận được bản vẽ bếp nướng phẩm chất xanh lá 11. Phôi sắt 18, bật lửa vô hạn lần sử dụng 11. Tinh Lạc nhất thời hơi sững sờ, những đạo cụ này vừa vặn là thứ anh đang cần nhất. Hệ thống đang chế tạo bếp nướng, chế tạo thành công. Phát hiện phụ kiện xe lửa. Có muốn lắp đặt bếp nướng vào xe lửa không? Đến xác nhận. Bếp nướng nhanh chóng được lắp đặt phía dưới cửa sổ. Tốc độ xe giảm xuống không ơ, 1 điểm. Trong thùng xe đã lắp máy ngưng tụ nước, hộp chứa đồ. Bây giờ có thêm bếp nướng có vẻ hơi chật chội rồi. Tinh Lạc tiếp tục mở dương. Chúc mừng nhận được bản vẽ khung gầm xe 11, gỗ 10-20. Phối sắt 10-12, cuối cùng cũng mở ra bản vẽ khung gầm rồi. Có món phụ kiện này, toàn bộ chiếc xe coi như hoàn thành một đợt làm mới và nâng cấp toàn diện. Anh đưa bản vẽ cùng vật liệu tương ứng vào bàn làm việc.
Chế tạo bộ khung gầm mới toanh. Phát hiện phụ kiện xe lửa, khung gầm. Có muốn thay thế khung gầm ban đầu không? Xác nhận thay thế, một vầng sáng trắng tỏa ra trên toàn bộ xe. Không gian buồng xe mở rộng gấp đôi ngay tức thì. Khoảng trống dôi ra đủ cho Tinh Lạc nằm thẳng cả nghỉ ngơi. Thông tin phương tiện cũng được cập nhật đồng bộ thành xe đẩy tay tinh xảo. Nguồn động lực, cần gạt tay sức người. Tốc độ tối đa 17 ỉ, 5 km/h. Tinh Lạc tiếp tục mở dương. Chúc mừng nhận được bản vẽ chế tạo mũi tên nỏ vĩnh viễn 11. Bản vẽ băng đạn dùng một lần 11. Lần mở dương này thế mà lại được tới 2 bản vẽ. Đáng tiếc là hiện tại chưa có vật liệu chế tạo tương thích. Tôi có một suy nghĩ táo bạo ha ha ha. Không, cậu không có. Vậy thì thôi, bản vẽ này cần một phần gỗ cộng thêm một phần sắt. Làm ra nắm mũi tên của thực không tốn mấy vật liệu. Còn bản vẽ băng đạn thứ hai, Tinh Lạc ban đầu tưởng là giá đỡ tên, không ngờ nó lại là phụ kiện gắn vào nỏ đóng vai trò như hộp chế tạo xong, bên trong có thể chứa được 10 mũi tên nỏ. Tự động nạp tên, lúc trước Tinh Lạc nạp một mũi tên, cần 7 đến 8 giây. Bây giờ sau khi gắn băng đạn lên, chỉ cần liên tục kéo căng dây nỏ. Tốc độ sánh ngang súng máy Gatling xả đạn xanh lề xa. Đây đúng là một bước nhảy vọt về chất. Nếu lần này mà gặp lại 3 con chó xài lang khi nãy, bắn cho đầu chó thành đầu lừa luôn. Băng đạn cần một phần sắt để chế tạo. Đáng tiếc là chỉ có thể làm được một cái, nhưng thế cũng đủ dùng rồi. Chế tạo xong băng đạn, anh nạp sẵn 10 mũi tên vào trong, sau đó lắp băng đạn vào nỏ. Cảm giác an toàn của Tinh Lạc tăng mạnh. Chiếc dương thứ tư nếu có thể mở ra. Mô hình phi gin tỷ lệ 1 thì tốt. Chúc mừng nhận được bản vẽ dao găm 11 vĩnh viễn. Phối sắt 11. Gỗ 11. Nhìn thấy thứ này, mắt Tinh Lạc rực lên những tia sáng cùng. So với việc bán giấy vệ sinh và than củi, còn có nghề gì kiếm tiền bằng bán dao găm. Đây chính là buôn bán vũ khí đạn dược. Chế tạo một con dao găm trên bàn làm việc, chỉ cần một phối sắt và một phần gỗ. Tinh Lạc làm ra trước một thanh rồi cho lên kệ để bán. Dao găm đổi lấy bản vẽ chế tạo. Tùy ý thương lượng, inbox riêng. Tại sao không cho lên kệ nhiều hơn một chút? Kinh doanh sự khan hiếm đó. Nếu để anh em biết tôi có thể chế tạo hàng loạt, vậy chẳng phải sẽ chỉ đổi được một chút tài nguyên bèo bọt thôi sao? Sau khi đăng bán, Tinh Lạc tiếp tục điều khiển xe tiến tới. Nhất định phải đến cột mốc 100 km trước khi trời tối. Chiếc đầu máy xe lửa, tôi lấy chắc rồi. Tác giả đều không giữ được người xem vừa nói chưa được bao lâu. Đã có một tin nhắn chat riêng xuất hiện. Đại ca, tôi có một tấm bản vẽ chế tạo cốc. Muốn đổi lấy dao găm của anh. Đồng thời anh có thể cho tôi một chút nước và thức ăn được không? Dù sao thì bản vẽ của tôi cũng là bản vẽ vĩnh viễn. Cậu muốn bao nhiêu nước và thức ăn? Ít nhất là 6 bình nước và 3 ngày thức ăn đi. Cậu đòi giá cao quá rồi. Nhiều nhất chỉ cho cậu một bình nước, một miếng thịt nướng và một con dao găm. Được rồi, anh đợi chút. Để tôi nướng thịt xong đã. Bản thân Tinh Lạc cũng đói rồi, liền dừng xe bắt đầu nướng thịt. Đầu tiên nướng thịt sói, bởi vì chính mình ăn không hết nên cũng có thể đưa lên kệ đổi vật tư. Hơn 10 phút sau thịt đã nướng xong. Thịt nướng xong ăn vào không chỉ ngon miệng mà còn có cảm giác no bụng rất lâu. Tinh Lạc hứng một bình nước. Nhìn máy ngưng tụ nước chỉ còn lại khoảng 200ml. Anh có hơi bất đắc dĩ. Xem ra chiếc máy ngưng tụ cấp sơ đẳng này muốn dành dụm ra một phần để đổi vật tư là vẫn chưa đủ công suất. Anh giao nước, thức ăn và dao găm cho đối phương. Tấm bản vẽ này hễ cho vào vật liệu nào sẽ ra loại cốc bằng vật liệu đó. Điều này thật thú vị. Dù sao thì có thứ này, vừa có thể bán lẻ ra, vừa có thể dùng làm công cụ bán nước. Đỡ phải nghĩ cách thu mua vỏ chai nước suối nữa. Cái vỏ chai nước suối Tinh Lạc đang dùng bây giờ chính là đồ người khác dùng rồi, thậm chí có thể từng chứa nước tiểu. Tinh Lạc lại đăng thêm một con dao găm lên kênh giao dịch. Tiếp tục chờ đợi người có duyên. Người anh em, tôi thấy cậu gỡ tin. Thu mua bản vẽ mũi tên nỏ rồi. Cậu đổi được rồi hay là mở dương được thế? Haha, vận khí tốt thôi. Tôi mở dương lấy được. Vậy thì chúc mừng người anh em nhé. Thế cậu có thể bán tôi một ít mũi tên không? Được, một phần gỗ cộng thêm, một phần sắt đổi một mũi. Đến ấy, người anh em. Giá như vậy có phải cao quá không? Thứ này rốt cuộc là vật phẩm tiêu hao mà. Nếu giá hợp lý thì tôi sẽ mua nhiều. Đại ca hiện đang chạy nhanh nhất mà. Đâu có thiếu vật tư đâu đúng không? Mặc dù mũi tên là đồ tiêu hao, nhưng thứ cứu mạng thì đắt một chút cũng bình thường mà. Thôi được rồi, cứ cho 30 mũi tên trước đi. Tôi thấy vận may của người anh em không tồi. Chúng ta kết bạn nhé, thường xuyên liên lạc. Có đồ tốt thì chia sẻ ngay nhé. Tinh Lạc chế tạo 30 mũi tên giao cho Diều Dũng. Chưa nói đến gỗ, chỉ riêng mẻ sắt này đã giải quyết triệt để vấn đề thiếu sắt của Tinh Lạc. Không ngờ Diều Dũng cũng kiếm được một cái nỏ. Xem ra người có vận khí tốt không hề ít. 6 giờ 15 phút tối, Tinh Lạc đến vị trí 75 km. Bê lên xe một chiếc dương màu trắng. Hiện giờ chưa ai đưa ra bản vẽ nào ngon lành, hoặc là muốn dùng để đổi lấy tài nguyên. Tinh Lạc hiện không thiếu thốn gì nên cũng chẳng vội. 6 giờ 30 phút tối, ở cột mốc 80 km, Tinh Lạc hơi đau đầu. Thẻ bình an hiển thị màu đen, dự báo nếu bản thân chạy đến lấy dương, chắc chắn sẽ rơi vào tử lộ vô phương cứu chữa. Nhưng chiếc dương kia lại là dương bọc sắt. Hơn nữa, nhìn qua ống ngắm không hề thấy một chút nguy hiểm nào. Tinh Lạc cho xe chạy trước. Đi thêm 100 mét rồi dùng phương pháp ném đá. Bất thình lình trên mặt đất xuất hiện một bầy kiến khổng lồ lao ra.
Vãi chưởng, thứ gì đây? Tinh Lạc dốc hết sức bình sinh liều mạng gạt cần. Chiếc xe lao vút đi. Rất nhanh hai bên bắt đầu kéo giãn khoảng cách. Hành chi nó hiển thị màu đen. Nếu mình trực tiếp nhảy xuống bê dương thì tuyệt đối là kết cục đi vào cõi chết vô sinh. Đùa à, bọn kiến hành quân sa mạc này canh giữ giường báu. Ai mà lấy cho nổi, thế này thì khác gì đi nộp mạng đâu. Để không bị đuổi kịp, Tinh Lạc ra sức gạt cần, tăng tốc xe, chạy như bay về phía trước với tốc độ 15 km/h. Đến chiếc dương ở mốc 85 km, Tinh Lạc chẳng thèm dừng xe, bế luôn chiếc dương lên rồi chạy, tiếp tục tiến thẳng. Đi mãi đến cột mốc 90 km, Tinh Lạc nhìn thấy một con cáo sa mạc canh giữ rừng báu. Con cáo thấy Tinh Lạc nâng nỏ lên, dường như nó cảm nhận được nguy hiểm. Một mạch bỏ chạy mất hút, không phòng bị mà lại biết co cẳng bỏ chạy. Con cáo chạy thẳng về hướng mặt trời lặn. Tinh Lạc muốn nhắm bắn để giữ nó lại, nhưng nhận ra không nắm chắc lắm, dứt khoát hạ nỏ xuống. Cũng không cần thiết phải giết chết con cáo làm gì. Nghe nói thịt cáo hôi hám không ngon miệng chút nào. Mang dương lên xe, Tinh Lạc tăng tốc chạy nhanh. Trước khi trời tối có lẽ sẽ đến được mốc 100 km. Hiện tại Tinh Lạc có chút mong đợi. Cái gọi là động cơ hơi nước nhỏ rốt cuộc trông như thế nào. Lại thêm một đợt may mắn nhỏ với đoạn đường dốc xuống. Lúc 7 giờ 10 phút, Tinh Lạc đã đến cột mốc 95 km. Thẻ bình an hiển thị màu trắng. Tinh Lạc xuống xe lấy dương báu. Mặt trời lúc này đã mấp mé xuống đường chân trời rồi. Nếu không nhanh lên, trời sẽ sập tối. Thẻ bình an đang hiển thị màu vẩn đục. Trong lòng Tinh Lạc khấp khởi yên tâm. Xem ra đám quái vật ở mốc 100 km có lẽ không thể gây nguy hiểm quá lớn cho mình nữa rồi. Tinh Lạc ra sức gạt cần xe. Cuối cùng cũng tới nơi khi mặt trời vừa khuất đi một nửa. Nhìn thấy nhà ga nhỏ như lời Diêu Dũng nhắc tới. Tại nhà ga có 5 con quái vật yêu tinh đang ngồi đánh bài. Đang đỗ trên sân ga có một chiếc xe lửa nhỏ bất động, còn có một chiếc dương bọc sắt. Tinh Lạc nâng nỏ bắn tỉa lên, cất dao chặt và dao găm vào ba lô, tiến về phía nhà ga. Bọn quái vật đã phát hiện ra Tinh Lạc, ở bên đó vừa nhảy nhót vừa gào thét. Tinh Lạc tiếp tục lại gần, đến khoảng cách 180 m. Tinh Lạc nhắm vào con cầm cung tên trước, giết kẻ đánh xa trước, đỡ để bản thân bị thương. Một mũi tên lao đi, tên quái vật cung thủ bị bắn trúng ngã vật xuống. 4 con còn lại lập tức cầm thét lao lên. Tinh Lạc nắm chắc chiếc nỏ bắn tỉa đang tỏa ánh sáng xanh, liên tục bóp cò. Một mũi tên xuyên hai nhạc, bắn trúng ngay 2 con quái vật. 2 con còn lại vừa gào lên vừa cắm đầu bỏ chạy. Tinh Lạc đứng bất động tại chỗ, tiếp tục xả tên, lại bắn trúng vào lưng một con nữa. Con cuối cùng thì chạy thục mạng về nhà ga. Con quái vật cuối cùng trốn ở đó toàn thân run lẩy bẩy. Tinh Lạc vòng qua bên hông, một mũi tên kết liễu luôn nó. Sau đó chạy trở lại, đưa chiếc xe của mình vào bên trong sân ga. Thăm dò thẻ bình an, đêm nay hạ trại tại đây. Liệu có nguy hiểm không? Thẻ bình an tỏa ra ánh sáng trắng tinh, lúc này mới yên tâm phần nào. Tối nay sẽ nghỉ qua đêm ở đây vậy. 5 con quái vật, 2 con có đeo túi nước bên hông, cũng không biết làm từ chất liệu gì. Nước bên trong có mùi hôi tanh xen lẫn mùi dỉ sét sắt. Tinh Lạc muốn phân giải xác lũ quái vật, nhưng nhận ra không thể phân giải được. Đúng là khẩu vị cũng không hợp mà. Tiếp theo là quan sát chiếc đầu máy xe lửa. Dù nó hơi nhỏ, nhưng không giống như Diêu Dũng miêu tả. Chỉ có một chiếc động cơ hơi nước nhỏ, lẽ nào khi mình chạm vào thì các linh kiện khác sẽ biến mất. Rảnh rỗi không có việc gì, anh mở giao diện giao dịch. Lúc này lại có thêm vài tin nhắn liên hệ. Tinh Lạc nhìn thấy một bản vẽ cửa xe, nhắn tin hỏi cách đổi bản vẽ. Đại lão, anh cuối cùng cũng trả lời tin nhắn. Tôi có một bản vẽ cửa xe, có thể chế tạo được 4 cái cửa. Cái này thuộc nhóm phụ kiện xe lửa rồi, chắc chắn rất có giá, cho nên ngoài con dao găm ra, tôi còn muốn một món vũ khí cán dài nữa. Ngoài ra thêm một phần thức ăn và một bình nước. Tinh Lạc liếc nhìn máy ngưng tụ nước của mình, lúc này lại tích được một ít nước ngọt nữa rồi. Được, chỗ tôi có một cây giáo sắt, hơi ngắn, chỉ dài khoảng 1 mét vuông, cộng thêm dao găm, thức ăn và nước tôi cũng có. Nhưng chỉ đổi lấy bản vẽ cửa xe thì tôi hơi thiệt. Cậu cần phải bù cho tôi vài món đồ khác. Đồng ý thì giao dịch. Tôi vừa mở được một phần gia vị đồ nướng. Đại ca có lấy không? Bên trong có chứa muối, thứ này có thể bổ sung lượng muối cho cơ thể. Trong môi trường này thì tầm quan trọng của muối không cần nói nữa chứ. Thành giao, chiếc xe của mình đã có khung bao quanh, vừa hay còn thiếu 4 cánh cửa. Mặc dù có cửa xe rồi nhưng các ông cửa sổ vẫn chưa được bịt kín, nhưng cũng đã an tâm hơn rất nhiều. Sao trời tự nhiên lại tối sầm rồi? Tôi sợ quá. Trời ạ, vừa rồi tôi thấy một con sói ở đằng xa. Loáng cái đã không thấy đâu. Tôi phải làm sao đây? Tôi sợ bóng tối, mẹ ơi cứu con với. Mắt Tinh Lạc lóe sáng, đây chẳng phải cơ hội kiếm tiền đến rồi sao? Anh lập tức phát ngôn lần đầu tiên trong ngày hôm nay. Tôi có bán một lô vũ khí như cung tên, giáo dài và dao găm. Trời tối rồi sao có thể thiếu vũ khí phòng thân được. Chỉ nhận trao đổi bằng bản vẽ, ai có hứng thú thì chat riêng. Tranh thủ thời gian này, Tinh Lạc tiếp tục nướng thịt. Lát nữa chắc hẳn mọi người sẽ đói, biết đâu có thể dùng thịt nướng đổi được đồ tốt đem về. Tinh Lạc lướt xem kênh giao dịch. Mỗi người chỉ có thể treo tối đa 10 mặt hàng. Một mặt hàng có thể xếp chồng, có nghĩa là tối đa chỉ có thể đăng bán thêm 2 loại nữa. Tinh Lạc cũng không vội, dù sao thì anh cũng chẳng có nhiều đồ để bán như vậy. Sau khi giáo dài và cung tên bán được,
Vẫn có thể dọn trống ra thêm 2 vị trí nữa. Quảng cáo vừa tung ra, lập tức có rất nhiều người nhắn tin riêng. Tinh Lạc đang lật xem mấy tin nhắn có đề cập bản vẽ thì một tin nhắn đã thu hút sự chú ý của anh. Người anh em, tỷ lệ quy đổi than củi của cậu có phải hơi thấp rồi không? Anh em ta đang không kiếm được lời này. Tôi khuyên là 1 phần than củi nên đổi 6 đến 8 phần gỗ thì mới hợp lý. Vẫn là thuốc kim thương loại thường, 15 phần thuốc kim thương. Tinh Lạc lấy ra 1 phần đặt lên trang giao dịch. Ghi chú, đổi bản vẽ, mở chiếc dương bọc sắt thứ 2, bản vẽ khung xe lục X1, đinh sắt dùng 1 lần X10, gỗ lục X20. Tinh Lạc do dự. Nên lắp nó cho toa tàu thứ 3 hay là giữ lại để đổi lấy món đồ tốt? Thôi bỏ đi, cứ mở hết chiếc giường gỗ thứ 3. Chúc mừng nhận được bản vẽ sắt dùng 1 lần X4, gỗ X20. Trước tiên lắp một cái khung xe màu trắng lại cái màu xanh lá để dùng cho toa tàu tiếp theo, hoặc là đổi lấy một bản vẽ tốt hơn. Bằng không thì đợi toa tàu đang dùng bị nói chung kiểu gì cũng tốt hơn là Tinh Lạc chọn chế tạo khung xe xong. Hệ thống hiện lên thông báo. Phát hiện linh kiện tàu hỏa. Bạn có muốn lắp khung xe lên tàu không? Tinh Lạc chọn lắp vào toa tàu thứ 3. Bảng điều khiển tiếp tục hiện thông báo. Vui lòng chọn loại toa tàu, toa chứa hàng, toa bọc thép, trung tâm chế tạo, trung tâm trồng trọt. Mắt Tinh Lạc sáng lên. Cái trung tâm trồng trọt này thú vị đây. Nhưng sau khi suy nghĩ kỹ, sắc mặt anh bỗng trầm xuống. Nếu trên tàu đặc biệt cần một toa trên trồng trọt, vậy chẳng phải có nghĩa là sau này có thể sẽ không kiếm được thức ăn ngoài tự nhiên, hoặc là rất khó để kiếm. Cuối cùng, Tinh Lạc vẫn chọn trung tâm trồng trọt. Không vì lý do gì khác, nếu sau này bên ngoài không kiếm được thức ăn thì tất nhiên có được nó càng sớm càng tốt. Sau khi lắp đặt hoàn tất, Tinh Lạc mở cửa toa sau ra. Nhìn thấy toa trồng trọt hoàn toàn mới. Trời đất, sao lại có nhiều cửa sổ thế này? Mình lấy đâu ra thủy tinh bây giờ? Lúc này Tinh Lạc còn đang xót xa vì một miếng thủy tinh. Nếu thủy tinh của toa trồng trọt này bị mấy con quái vật đập vỡ thì chẳng phải là muốn lấy mạng. Phải kiếm bằng được bản vẽ chế tạo thủy tinh, nếu không thì thực sự không gánh nổi. Tinh Lạc quay lại xem chiếc dương thứ 4. Chúc mừng nhận được bản vẽ dương chứa đồ 30 ngăn, gỗ S30 phần. Tinh Lạc đặt chiếc dương vừa chế tạo xong vào toa trồng trọt. Có bản vẽ rồi thì nâng cấp thêm một cái dương nữa. Sau này nông cụ, hạt giống, phân bón và nông sản cho đỡ phiền để ở đây. Còn cái toa chứa hàng kia, không biết có phải là loại để xếp một đống tủ chứa đồ hay không. Chiếc dương thứ 5 mở ra bản vẽ chậu trồng cây. Đúng là bản vẽ rồi. Tinh Lạc giờ không vội chế tạo ra lại kiếm được bản vẽ màu xanh lá lục thì sao? Tinh Lạc suy tính xem nên đối phó thế nào với 12 con quái vật ở ga tàu mốc 200 km. Tại mốc 160 km có 3 con quái vật lông dài đuổi kịp một toa tàu. Tinh Lạc dễ dàng tiêu diệt chúng. Khinh dương về đặt trong toa trồng trọt để làm vật chắn. Nhặt được tiền đồng, 3 cây giáo ngắn lông ngắn và một túi nước. Thu hoạch bình thường thôi. Sau khi xử lý xong vài đợt quái vật, Tinh Lạc đã nắm rõ phương thức và tấn công của lũ tiểu quái này. Lũ này tuy biết sử dụng vũ khí, nhưng não chúng chỉ to bằng của ốc chó. Rắc rối chúng gây ra cho Tinh Lạc biết quy luật là xong. Cảm giác lũ quái vật này còn dễ đối phó. Mấy con dã thú trong vòng 100 km đầu. Khi sắp đến mốc 170 km, việc buôn bán vũ khí của Tinh Lạc bỗng tốt lên gấp mấy lần. Mở kênh thế giới, số người trong khu vực đã giảm xuống còn 8.999 người. Đã có 1.000 người không vượt qua được giai đoạn đầu. Tỷ lệ đào thải này quá đáng sợ. Chẳng trách nhiều người tranh nhau mua vũ khí. Trò chơi này càng ngày càng khó rồi. Vượt mốc 100 rồi anh em ơi, cố lên nhé. Tôi sợ quá. Hiện tại tôi mới đi được 46 km, chỉ mở được 3 cái dương. Đồ ăn thức uống đều không đủ no. Ai cứu tôi với. Nước. Tại sao nước trên khu giao dịch càng ngày càng đắt? Các người quá tồi tệ. Có thời gian rảnh rỗi mắng người. Sao không thử nghĩ xem, tại sao mình lại không có đủ tài nguyên để đổi nước? Chẳng lẽ là do chưa đủ cố gắng? Ban đêm nếu chịu khó đẩy xe cút kít thì giờ này cũng đã đến mốc 100 km. Tinh Lạc xe một lát rồi bắt đầu giao bán. Thuốc kim thương trên kênh thế giới. Bán thuốc kim thương, chữa trị vết thương ngoài da, số lượng có hạn. Chỉ đổi bản vẽ. Ai quan tâm nhắn tin riêng. Tin nhắn của Tinh Lạc vừa đăng lên, ngay lập tức có không ít người gửi tin nhắn đến. Tinh Lạc chọn lọc những tin nhắn có kèm bản vẽ. Đầu tiên chính là bản vẽ thủy tinh. Có thể chế tạo 4 tấm thủy tinh, cái này phải đổi thôi. Mấy thứ phía sau chưa vội bàn.
Trước tiên phải vá lại miếng kính, còn Bản thiếu vẽ ở thứ toa hai xe là mình chế đang tạo ở. Hiện bồn tại chứa mọi nước. người đến một chai nước còn phải tiết kiệm. Lấy đâu ra cả một bồn nước để chứa. Nhưng Tinh Lạc vẫn chọn giao dịch. Món thứ ba là bản vẽ chế tạo. Cái này xem ra thực sự chẳng có tác dụng gì. Đổi bằng thuốc kim thương thì hơi lỗ. Tinh Lạc trả lời đối phương. Cái này chỉ đổi được một cốc nước 200ml thôi. Không đổi được thuốc kim thương. Sau khi đồng ý, Tinh Lạc rót cho người đó 200ml nước. Bồn chứa của máy ngưng tụ nước của anh đã sắp đầy rồi. Anh định chế tạo bồn nước ra trước. Bồn chứa nước cần 10 phần gỗ. Có chế tạo không? Chế tạo hoàn tất. Phát hiện linh kiện xe lửa. Có muốn lắp bồn chứa nước lên tàu không? Lắp vào toa tàu thứ nhất. Rất nhanh, đoàn tàu đã đến mốc 170 km. Toa xe phía sau lại bị bám đuôi bởi một con quái vật cưỡi chó kỳ lạ, cùng với một tên lính cầm thương và một tên cung thủ. Tinh Lạc tiếp tục ra tay trước, bắn một mũi tên tiêu diệt tên cung thủ, sau đó trèo lên nóc toa xe hạ gục. Cái quái gì thế? Tên kỵ sĩ cưỡi chó kia định chạy trốn. Tinh Lạc tiến lên nhằm bắn nhưng bị trượt. Kỵ sĩ cưỡi chó phóng đi mất hút, không giữ lại được. Nhìn 2 túi nước trong tay và 9 đồng xu đồng, đây không phải là tin tốt lành gì. Nếu quái vật biết sợ hãi và bỏ chạy, điều này có nghĩa là chúng không chỉ là những chương trình máy tính đơn giản, mà là những sinh mệnh có ý thức riêng. Sự đa dạng và hành xào khó lường của sinh mệnh sẽ mang lại biến số rất lớn cho các trận chiến. Ghép toa thứ tư và toa xe vừa kiếm được. Sau khi ghép xong, toa thứ tư biến thành toa xe giống hệt toa thứ hai. Nếu khung xe màu xanh lá đổi được đồ tốt thì sẽ nâng cấp toa thứ tư thành toa bọc chạy quái vật ở mốc 200 km và lô quái vật phía sau sẽ dễ giải quyết hơn nhiều. Tinh Lạc tiếp tục thu mua mảnh thủy tinh vỡ. Hầu hết các dương Tinh Lạc mở ra đều là bản nguyên liệu thô. Còn về nước và thức ăn thì chưa từng mở ra được. Đồng tiền mạnh nhất hiện nay chắc chắn là nước rồi. Tuy nhiên món này Tinh Lạc dù sao động cơ hơi nước mỗi giờ tiêu thụ tới 4 lít. Nếu tỷ lệ rơi ra nước vẫn thấp thế này, chỉ dựa vào nước thải thì mình chỉ vừa vặn đủ nước để đến ga. Đến lúc đó nếu nước thải không đủ sẽ phải đổ cả nước tinh khiết vào động cơ hơi nước. Đến nhà ga rồi mọi chuyện ra sao còn chưa biết được. Cho nên Tinh Lạc dự định ít nhất phải giữ lại 40 lít nước dự trữ cho bản thân. Phần còn lại mới đem đi giao dịch. Tinh Lạc dùng 100ml nước để đổi lấy một đống mảnh thủy tinh vỡ. Đa số mọi người đều đồng ý. 100ml chỉ tương đương một hũ sữa chua uống ia căng. Chẳng lẽ đòi bơi trong đó sao? Một lát sau đã đổi được 20 phần mảnh thủy tinh vỡ. Tinh Lạc trước tiên chế tạo 4 tấm còn lại để vá lại cửa sổ phòng. Khi đến mốc 180 km, nhiệt độ đã vượt quá 40 độ C. Bây giờ chưa đến 9 giờ sáng mà đã đến giữa trưa, có khi phải vượt quá 50 độ C mất. Tinh Lạc thèm thuồng phát thèm. Tinh Lạc nhắn tin cho Diều Dũng, tôi có một cái khung xe màu xanh lá, muốn đổi một cái máy phát điện thì đã được có bản vẽ máy phát điện. Nhưng tôi biết có một người có khả năng có đấy. Phí giới thiệu là một khúc gỗ. Tinh Lạc cạn lời. Giao dịch cho Diều Dũng một khúc gỗ. Đại Lão đúng là biết vun vén gia đình. Chịu thôi, vận khí của tôi không tốt. Mở dương toàn ra đồ không đủ dùng. Tôi không tin, trừ khi cậu đưa ra bằng chứng. À đù, cậu cũng biết Kỳ Bá Trương à? Cái người mà tôi nói ấy. Mở bản vẽ từ dương như là không tốn tiền gì còn ấy. Đỉnh nhất là ở mốc 95 km. Mở ra được một của pháo, 2 pháo đến mốc 100 km, ném 5 con quái vật liền bị đưa tiện lên qua ai mà không hề sứt mẻ. Hơn nữa, người ta không phải lắp động cơ hơi nước trên toàn đầu tàu hỏa. Tốc độ tối đa có thể lên tới 25 km. Vừa phải chạy động cơ hơi nước vừa phải quay tay quay mới duy trì được tốc độ 20 km/h. Đúng là so người với người chỉ thế. Cậu ta tên là Dương Gia Thụy. Cậu liên hệ hỏi thử xem. Chào cậu, tôi có một bản vẽ toa xe màu xanh lá, muốn đổi bản vẽ máy phát điện với cậu. Chào Đại Lão Tinh Lạc, sao anh biết tôi mở ra được máy phát điện thế? Nhưng tôi đang muốn lắp quạt hoặc điều hòa cho toa xe, chứ không thì nóng quá. Tôi không định đổi đi đâu. Tinh Lạc không lường trước được. Đối phương thực sự có bản vẽ máy phát điện. Cậu có bản vẽ quạt điện không? Không có. Đại Lão anh có à? Ha ha, tôi có. Cộng thêm một cái quạt điện nữa. Đổi lấy bản vẽ máy phát điện của cậu. Cậu có thêm khung xe xanh lá là có thể chế tạo một toa xe bọc thép. Đến lúc đó khả năng sinh tồn tăng lên rất nhiều. Sống sót mới là quan trọng nhất. Cậu thấy sao? Nhưng tôi đã có một toa xe bọc thép màu xanh lá rồi. Dù sao cũng cảm ơn Đại Lão đã quan tâm. Khi nào cần quạt tôi sẽ tìm anh mua. Đúng rồi Đại Lão, trưa nay tôi gói sủi cảo. Anh có muốn ăn sủi cảo không? Một cái sủi cảo chỉ lấy 100ml. Đại Lão Diêu Dũng nói anh có siêu nhiều nước, chia cho tôi một ít đi. Tinh Lạc lập tức suy sụp. Không ngờ mấy ngày thứ hai sinh tồn, đối phương đã có thể gói sủi cảo tận hưởng cuộc sống. Nhân gì thế? Nhân thịt heo hẹ. Đại Lão có thích ăn không? Đổi 10 cái ăn thử xem. Tinh Lạc dùng 1 lít nước đổi lấy 10 cái sủi cảo. Mùi vị không tệ. Tuy rằng giá cả có chút đắt đỏ, tận hưởng cuộc sống trong game sinh tồn,
thì mình cũng có thể. Tinh Lạc tự nhận vận khí của mình cũng cực kỳ tốt. Cúi đầu nhìn một cái vào ngọc bài vô sự hiển thị màu trắng. Được rồi, coi như tôi chưa nói gì đi. Ăn sủi cảo xong, Tinh Lạc có chút không cam lòng. Mình không những không đổi được đồ tốt, lại còn tiêu tốn mất 1 lít nước để mua đồ. 1 lít nước đổi lấy sủi cảo. Vừa nãy mình nghĩ cái gì thấy không biết. Tinh Lạc lại gửi cho Dương Giật có máy phát điện rồi. Sao không tìm tôi mua quạt điện? Bởi vì không có nguyên liệu hiện tại khu vực của chúng ta chỉ có đại lão là vượt quá mốc 200 km. Sau mốc 200 km mới mở ra. Bây giờ tôi đến đồng để chế tạo máy phát điện còn không có. Chắc anh cũng không có nguyên liệu chế tạo quạt đâu nhỉ? Tinh Lạc không nghĩ cậu vận khí tốt thế mà không mở ra được máy. Sao vẫn thiếu nước thế? Tôi có một cái máy ngưng tụ nước màu xanh lá, nhưng hôm qua tôi không mua được nước của đại lão Ung Dương nên đành đổ nước tinh khiết vào động cơ. Tôi nghĩ ra nhiều mồ hôi quá nên dùng nước lao qua người một chút rồi mới đổ vào động cơ. Cô ta thế mà còn dùng nước để lao người. Quá đáng thật đấy. Không muốn nói chuyện với cô ta. Tinh Lạc thầm thề trong lòng. Mình không tin là mình không mở ra được. Hơn nữa bản vẽ mình mở ra đều đi kèm nguyên liệu cả. Tinh Lạc tiếp tục treo vũ khí lên sàn, kiếm thêm được 9 đồng xu đồng. Hiện tại Tinh Lạc đã có 94 đồng xu đồng rồi. Cũng không biết vật giá ở nhà ga hơn có 100 đồng xu đồng thì mua được những Tinh Lạc lại chế tạo thêm một lô mũi tên nỏ. Người mua tên nỏ ngày càng nhiều. Xem ra có không ít người đã mở ra được nỏ rồi. Lượng tiêu hao tên nỏ của mọi người cũng tăng giống như Tinh Lạc vậy. Không thể lần nào cũng dừng xe hẳn lại để đi nhặt mũi trừ khi nó rơi ngay trên xe. Những mũi khác đành phải bỏ qua. Trong lòng Tinh Lạc tò mò, gửi cho Ung Dương một tin nhắn. Tên nỏ của cậu bán hết chưa? Cậu đi đến đâu rồi? Đống tên nỏ đổi hết sạch rồi. Hiện tại tôi đã đến mốc 50 km, đang cố gắng đạt 100 km để đổi lấy động cơ hơi nước. Chết mất, xem ra vận khí hiện tại của cậu trong tay có tận 300-400 mũi mà đã đổi hết nhanh như vậy. Chứng tỏ giá cậu ta đổi không cao. Trên kênh Thế Giới, các tin nhắn cần mua nước tiếp tục spam đầy màn hình. Người có động cơ hơi nước không ít, nhưng ai nấy đều thiếu nước. Tôi lắp động cơ hơi nước rồi mà vẫn phải dùng tay quay. Vấn đề là cái máy chết tiệt này còn giảm của tôi. Thật là bực mình quá đi mất độ. Biết thế nước quý giá như vậy thì số nước ngâm chân buổi sáng đã giữ lại để đổ vào bồn chứa. Ngày thứ nhất nhớ nhung đại lão tất cả cứ mang tiếp đi. Sau này có nước tôi cũng không thèm bán cho cậu. Đã bơ lắc. Tôi sai rồi. Ơi. Đại lão bán thảo dược ơi, anh chỉ cần 500ml thảo dược anh cứ lấy đi. Tinh Lạc nhìn thấy tin nhắn của Lưu Dương, cười lạnh một tiếng. Lúc trước còn mắng mình, sao giờ đã nhận sai nhanh thế rồi? Tuy nhiên Tinh Lạc không thiếu một phần đó của hắn. Vừa rồi Tinh Lạc lại đổi thêm được 7 phần thảo dược, không chế tạo thêm nữa. Chỉ là vì số lượng thuốc chế tạo nhanh chóng đạt mốc 190 km. Lần này quái vật lao tới từ phía cả 3 con quái vật đều là cung thủ. Tinh Lạc nhanh tay hạ gục trước, vừa ẩn nấp xong, 2 mũi tên đã cắm phập vào vị trí. Anh nhét sau cửa không dám tùy tiện thò đầu ra, phải nghĩ cách lừa đối phương bắn tên. Tinh Lạc thò một bàn chân ra, 2 mũi tên lần lượt bắn tới. Nhân lúc đối phương đang nạp lại bắn một phát tiễn thêm một con đi đời. Con quái cuối cùng rồi. Con quái vật cuối cùng lao lên xe, bị Tinh Lạc đá một cú, ngã lăn quay. May mà vóc dáng con này thấp bé, chứ nếu là thể hình bình thường thì Tinh Lạc khiêng dương vào. Đến nay anh đã tích lũy được 4 chiếc dương chưa mở. Khoảng cách đến mốc 200 km chỉ còn 10 km. Trước khi tới mốc 200 km, hy vọng có thể kích hoạt được một lần vận thế màu xanh lá. Mình đối phó với 12 con quái vật thì hơi khó khăn đây. Đồng xu đồng đã tăng lên 103 đồng. Thu hoạch thêm 2 túi nước, đem cung tên của lũ quái vật treo lên sàn đã được bán sạch. Vừa xử lý xong vật tư, Diêu Dũng đã gửi tin nhắn riêng tới, đổi cho anh một phần thuốc kim thương với. Sao lại bị thương rồi? Ở mốc 250 km xuất hiện một chiếc bên trái, một chiếc bên phải. Mỗi xe có 5 con quái vật, mỗi bên còn có một con cười chó nữa. Anh sơ sẩy một chút liền dính đòn. Anh dùng cái này đổi thuốc kim thương cho em. Tinh Lạc ấn vào vật phẩm Diêu Dũng đưa ra, đó là một phần thảo dược màu xanh lá. Tinh Lạc trực tiếp đồng ý giao dịch, quả nhiên phải di chuyển nhanh hơn mới kiếm được vật tư hiếm. Hai bên đồng thời giáp công. Quái vật một lần xuất hiện 10 con, chỉ nghĩ thôi đã thấy gai người rồi. Tinh Lạc ngay lập tức quyết định, bản vẽ khung xe màu xanh lá không bán nữa. Trước tiên phải tự chế tạo cho mình một toa xe bọc toa thứ tư thành toa bọc thép. Sau này phòng tuyến đều có thể dựa vào toa xe này để phòng thủ. Toa xe này tiêu hao lượng vật tư bằng 4 toa xe thiết giáp thông thường gộp lại. Toa xe bọc thép này trực tiếp làm tốc độ tổng thể của đoàn tàu giảm xuống 2 điểm. Tinh Lạc tính toán, hay là dứt khoát chuyển nơi ở vào trong toa bọc thép này luôn cho rồi. Tuy rằng kín gió có chút ngột ngạt, nhưng được cái an toàn phòng ngự cực cao. Trước khi tới mốc 200 km, Tinh Lạc kiểm tra kỹ lưỡng vũ khí. Băng tên nỏ đều được nạp đầy.
Trong lòng không khỏi mơ mộng. Nếu trong tay có một cột pháo, 2 pháo ném thẳng vào đám 12 con quái vật, một phát nổ chết hết sạch, thì đã biết mấy. Tinh Lạc cúi đầu nhìn ngọc bài vô sự, vận thế liền lập tức mở chuyển sang màu xanh lá. Chiếc dương thứ nhất nhận được bản vẽ chế tạo giáp gỗ, vĩnh viễn. Bản vẽ chế tạo giáp gỗ, còn có cả loại vật tư này nữa sao? Anh bấm vào bản vẽ xem yêu cầu chế chất lượng xanh lá lúc S2, chỉ sợ đây quả là đồ tốt. Mình phải làm ngay một bộ cho bản thân trước đã. Mở chiếc dương thứ hai. Nhận được diều khai sinh. Lạc cảm thấy không một cây diều không thuận tay bằng đao cong. Mở chiếc dương thứ ba. Nhận được nỏ liên châu cầm tay X1. Lại là một cây nỏ, hơn nữa còn là loại bắn liên thanh. Trời đất, một lần có thể nạp tới 10 tầm bắn 90m. Trang bị này quá thực dụng rồi. Mở chiếc dương thứ tư. Nhận được bản vẽ chế tạo hộp đựng tên nỏ X1 vĩnh viễn. Có bản vẽ hộp tên đồng nghĩa với việc sau này có thể mở rộng sức chứa, không còn bị giới hạn ở số lượng. 10 mũi tên nữa. Tinh Lạc lập tức chế tạo 2 mũi tên nhỏ, tổng cộng có 30 mũi tên. 12 con quái vật ở mốc 200 km. Tinh Lạc mở kênh thế giới rồi. Gửi tin nhắn. Tinh Lạc gửi tin nhắn lên kênh thế giới. Ai có gỗ màu xanh lá lục nhắn tin riêng cho tôi. Tin nhắn vừa gửi bằng nước tinh khiết. Tin nhắn riêng của Ung Dương lập tức hiện lên. Tôi có này, lại là Ung Dương đây. Cậu kiếm từ đâu ra thế? Đừng nhắc nữa, gặp phải 10 cây hồ dương. Một cây đổ rạp trên đường. Tôi thu thập được ở trong hốc cây hồ dương. Vừa nãy đụng phải một con nhện bị tôi xử lý rồi. 9 cây còn lại không thu hoạch được. Tôi đoán là cần phải có diều màu xanh lá. Tôi cũng đang tìm mua đây. Cậu có không? Tinh Lạc không khỏi cảm thán. Ung Dương này vận khí tốt thật đấy. Lần trước người đầu tiên phát hiện ra nguồn nước là cậu ta. Lần này người phát hiện rừng hồ dương vẫn là cậu ta. Và trong tay mình lại vừa vặn có một cây diều màu xanh lá. Cậu lấy gì để đổi? Vây, đỉnh thế. Cậu không phải đang cần gỗ màu xanh lá sao? Tôi chặt xong đổi hết cho cậu, được không? Thế thì tôi cũng không thể khơi đưa cây diều cho cậu được. Tôi có thể cho cậu mượn diều, nhưng cậu phải lấy bản vẽ máy ngưng tụ nước ra làm như vậy được chứ? Tinh Lạc nhìn vào món đồ thế chấp mà Ung Dương đưa ra gì phết đấy chứ? Cho cậu mượn đấy. Cậu đừng có dùng mất của tôi. Tôi đang đợi gom đủ nguyên liệu này để tôi có đấy. Cậu đến một cái máy ngưng tụ nước còn chưa gom đủ. Nguyên liệu sao? Cậu thiếu những cái gì? Thiếu 2 miếng thủy tinh và 6 linh kiện. Cũng chẳng biết cái tên trời đánh đã gom sạch thủy tinh trên khu giao dịch rồi. Chỗ còn lại toàn hết giá trên trời. Linh kiện cũng thế. Không biết ai không nói nữa thế để làm tôi đi chặt tới đây. Tinh Lạc nhìn vào 22 phần thủy tinh và 86 phần linh kiện đang nằm im nìm trong không trả lời đồ của mình. Trước tiên chế tạo một bộ giáp gỗ, sắp sửa tới mốc 200 km. Trang bị bảo hộ tính mạng phải được ưu tiên chuẩn bị trước. Quãng đường của xe lửa đã đạt mốc 198 km. Xem ngọc bài vô sự. Màu sắc hơi đục một chút. Tinh Lạc mang theo nỏ bắn tỉa chạy xuống gầm toa xe bọc thép. Diêu Dũng trước đó từng nhắc nhở mốc 200 km phải tiêu diệt hắn ngay là không biết đối phương nắm giữ loại pháp thuật. Xe lửa tiến vào ga, kinh động đến lũ quái vật trên sân ga. Tinh Lạc thông qua ổng ngắm khóa chặt một con quái vật tay cầm gậy gỗ. Chỉ thấy con quái vật đó đang không ngừng khua tay múa chân, lầm nhầm đọc bảng cửu chương. Tinh Lạc bắn ra một mũi tên, cắm trúng hồng tâm cực kỳ chuẩn xác. Lũ quái vật còn lại hú hét quái vật còn cách xa cả trăm mét. Tinh Lạc đã giải quyết xong 3 con cung thủ, mũi tên nỏ liên tiếp bắn ra. Lũ quái vật gào rú ngã xuống. 2 con quái vật cuối cùng quay đầu bỏ chạy. Cái quái gì thế? Tại sao lúc nào chạy trốn cũng là mấy con tiểu cốt lâu? Tinh Lạc lấy ngọc bài vô sự hiển thị màu trắng. Xuống xe thu dọn chiến lợi phẩm. Rớt ra 1 đồng bạc và 10 đồng xu đồng. 11 con quái vật còn lại rớt ra 33 đồng xu đồng, 9 túi nước. Vũ khí của tên pháp sư này dùng như thế nào nhỉ? Tiếc là không có hướng dẫn sử dụng. Tinh Lạc phát hiện ở đây xuất hiện một cái đầu tàu hỏa hoàn toàn mới. Cân nhắc một hồi, quyết định dừng lại trước, đợi vận thế tốt hơn rồi mới khám phá đầu tàu mới. Hiện tại trong tay lại có thêm một chiếc xương sắt. Đợt mở dương này biết đâu còn có thể nâng cấp đầu tàu hỏa. Đến lúc đó tốc độ tàu có thể chạy nhanh hơn nữa. Tinh Lạc lục soát lều bạt của lũ quái vật, thu được 1 phần gỗ và 2 phần vải. Thời tiết ngày càng oi bức. Tinh Lạc xuống xe hóng mát, đồng thời treo nước tinh khiết lên sàn để đổi. Không lâu sau, Ung Dương gửi tin nhắn tới. Xong xuôi hết rồi. Có 36 phần gỗ chất lượng. Cậu lấy gì đổi với tôi đây? Tinh Lạc chụp ảnh bộ giáp gỗ màu xanh lá gửi qua.
Dùng cái này, 10 phần gỗ màu xanh lá và 2 phần chỉ để đổi lấy một bộ giáp. Đồ tốt đấy. Đổi luôn. Uông Dương lập tức gửi yêu cầu giao dịch. Sau khi hoàn thành giao dịch, Tinh Lạc chế tạo cho Uông Dương một bộ giáp gỗ. Nghĩ tới việc trong tay Uông Dương vẫn còn 26 phần gỗ, cậu không định đổi thêm một bộ nữa để dự phòng sao? Hoặc có thêm một bộ để đi đổi lấy thứ giáp gỗ là đồ cần tốt. Lại còn là hàng chất lượng xanh lá. Uông Dương vẻ mặt cảnh giác. Cậu lại muốn lừa tôi chứ gì? Tôi không mắc bẫy đâu. Tinh Lạc lập tức lôi đại lão ra làm chứng. Cậu không tin thì cứ đi hỏi đại lão Diêu Dũng. Người ta hiện tại đã vượt quá mốc 250 km. Cậu hỏi anh ấy xem một bộ giáp gỗ, anh ấy đã bị thương 2 lần rồi đấy. Uông Dương lập tức nhắn tin riêng để hỏi. Diêu Dũng sau khi nhận được liền liên hệ với Tinh Lạc. Hóa ra là tôi còn tưởng cậu tốt bụng thế cơ chứ. Nhìn thấy giáp gỗ tôi mới sực nhớ ra. Cậu là đang muốn lấy gỗ màu xanh lá để làm giáp gỗ đúng không? Thế thì chúng ta phải thương lượng kỹ lại về giá cả rồi. Tinh Lạc suy nghĩ một lúc. Giá cả thì không có gì để thương lượng cả. Nhưng tôi có thể hứa với cậu một điều. Trước khi bộ giáp gỗ của cậu được bán đi, tôi sẽ không tung hàng ra. Như vậy tương đương với việc cậu có thể chọn tài nguyên tốt nhất để giao dịch. Uông Dương muốn tranh thủ thêm chút lợi ích. Thành giao, nhưng tôi muốn đổi thêm 3 bộ nữa. 6 phần gỗ xanh lá còn lại cũng đưa nốt cho cậu. Tinh Lạc thấy không kinh tế lắm. Thế không được, chênh lệch tận 10.000 tài nguyên. Trừ khi cậu bù thêm cho tôi thứ gì đó mới được. Uông Dương suy nghĩ một lát. Lấy vật tư của mình ra để gắn nợ. Đưa cậu 2 gói mì ăn liền. Chứ 2 ngày nay tôi ăn cũng Tinh Lạc vô cùng kinh hỉ, xịn thế. Đổi luôn, sao tôi lại chưa từng mở ra được cái này nhỉ? Mì ăn liền tôi cũng không phải tự mở ra mà là đổi từ chỗ một cô gái tên là cô ta đúng là tốt thật. Lại là cô ta. Tinh Lạc quay mắt đi gửi tin nhắn riêng cho Dương Gia Thụy. Cô có cần không? Dương Gia Thụy nhìn thấy tin nhắn thì vô cùng động lòng. Ôi, đồ tốt kìa. Tôi hiện tại vẫn đang dùng giáp gỗ loại thường. Anh cần bản vẽ gì hay vật tư cấp 2 nào loại dương bảo vật của mình? Anh xem cái này được không? Tinh Lạc nhìn vật phẩm, lúc dùng đó là bản vẽ. Đây là một loại vũ khí hạng nặng uy lực mạnh. Vừa có thể bắn đá lại vừa có thể bắn mũi tên nỏ cỡ lớn. Nhưng cô không được nói với Uông Dương là đổi với tôi nhé. Dương Gia Thụy hồi tưởng lại một chút. Ý anh là đại lão tất cả tân hả? Được rồi, tôi biết rồi. Ha ha ha, sau khi đổ về tay, Tinh Lạc kiểm tra vật liệu chế tạo súng nỏ lục. Gỗ lục S10, bình sắt XAU, gân thú S20, các nguyên liệu khác thì dễ nói. Gân thú. Hiện tại chỉ biết là hạ gục hung thủ mới tạm thời không có nguồn thu thập khác. Anh lập tức mở giao dịch để gom vật tư. Rất nhanh đã gom đủ 20 sợi gân thú và bắt đầu chế tạo hoàn tất. Hệ thống thông báo. Có muốn lắp đặt súng nỏ lên toa bọc thép không? Tinh Lạc đem súng nỏ lắp đặt ở vị trí phía sau có tầm nhìn tốt, tầm bắn đá 800m, tầm bắn tên nỏ 300m, đá nặng 5 kg. Phát hiện rào ngắn của lũ quái vật vừa vặn, thế là gỡ 5 cây rào ngắn xuống để làm đạn dự phòng. Đến nay, các loại vũ khí và vật tư cơ bản đã tuy rằng uy lực bắn phát một không bằng súng bắn tỉa, nhưng món vũ khí hạng nặng này dư sức đối phó với sau khi lắp xong súng nỏ. Tinh Lạc lại liên hệ với Diêu Dũng. Đại lão, giáp gỗ chất lượng màu xanh lá anh có lấy không? Diêu Dũng lập tức nhìn ra mối liên hệ trong đó. Tôi đã đổi từ chỗ Uông Dương rồi. Cậu ta đòi một thanh đao màu xanh lá. Đừng nói với tôi bộ giáp gỗ của cậu ta là đổi thở dài nhé. Anh mà đổi với tôi thì anh cũng phải giao ra thanh đường đao thôi. Mấy người làm ăn các người, xuống tay ai cũng đen tối cả. Thấy Uông Dương đã liên lạc với Diêu Dũng, Tinh Lạc không nói chuyện phiếm nữa. Tôi rút trước đây. Tinh Lạc đang suy nghĩ xem có thể đổi tin nhắn của Uông Dương gửi tới. Đổi xong rồi, cậu có thể treo lên bán được rồi. Tinh Lạc có chút kinh ngạc. Cậu xấu xa thật đấy. Tôi lúc nào cũng theo dõi kênh thế giới, vài vị đại lão tôi đều quen biết cả. Điều này rất quan trọng. Tinh Lạc cực kỳ ít khi để ý tới chuyện. Anh liền mở kênh giao dịch ra, treo một bộ giáp gỗ màu xanh lá lên, ghi rõ yêu cầu đổi bản vẽ màu xanh lá hoặc bản vẽ vĩnh viễn màu trắng. Ai có nhu cầu nhắn tin riêng. Hiện tại Tinh Lạc đã sở hữu 10 loại bản vẽ bản chế tạo màu xanh lá và 3 loại bản vẽ vĩnh viễn màu xanh lá. Mình bây giờ đang rất cần một bản vẽ vĩnh viễn màu xanh lá có thể chế tạo hàng loạt. Cần phải tích lũy đủ 1000 lần chế tạo vật phẩm màu xanh lá mới có thể nâng cấp. Các bản vẽ hiện có không thể giúp hoàn thành mục tiêu nâng cấp trong thời gian quá. Đúng lúc này, Mã Long ở đây có một bản vẽ vĩnh viễn màu xanh lá. Có thể đổi vật tư với cậu không? Tinh Lạc bấm vào xem thử. Món đồ đối phương đưa ra là bản vẽ vĩnh viễn thủy tinh màu xanh lá. Anh không chút do dự đồng ý, đổi. Tôi có một yêu cầu. Tôi sắp sửa tới mốc 100 km rồi. Tôi nghe nói mốc 100 km rất nguy hiểm. Ngoài ra gỗ ra, tôi còn muốn thêm 5 phần thuốc kim, 10 phần thịt nướng, 10 lít nước và một món vũ khí. Tinh Lạc suy nghĩ một chút. Tuy rằng đòi hỏi hơi nhiều,
Nhưng bản vẽ của cậu ta xứng đáng với cái giá này. Tinh Lạc hoàn thành giao dịch, đổi thành công lấy bản vẽ chế tạo khóa công thức. Để chế tạo thủy tinh cần 4 phần mảnh thủy tinh vỡ cộng với 1 phần nhựa. Dù sao thì mục tiêu của mọi người đều là đến nhà ga cách đây 600 km. Chính vì là vật phẩm thiết yếu cho nên chúng ta mới phải kiểm soát giá cả ở mức hợp lý. Như vậy mọi người mới đều mua nổi chứ. Tinh Lạc người anh em, tư duy này của cậu sai rồi. Phải biết rằng phần lớn mọi người đều không thể tới được. Cậu vẫn chưa biết đúng không? Hiện tại khu của chúng ta vẫn còn mấy trăm người đang chôn chân tại chỗ chờ cứu. Bây giờ không bán giá cao, về sau lỡ có ai mở ra bản vẽ chế tạo than củi thì việc làm ăn của chúng ta sẽ khó sống đấy. Chính vì như vậy nên chúng ta càng phải tăng giá lên, có thể mới ăn được miếng thịt đầu tiên béo bở nhất. Không phải sao? Tôi không tán thành việc tăng giá. Nếu anh muốn thì tự đi mà tăng giá một mình. Tinh Lạc cảm thấy Ngụy Nhiên đã bị lợi ích làm mờ mắt rồi. Những người hiện tại cần than củi đều là nhóm người có thực lực mạnh nhất. Dù không ngại đắc tội với những kẻ sắp bị đào thải, nhưng với những khách hàng chất lượng này, cơ hội hợp tác sau này còn rất lớn. Cậu tiếp tục nướng thịt. Khi Tinh Lạc nướng xong miếng thịt, cậu phát hiện vận may của mình cuối cùng đã chuyển sang màu xanh lam. Cậu đi thu nhận đầu tàu hỏa hơi nước nhỏ rách nát. Bạn có thể tích hợp nó vào đoàn tàu của mình. Tinh Lạc tận dụng lúc vận may đi mở dương sắt. Quay lại, cậu mở cả 3 chiếc linh kiện tàu hỏa. Đầu tàu hỏa hơi nước nhỏ rách nát. Có móc nối vào đầu tàu của bạn không? Tinh Lạc chọn có. 2 toa xe ngay lập tức được nối liền với nhau. Đầu tàu hỏa hơi nước nhỏ rách nát. Tốc độ di chuyển không đến 20 nồi hơi, không có nhiên liệu nước cho đầu tàu, không có nước dự trữ không 100 chỉ với chút lượng nước từ máy ngưng tụ nước của mình. Liệu có đủ cho cái đầu tàu này dùng đúng không? Rồi, Diêu Dũng làm sao kiếm được nước nhỉ? Tinh Lạc chợt nhớ tới vị đại lão tất cả như anh ta có nước. Tuy rằng không uống được, nhưng châm vào đầu tàu hỏa chắc là không có vấn đề gì. Mở giao diện giao dịch ra, người tên Ung Dương kia vẫn đang bán nước. 1/500ml nước đã qua lọc, đổi lấy 5 khúc gỗ hoặc 5 thỏi sắt. Anh ta cứ giữ khư cái vũng nước đó không đi đâu à? Người tốt mà Cung Dương huynh đệ, nước của anh bớt chút đi, dù sao cũng có uống được đâu. 1 phần gỗ đổi lấy 1 phần nước, cậu tính toán thế thì không quá rồi. Tôi bây giờ vì cái đầm nước này mà cả ngày không thèm di chuyển chỉ để đợi các cậu thôi đấy. Cậu cũng lấy được động cơ hơi nước rồi đúng không? Tôi nói cho cậu biết, ngay cả Diêu Dũng cũng phải đổi 4 khúc gỗ lấy 1 phần nước đấy. Để cho cậu cũng giá này thôi. Tôi biết cậu mà, đồ cậu bán ra không hề ít. Cậu đâu có thiếu tài nguyên. Nói cho cậu hay, bây giờ nước cũng không còn nhiều đâu. Hơn nữa một lát nữa là tôi xuất phát lúc rồi. Đó sau này muốn mua nước cũng không có đâu. Tinh Lạc bất lực, nhìn lại bản thân vất vả làm ăn, cả ngày mới kiếm được hơn 300 hơn 20 thỏi sắt và mấy tấm bản vẽ. Nếu chỗ này đem đổi lấy nước hết thì chẳng phải đưa hết gỗ cho anh nhiều tài nguyên thế cũng chẳng mang đi hết được. Cứ thêm 2 phần tài nguyên là giảm mất không ạ? Cậu không biết à? Anh lừa người, tôi không có một ai. Đệch, hóa ra là thật à? Tôi thật sự chịu luôn rồi. Chẳng lẽ nhiều người giao dịch với cậu như vậy mà không có ai nói cho cậu biết điều này sao? Không sao, tôi đổi sang một số thứ trọng lượng nhẹ, nhưng giá trị cao ở khu giao dịch là được. Đợi tốc độ tăng lên rồi tôi lại đổi ngược lại. Tên nỏ của cậu khá tốt đấy. Thế này đi, tôi không lấy gỗ của cậu nữa, cậu đổi tên nỏ cho tôi đi. Được thôi, tôi cho anh 200 đổi lấy 100 lít nước. Chốt đơn, có điều tôi không có nhiều bình chứa thế đâu. Bình chứa phải do cậu tự cung cấp. Tôi cũng không có. Chẳng lẽ lại múc từng cốc đem đi. Dùng dương đi, một chiếc dương có thể chứa được 20 lít nước. Mới nhớ ra mình còn 4 chiếc dương đã mở, nhưng chưa xem qua. Trước tiên xem nhận được đã. Súng lục cổ xài chất lượng xanh lá S1. Lại có thể là một khẩu súng lục, hơn nữa còn là hàng chất lượng xanh lá. Tinh Lạc cầm trong tay, yêu thích không rời. Tuy rằng nó dùng cũng rất tốt, so với súng thì nó vẫn kém một chút. Và khẩu súng này thuộc phẩm chất xanh lá, cực kỳ da gì và này nọ. Cậu đeo bao súng bên hông. Tiếp tục xem chiếc dương. Chúc mừng nhận được bản vẽ máy xanh lá S1, đinh thép vách tá êm, thủy tinh S2. Tinh Lạc lập tức lấy ra đặt lên bàn chế tạo, phát hiện phụ kiện nâng cấp máy ngưng tụ nước của tàu hỏa. Có tiến hành nâng cấp máy ngưng tụ nước không? Tinh Lạc chọn có. Máy ngưng tụ nước trên xe liền được thay thế. Máy ngưng tụ nước màu trắng cũ tất nhiên là không phân tách rồi. Cái máy ngưng tụ nước này ít nhất cũng đổi được một bản vẽ màu xanh lá. Chiếc dương thứ 3 nhận được dầu nhất cờ dưới S1. Thứ này có thể tăng tốc độ của đầu tàu hỏa, là một món đồ tốt. Chiếc dương thứ 4 cuộn giấy sửa chữa tàu hỏa. Tinh Lạc lấy cuộn giấy ra, suy nghĩ một chút rồi dùng thẳng lên đầu tàu hỏa. Tốc độ tối đa tăng từ 20 km lên 25 km. Thế này thì đến nhà ga dễ như trở bàn tay. Tinh Lạc lại lấy dầu nhất ra dùng cho đầu tàu hỏa.
Tốc độ của đầu tàu hơi nước nhỏ liền biến thành 30 km/h. Haha, từ nay không cần lo tốc độ không đủ nữa rồi. Nếu không phải sợ bỏ lỡ các thì cậu đã muốn xuất phát ngay trong đêm rồi. Cơ mà cứ mỗi 5 km lại phải dừng xe một lần. Vẫn khá là phiền phức. Tinh Lạc gửi 3 chiếc dương cho Uông Dương. Uông Dương rất nhanh đã đổ cho Tinh Lạc làm cho anh ta 120 mũi tên phải đảo qua đảo lại 2 lần giao dịch mới hoàn thành. Tinh Lạc cho 10 phần than củi vào máy, sau đó khởi động nồi hơi. Theo sự vận hành của nồi hơi, Tinh Lạc phát hiện nồi hơi tiêu hao 4 phần than củi mỗi giờ, tiêu hao 4 lít nước mỗi giờ. Nhưng trong đó máy ngưng tụ nước có thể thu hồi lại được 3 lít. Nói cách khác, ngay cả bây giờ không chỉ đốt nồi hơi thôi, Tinh Lạc cũng có thể biến 100 lít nước thành 70 làm lít nước tinh khiết. Nếu nước độc của Uông Dương thì đã nước trong 2 túi nước của quái vật chắc cũng dùng được tốt. Tinh Lạc đổ luôn nước trong 2 túi nước đó vào, đoán chừng theo ý đồ của trò chơi. Nguồn nước trong nồi hơi nước này chính là cần phải chỉ tiếc là mỗi giờ chỉ chuyển hóa được 3 lít. Nếu không thì phát tài to rồi. Hiện tại máy ngưng tụ nước có thể lưu trữ tối đa 50 lít nước tinh khiết. Tinh Lạc dự định đêm nay sẽ không tắt lửa động cơ hơi nước để chuyển hóa thêm nhiều nước tinh khiết một chút. Bây giờ mới có 9 giờ. Nếu ngày mai 6 giờ trời sáng thì tức là có 9 tiếng đồng hồ. Đủ để tích trữ được tới 27 lít nước. Nghĩ đến đây, Tinh Lạc lại liên hệ với Uông Dương một lần nữa. Đổi cho tôi thêm 100 lít nước nữa đi. Tôi sợ đến lúc đó không đủ dùng. Cho cậu nước thì được, nhưng cậu phải giúp tôi đem đống nguyên liệu trong tay chế tạo hết thành tên nỏ. Hoặc là đổi cho tôi thức ăn có giá trị tương đương, nước sạch hoặc là vũ khí. Mắt Tinh Lạc sáng lên. Được chứ, 1 phần gỗ và 1 phần thỏi sắt. Anh muốn đổi bao nhiêu? Trước tiên đổi 300 mũi tên nỏ đã. Ngoài ra cậu có thức ăn, nước và vũ khí không? Tinh Lạc nhìn vào máy ngưng tụ nước của mình. Lúc này đã thu thập được hơn 3 lít nước rồi. Thức ăn thì có thịt nướng. Có thể cho anh 2 cân thịt. Nước của tôi cũng không nhiều, tối đa cho anh 1 lít. Vũ khí hả? Ở đây tôi có dao ngắn, dao găm, cung tên. Chắc anh cũng nghe nói rồi. Một nửa số dương báu trên đường đi đều có quái vật. Chỗ đồ này gộp lại, chốt giá 100 gỗ, ít 100 phần gỗ. Cậu nhìn xem, dao găm, dao ngắn và cung tên. 3 món đồ này chỉ có chỗ cậu mới có bán. Cộng lại với nhau ít nhất phải 200 gỗ mới được. Hừ, không được, đắt quá. Tối đa là 120, 150. Tôi còn phải giữ lại một ít để giá bán chắc chắn có thể bán được đắt hơn. Đổi luôn bản vẽ chế tạo thủy tinh đi. Cho cậu một con dao dựa còn chưa đủ sao? Đủ rồi, dù sao thủy tinh cũng không phải là vật phẩm thiết yếu, vũ khí lại là đồ thiết yếu, hiểu không hả? Hơn nữa sau khi đi hết 100 km, anh còn phải tìm tôi để chế tạo than củi đấy. Chúng ta sau này còn đầy cơ hội hợp tác. Tôi làm ăn vẫn rất công bằng mà. Được rồi, đổi thì đổi. Tôi bây giờ chỉ có mỗi cái xe đẩy. Có thủy tinh cũng vô dụng. Tin rằng con dao dựa này sẽ mang lại lợi cuối cùng. Dùng 2 phần thịt nướng, 1 lít nước cộng thêm 1 cây dao ngắn, 1 con dao găm, 1 cây cung tên và 1 con dao dựa để đổi lấy 150 phần gỗ, 60 lít nước độc và 1 bản vẽ chế tạo cộng với giao dịch vừa rồi. Bây giờ cậu có 624 phần gỗ, 262 phần sắt. Tinh Lạc vào bản chế tạo 1 phần thủy tinh. Cần 1 phần than củi và 1 phần mảnh vỡ thủy tinh. Than củi thì không thiếu, nhưng mảnh thủy tinh vỡ thì chẳng còn lại 1 phần nào. Tinh Lạc ở giao diện giao dịch đi hỏi từng người một. Đa số mọi người đều chỉ muốn đổi nước. Tinh Lạc còn phát hiện ra rất nhiều người mở dương ra đều trúng nước liền các kiểu. Nhưng bản thân cậu mở ra phần lớn lại là bùa, nước và công cụ. Hiện tại khắp nơi đều là có người trả giá 20 phần nguyên liệu, nhưng 1 lít nước cũng không đổi nổi. Tinh Lạc liên hệ với những người này, giao dịch với mức giá 1 phần mảnh vỡ thủy tinh. Thực ra đối với đại đa số mọi người mà nói, chỉ cần có thể chạy được 7-80 cây số. Dù dương có dã thú không thèm lấy, chỉ lấy dương bình thường thì cũng mở được 7-8 cái. Ít nhất 1/3 số người không thiếu ăn thiếu uống. Số còn lại là do vận may quá kém hoặc là lười biếng. Những người này chỉ nghĩ đến việc chiếm hời, trong khi lại chẳng có tài nguyên để trao đổi. Cũng có 10 mấy người đã chạy tới mốc 100 km. Đây đều là các vị đại lão đang được mọi người săn đón. Nhưng khi hỏi họ về kinh nghiệm đoạn đường phía sau, đám người này lập tức đòi một khúc gỗ mới chịu kể. Tất cả đều bị Diêu Dũng làm cho hư hỏng. Con đủ nguyên liệu cho 4 phần thủy tinh. Tiến hành chế tạo thủy tinh, phát hiện linh kiện tàu hỏa, thủy tinh. Có lắp đặt linh kiện thủy tinh lên tàu hỏa không? Sau đó, các tấm kính thủy tinh được lắp lên cửa sổ tàu hỏa. Đoàn tàu của Tinh Lạc cuối cùng đã biến thành một không gian kín. Ban đêm nhiệt độ giảm xuống rất nhanh. Tinh Lạc sau khi có cửa sổ, nhiệt độ trên xe đã tăng lên vài độ. Dù nếu thật sự có mạnh khi cửa gỗ và thủy tinh này cũng chẳng chống đỡ được bao lâu mà một không gian kín mang lại, vẫn khiến người ta thấy vô cùng vững tâm. Trước khi đi ngủ,
Tinh Lạc gửi cho Diêu Dũng một tin nhắn riêng. Đại Lão đã tới đâu rồi? Hiện tại đến mốc 196 km xem sân ga mốc 200 km. Đại Lão đỉnh chuẩn đấy. Tôi mới vừa tới mốc 100 km. Anh đã tới 200 rồi. Có kinh nghiệm gì có thể chia sẻ không? Giá cũ, một khúc gỗ. Tinh Lạc bất lực, giao dịch một khúc gỗ qua. Xin Đại Lão chỉ giáo. Sau 100 km, dương báo sẽ không còn đứng yên cố định nữa. Sẽ có quái vật lắc xe đẩy tấn công cậu từ hai phía sau và phía trước. Chủ yếu vẫn là từ phía sau. Sau khi cậu đánh bại đối phương, thì có thể lấy được dương trên xe của chúng. Còn nữa là có một loại quái vật cưỡi sói xám đuổi theo xe. Cậu cũng phải tin điều này. Thức ăn mở ra từ các dương phía sau đang giảm dần. Linh kiện xe cộ thì tăng lên. Hơn nữa cứ cách 10 km lại có. Còn một điều nữa, những chiếc xe đẩy đó đều có thể nối liền vào đoàn tàu. Cứ một chiếc xe sẽ giảm mất 1 km tốc độ. Một khúc gỗ này bỏ ra khá là đáng giá. Trách không được các vị đại lão kia. Rõ ràng là có nhiều thức ăn như vậy, nhưng lại không đem ra giao dịch. Hóa ra thức ăn mở ra từ dương phía sau đã ít đi, sẽ có không ít người dùng gỗ để đổi lấy. Thông tin, Tinh Lạc cũng quyết định trước khi tìm được nguồn thức ăn sau này, trừ khi có thứ thật sự có giá trị, bằng không sẽ không dễ dàng đem thức ăn ra. Thế còn nước thì sao? Nước cũng ít đi. Nước thì cướp túi nước của quái vật tuy không uống nhưng có thể dùng nó để đổ vào động cơ hơi nước. Có điều tỷ lệ rơi túi nước hơi thấp. Hai con quái vật chỉ có một con mang túi nước, nhưng muốn khởi động động cơ hơi nước, 1 tiếng đồng hồ phải tiêu hao 2 lít nước. Tôi nếu không phải tìm vị đại lão tất cả tân kia đổi lấy một ít nước độc thì tôi cũng chẳng dám mở động cơ hơi nước. Anh có máy ngưng tụ nước không? Không, tôi đang thừa một cái đây. Mỗi giờ có thể thu hồi 1 lít nước. Nếu nối vào động cơ hơi nước xong, đoán chừng mỗi giờ có thể thu hồi 2 lít. Muốn đổi một bản vẽ chế tạo vĩnh viễn chất lượng xanh lá. Đệch, đồ tốt đấy. Nhưng bản vẽ vĩnh viễn màu xanh lá, cái giá này anh hét quá hớp rồi. Biến nước sôi thành nước có thể uống được. Nước kiếm được cả ngày mai, đủ để cậu đổi lấy rất nhiều thứ. Hơn nữa nước ngày mai chắc chắn sẽ quý giá hơn hôm nay. Cậu nói đúng không? Được, anh giỏi lắm. Tôi ở đây có một bản vẽ quạt điện. Chất lượng xanh lá. Là do tôi mở dương sắt ở mốc 100 km chắc chắn sẽ có thị trường không nhỏ. Đổi không? Tinh Lạc do dự một chút. Chốt đơn. Tinh Lạc đem máy ngưng tụ bản vẽ quạt điện chất lượng xanh lá. Tuy rằng phải chế tạo 1000 cái quạt điện mới có thể nâng cấp, nhưng cái thời tiết quỷ quái này thì vẫn rất cái quạt điện. Tất nhiên, tiền đề là phải có điện trước đã. Quạt điện đến xanh lá. 2 phần sắt cộng 1 phần gỗ cộng 1 phần đồng, cộng 1 phần linh kiện chế tạo. 1 phần đồng tôi còn chưa nhìn thấy bao giờ. Đoán chừng đoạn đường phía sau mới có. Chẳng biết ai hời hơn ai nữa. Sau khi đổi món đồ này xong, Tinh Lạc chuẩn bị đi ngủ. Phải mau ngủ thôi, ngày mai còn phải dậy sớm nữa. Hôm nay lắp cần gạt cả một ngày. Mệt chết đi được. Trước khi ngủ lại móc xe màu trắng, mọi sự thuận lợi. Đi ngủ thôi. Ngày thứ 2, bầu trời vừa mới hửng chút ánh bình minh. Tinh Lạc bắt đầu nướng thịt. Động cơ hơi nước đã vận hành suốt cả đêm. Trong thùng trữ nước đã có 32 lít nước rồi. Tinh Lạc xa xỉ uống liền tù tí 2 cốc đầy. 1 lít nước trôi xuống bụng, cảm giác cả người như được sống lại. Tinh Lạc xuống xe, chăm chú ngắm nhìn đoàn tàu nhỏ của mình. Cộng cả đầu tàu thì mới chỉ có 2 toa. Sau khi ăn no uống đủ, Tinh Lạc vào số xuất phát. Cả đoàn tàu bắt đầu chuyển động xinh xịch. Cái đầu tàu này thế mà lại có cả Tinh Lạc định kéo thử. Nghĩ lại thì thôi bỏ đi, không nên thử làm gì. Quái vật tàu hỏa sau khi khởi động liền từ từ tăng tốc. Chưa đầy 5 phút, tốc độ đã đạt tới 20, đoán chừng khoảng 20 phút nữa. Quái vật mà Diêu Dũng nói chắc sẽ tới thôi. Tinh Lạc nắm chặt kính viễn vọng, quan sát đến từ phía trước và phía sau thì còn có thể hiểu được. Chứ đến từ hai bên sườn là có chẳng lẽ cái xe đầy đó còn có thể chạy lệch khỏi đường ray à? Đi tiếp được 15-16 phút, Tinh Lạc nhìn thấy phía trước đột nhiên xuất hiện một đường ray tách thành 2 đường. Phía trước, 2 con quái vật đang đứng trên một chiếc xe đẩy nhỏ. Quái vật ra sức lắc cần gạt. Nhìn thấy tàu hỏa của Tinh Lạc, cầm cây giáo dài lên cầm gạt hướng về phía Tinh Lạc dương nỏ ngắm chuẩn. Đợi quái vật lại gần, một phát tiễn liền tiễn nó đi chầu ông vải. Con cầm giáo vừa chết, cậu đang định ngắm chuẩn tiết thì con quái vật còn lại đã lao vút tới. Tinh Lạc bắn một phát trúng ngay quái vật. Quái vật ngã từ trên không. Tinh Lạc dừng xe, đi lại lấy đồ trên xe đẩy. Tinh Lạc cất giường gỗ đi, nhặt 6 đồng tiền đồng dưới đất lên. Cuối cùng, Tinh Lạc đánh giá chiếc xe sàn Diêu Dũng nói có thể móc vào sau nhưng xe, sẽ ảnh hưởng tới tốc độ. Hiện tại tốc độ của tôi là 24 km. Móc thêm 1-2 toa xe nữa chắc không thành vấn đề. Đây đã là trò chơi sinh tồn trên tàu hỏa. Nếu chỉ có một đầu tàu và một toa xe thì chắc chắn chẳng có ý nghĩa gì. Tàu hỏa tiếp tục chạy. Lần này tốc độ tối đa chỉ còn 23 từ 6 giờ sáng xuất phát đến 8 giờ tối trời tối. Ở giữa có 14 tiếng đồng hồ, phía sau còn những 500 km.
Một ngày đi 250. Nói cách khác, 1 tiếng đồng hồ ít nhất phải đi được 22 đi các yếu tố ngoài ý mới muốn. được. Tôi cũng chỉ có thể móc thêm một toa nữa thôi. Nhưng nếu ban đêm cũng tiếp tục di chuyển thì sẽ không cần lo không tới được nhà ga nữa. Hơn nữa phía sau chưa chắc đã không có cách để tăng tốc. Tàu hỏa tiếp tục lao về phía trước. Tinh Lạc gặp phải một đoạn xuống dốc, tốc độ của xe có lúc vọt lên tới 40, nhanh chóng đã tới mốc 120 km. Lần này bên sườn không xuất hiện đường ray. Nhưng ở phía sau kia, cái xe đẩy đang bắn ra tia lửa tung tóe kia bằng tay mà cũng đuổi kịp được tôi á. Trên chiếc xe đẩy phía sau, Tinh Lạc nhìn vào chiếc xe đẩy hò hét đòi xông lên, rồi lại nhìn sang hệ thống. Vui lòng chọn phân tách hoặc gộp lại. Thế thì tôi chắc chắn chọn gộp lại. Sau khi gộp lại, nó biến thành một toa xe lớn giống hệt như toa thứ hai. Xem ra tốc độ cũng không bị ảnh chỉ giảm đi một chút. Tàu hỏa tiếp tục tiến về phía trước. Đến lúc 7 giờ, Tinh Lạc đã tới mốc 130 phía sau đuổi tới. Lần này tới là kỵ sĩ quái vật cưỡi chó, cung thủ và quái vật lính trên xe của bọn chúng còn có một chiếc dương sắt cao cấp. Tinh Lạc ngắm chuẩn kỵ sĩ quái vật chủ lực. Ngay khoảnh khắc đối phương nhảy lên, một phát bắn chết luôn thú cưỡi của nó. Cưỡi chó có ngày rách quần nhé biết chưa? 3 con quái vật ngã nhào thành một đống. Trong lúc 3 con quái vật nhảy lên toa xe thứ hai, Tinh Lạc và tên cung thủ đấu nỏ với nhau. Tinh Lạc nghiêng người né được mũi tên này. Tên kỵ sĩ mất chó, cầm cây mã tấu gầm rú lao lên. Bên ngoài có 2 con quái vật, bắn chết một con. Con còn lại đoán chừng sẽ định lao. Chẳng lẽ khẩu súng lục của mình hôm nay phải khá đanh rồi. Tinh Lạc nghe thấy tên kỵ sĩ cho thế mà lại bò lên nóc. Đám nóc xe của Tinh Lạc kêu rầm rầm. Cũng may không xe là hàng phẩm chất xanh lá, tạm thời chưa có nguy hiểm gì. Vốn dĩ đang nghĩ cách làm sao để tiêu diệt từng con một, không ngờ hai đứa tụi nó lại tự tách nhau ra. Tinh Lạc mở cửa nâng nỏ. Con quái vật đang cầm giáo dài định đâm cửa chưa kịp định thần đã bị Tinh Lạc xử đẹp. Trong xe một con quái vật đang cầm đao mà bị sức một mày đến cho ông cuộn giấy sửa chữa a. Nhìn thấy Tinh Lạc nhảy ra, con quái vật vung đao lao thẳng xuống. Tinh Lạc giương nỏ bắn luôn. Quái vật bay ngược trở lại va vào tên kỵ sĩ chó này thế mà lại rơi ra 3 túi nước tiền đồng. Xem ra hẳn là hàng cộng với 6 đồng tiền đồng của 2 con quái vật kia. Tôi đã có 48 đồng tiền đồng rồi. Kéo dương lên toa xe. Vũ khí đều treo lên sàn giao dịch. Một bộ cung tên đổi lấy 3 phần đinh sắt, 3 phần thủy tinh, 1 phần đồng. Dao ngắn 4 cây đổi lấy 2 phần thành gỗ. Theo việc, ngày càng có nhiều người đến mốc 100 km, số người có vũ khí sẽ tăng lên. Chi bằng đổi thành tài nguyên cho thực tế. Ma tàu cứ giữ lại đã, lần sau gặp phải tình huống như thế này, vẫn cần phải có một món vũ khí cận chiến. Đạn dược quý giá. Trong trường hợp chưa có bản vẽ chế thì vẫn nên tiết kiệm mà dùng. Giấy vệ sinh bán hết sạch rồi. Tinh Lạc vội vàng làm thêm một đợt kiểm tra đầu tàu. Nước trong thùng nước bên trong đã tiêu hao mất 48 lít. Tinh Lạc đổ đầy lại thùng nước. Mặt trời lên, nhiệt độ bắt đầu tăng mạnh. Trên kênh Thế giới ngập tràn các tin nhắn. Đến 9 giờ máy ngưng tụ nước có thể gom đầy. Nhiệt độ cũng có thể tăng lên tầm 40 độ. Đây chính là thời cơ tốt để bán nước. Tinh Lạc quay lại xử lý con chó kia. Có phân tách con chó này không? Phân tách, thịt chó 500 g S11, hơn 10 cân sẽ đủ cho một người ăn rồi. Tinh Lạc chọn giữ lại. Tuy rằng ảnh hưởng tới tốc độ, nhưng nếu quái vật lại từ phía sau xông lên thì thời gian phản ứng sẽ nhiều hơn. Tinh Lạc nhìn thấy cửa xe bị chém ra mấy vết hằn màu trắng. Nếu bị chém thêm vài lần giấy sửa chữa thì hơi lãng phí. Hay là chế tạo lại cái mới nhỉ? Bản vẽ cũng khá là chân quý. Tinh Lạc nghĩ thầm. Lũ quái vật này đều đến từ trước sau và hai bên sườn. Tàu hỏa của mình chạy một ngày một đêm có thể nuốt gọn 300 km. Trước khi trời tối ngày mai là có thể tới nhà ga rồi. Giao dịch sợ cái búa ấy. Vũ khí treo lên đều đã bán sạch bách. Hơn nữa những người khác cũng bắt đầu đem vũ khí ra bán tông bán tháo. 4 phần gỗ đổi lấy 1 phần than củi và động cơ hơi nước. Hiệu suất của động cơ hơi nước có thể đạt tới hơn 80. Tinh Lạc trực tiếp treo lên 100 phần. Tin nhắn vừa phát đi, trước mắt một cái than củi đã vơi mất 80 phần. Tinh Lạc lại chế tạo tiếp 200 phần treo lên. Xe hỏa sau khi không cần quay tay nữa, Tinh Lạc có khối thời gian để chế tạo đồ đạc, luôn duy trì số lượng than củi treo ở mức khoảng 130 đến 140 phần. Hiện tại xem ra những mặt hàng tiêu hao như than củi và giấy vệ sinh thì việc làm ăn bán tên nỏ thì có Ung Dương cạnh tranh. Dù sao trong tay anh ta giá cả lại linh hoạt. Trên kênh Thế giới nhu cầu mua nước bẩn tăng lên, nhưng Ung Dương đã xuất phát rồi. Nước bẩn giờ chẳng có ai bán. Túi nước quái vật đều là tài nguyên khan hiếm. Đã tới mốc 140 km rồi. Hiện tại trong tay đã tích lũy được hơn 1000 phần. Phải xem lần này quái vật đến từ hướng nào. Tinh Lạc quan sát bốn phía. Lần này hai bên sườn không xuất hiện đường dây hỏa xa. Thế nhưng ở ngay trước đầu xe lại có 3 con quái vật da đỏ đang đứng trên một chiếc xe đầy sàn phẳng nhảy nhót tưng tưng. Mẹ kiếp lũ này, đừng có làm tông hỏng đầu tàu hỏa của tao đấy.
Tinh Lạc vội vàng giảm tốc đạp phanh. Cuối cùng hai xe vẫn đâm sầm vào nhau. Ba con quái vật nhảy phóc một cái lên đầu tàu, rồi lại bị bỏng chóc ra phải nhảy ngược trở lại. Ba con quái vật nhảy xuống xe lao vào sát phạt Tinh Lạc. Tinh Lạc giơ tay bắn một phát nỏ hạ gục một con, ngắm chuẩn bắn tiếp hạ thêm một con nữa. Lúc này con quái vật cuối cùng đã lao tới sát sạt. Ha ha ha, Tinh Lạc nhảy xuống xe, thấy nó sắp đuổi kịp sau. Cậu bất ngờ quay người bắn một phát súng tiễn biệt nó luôn. Hơ, ngoài 7 bước súng nhanh, trong vòng 7 bước súng nhặt được 9 đồng tiền đồng và một túi thu hồi dương gỗ. Lại vào bảng điều khiển gộp toa xe tàu hỏa của Tinh Lạc đã biến thành một đầu tàu, kéo theo 3 toa xe. Bây giờ trông mới ra dáng một đoàn tàu hỏa giao diện toa xe thế mà vẫn còn có thể suy nghĩ một lát. Cậu chọn gộp luôn. 2 toa xe gộp lại xong biến thành một toa sàn phẳng lớn. Toa xe này mới đúng là dáng dấp của toa tàu hỏa thực sự. Trên xe của Tinh Lạc lúc này đã chất đống 4 chiếc dương. Nhưng vận may màu xanh lam vẫn chưa xuất hiện trở lại. Chắc là do hôm nay tốc độ xe chạy nhanh quá, tiếp tục nổ máy cho xe chạy. Tinh Lạc tìm đến Diêu Dũng gửi tin nhắn riêng. Đại lão, ở mốc 150 km lại là cái gì? Còn sau mốc 200 km tăng giá là những gì vậy anh? 2 khúc gỗ hoặc một thỏi sắt hoặc một phần linh kiện để đổi lấy thông tin. Tinh Lạc chuyển khoản qua. Đây là 3 câu hỏi của cậu liền, chứ không phải một đâu đấy. Tính cho cậu giá chiết khấu 5 khúc gỗ, gửi thêm 3 khúc nữa qua đây. Tinh Lạc cũng không thiếu gì 3 khúc gỗ này, liền chuyển qua cho anh ta. Ở mốc 150 km, 200 km là hang ổ quái vật tại chỗ. Sau mốc 200 km sẽ cảm ơn đại lão đã chia sẻ kinh nghiệm. Cậu cũng khá đấy. Xem ra cậu sắp đuổi tới mốc 150 km rồi. Bám đuổi nhanh thật nha. 5 con quái vật, 2 con chó. Trước khi bọn chúng tới được cửa xe, mình chắc là bắn được 2 con chó trước, rồi có thể bắn chết thêm một con, là một chọi 4. Cái cửa này của mình đoán chừng là không trụ nổi rồi. Rất nhanh đã tới mốc 150 km. Trước khi chúng tiếp cận được đoàn tàu của Tinh Lạc đã giải quyết xong lại bắn chết tiếp một con đang đứng bắn tên. Sau đó đóng sập cửa lại. Rầm một tiếng, một hòn đá đập trúng cửa xe của Tinh Lạc. Một con quái vật đã leo được lên nóc đang đập cửa rầm rầm. Tinh Lạc đột ngột mở phăng cửa xe, dùng nỏ bắn chết con đứng trước. Con cầm giáo đứng sau cũng bị lực bắn kéo văng theo ra ngoài. Tinh Lạc vội vàng đóng cửa lại lần nữa. Trên cửa lại truyền đến tiếng đập thình thịch. Đột nhiên Tinh Lạc nghe thấy tiếng xoảng một cái. Tên cầm dao găm đã lăn từ cửa sổ vào trong xe. Đạch mợ, dám đập kính thủy tinh của ông. Tên lính trưởng thương phía sau tông vỡ tan thành chiếc cửa gỗ. Tinh Lạc đau lòng nhìn cái cửa gỗ, ngắm chuẩn, một phát đoạt mạng luôn tên cầm giáo dài. Tinh Lạc nhìn thấy tên ném đá không dám tiến lên, liền tiện tay bồi thêm một phát nỏ tiễn nó đi luôn. Thu hồi dao găm và tiền đồng lại, ném xác quái vật ra ngoài xe. Cái thứ quỷ này hệ thống mặc định là không cho phân tách. Và lại nhìn bộ dạng của nó cũng chẳng có tí thịt nào. Cộng với 57 đồng tiền đồng đang có trong tay, bây giờ tôi đã có 76 đồng tiền đồng rồi. Túi nước rơi ra được 5 cái. Bây giờ Tinh Lạc đã có 13 cái túi nước quái vật. Xem ra thế này, thực ra động cơ hơi nước dùng nước cũng không đến mức khan hiếm lắm. Động cơ hơi nước chắc đều giống như mỗi giờ tiêu hao 2 lít nước. Cất dọn vũ khí của quái vật xong, tiến hành phân tách 2 con chó. Thu cất dương báo gọn gàng. Tinh Lạc đã tích đống được 5 chiếc dương rồi. Chiếc xe đầy mới kiếm được cứ móc tạm. Tinh Lạc liếc nhìn thẻ vô sự màu xanh lam, mở dương. Chúc mừng nhận được bản vẽ kim thương xanh lá S1 vĩnh viễn. Giá trị của món đồ này mới gọi là siêu to khủng lồ. Vừa nãy Diêu Dũng còn kiếm được một phần kim thương dược. Bây giờ xem ra vận may của mình còn đỉnh hơn nhiều. Kể từ sau mốc 100 km, đoán chừng số người bị thương chảy máu chất dược này tuyệt đối là loại tiền tệ cứng lưu thông mạnh. Chế tạo kim thương dược cần than củi, thảo dược mỗi thứ thì có sẵn rồi, còn thảo dược. Không biết cái cây nhục thung dung này có được tính không nhỉ? Tinh Lạc bỏ nhục thung dung vào bàn bắt đầu chế tạo. Nhận được kim thương dược. Tại sao lại không phải là kim thương dược phẩm chất xanh lá nhỉ? Là do cần nguyên liệu phẩm chất xanh lá hay một vòng trên giao diện giao dịch? Có 3 người đang giao bán thảo dược, một người đổi lấy nước, một người đổi lấy nước và thức ăn, người còn lại đổi lấy vũ khí. Tinh Lạc liền liên hệ với người đầu tiên. Một cốc nước 500ml đổi lấy thảo dược của anh nhé. Tôi sắp chết khát đến nơi rồi. Tinh Lạc đem nước giao dịch qua, tiếp tục thương lượng với người thứ hai. Thảo dược của anh hoặc là chỉ đổi được một phần nước, hoặc là một phần thức ăn, hoặc là mỗi thứ một nửa phần. Anh chọn đi, anh bố thí cho ăn mày đấy à? Sắc mặt Tinh Lạc thay đổi luôn, liền cho luôn gã này vào danh sách đen. Người cuối cùng tiếp tục liên hệ với đối muốn một món dài dài một chút. Có giáo dài không? Chỉ có một cây giáo ngắn thôi, loại dài 1 mét vuông do quái vật sử dụng ấy. Đổi luôn. Tinh Lạc đổi được 2 phần thảo dược, tiếp tục chế tạo tương đương vật liệu cần thiết cho một tấm kính.
Nếu đã gom đủ tất cả, cậu liền bắt tay vào chế tạo. Trước tiên thay toàn bộ kính của toa xe mình thành phẩm chất màu xanh lá. Tinh Lạc kiểm tra thuộc tính. Kính xanh lá có thể chống lại các cuộc tấn công bằng vũ khí thông thường. Điều này có nghĩa là vũ khí của quái vật sẽ không thể dễ dàng đập vỡ kính toa xe nữa. Cậu nhìn toa xe trồng trọt đang để trống. Hiện tại, lợi nhuận từ việc trồng trọt kém xa so với việc tích trữ thì trên toàn mạng lưới chỉ có Dương Gia Duệ là đã mở khóa được hạt giống hạt. Nguồn tài nguyên hạt giống quá khan hiếm. Lại qua 1 giờ nữa, biển báo vô sự cuối cùng cũng là mới ra màu. May mắn thay, Tinh Lạc lập tức mở dương. Trong dương mở ra vật tư, bản vẽ chế tạo máy phát điện màu xanh lá X1, khởi động xanh lá X12, khảo sát X16, như X6U. Bản vẽ máy phát điện cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Tinh Lạc đem 27 túi nước do quái vật rớt ra, đổ toàn bộ vào bồn nước, sau đó bắt đầu chế tạo máy phát điện. Phát hiện phụ kiện đoàn tàu, máy phát điện. Có muốn lắp đặt máy phát điện vào động cơ hơi nước không? Xác nhận, đáng tiếc là dự trữ đinh đồng không đủ, tạm thời không thể chế tạo quạt máy. Tinh Lạc khởi động đoàn tàu tiếp tục tiến lên. 2 giờ này, ước tính Diêu Dũng sắp đến mốc 300 km rồi. Tinh Lạc mở kênh chung. Phần lớn mọi người đều đang thảo luận về việc nâng cấp động cơ hơi nước. Có thể thấy phần lớn đội ngũ đã vượt qua mốc 100 km. Tài nguyên nước ngày càng khan hiếm. Cậu liền nhắn tin riêng cho Ung Dương để hỏi thăm tình hình. Bây giờ có bao nhiêu người vượt qua mốc 200 km rồi? Có 10 người rồi đó. Tạm biệt, hiện tại, những người chơi vượt qua 200 km đều sẽ chủ động thông báo thành tích. Để kiếm phí thông tin, nhóm người chơi hàng đầu này có thực lực mạnh mẽ, tâm tư cẩn mật. Muốn đổi lấy đinh đồng khan hiếm thì phải bỏ ra vật tư đủ hấp dẫn. Ngay sau đó, Tinh Lạc nhớ đến người chơi may mắn Dương Gia Duệ. Có thảo dược phẩm chất màu xanh lá và đinh đồng dư thừa không? Có 2 phần thảo dược, nhưng đinh đồng thì không có dư đâu. 1 phần thảo dược, xanh lá đổi 1 phần thuốc trị thương, đổi không? Vậy phải đổi thuốc trị thương màu xanh lá mới được nha. Tinh Lạc xoa xoa tay, bây giờ tôi chưa có. Cô đưa thảo dược cho tôi chế tạo xong sẽ đổi cho cô, thấy sao? Được chứ, đưa cả 2 phần thảo dược cho anh luôn. Tinh Lạc có chút bất ngờ, tính cách dễ dàng tin tưởng người khác này của Dương Gia Duệ thật sự rất hiếm thấy trong cuộc sinh tồn tàn khốc này. Sau đó, Tinh Lạc dùng 2 phần thảo dược chế tạo ra 10 phần thuốc trị thương xanh lá, giao 2 phần cho Dương Gia Duệ. Cô không sợ tôi lừa lấy thảo dược của cô rồi không trả lại sao? Không sợ. Tôi có thể cảm nhận được người khác là người tốt hay người xấu. Nếu anh lừa đồ của tôi thì tôi sẽ chặn anh. Ghét anh, những người mà tôi ghét đều sẽ gặp xui xẻo đó. Tinh Lạc dùng mình một cái, tuyệt đối không thể đắc tội với vị người chơi có vận may bùng nổ này. Tôi chỉ thuận miệng nói thôi, cô cứ yên tâm. Tuyệt đối không thành vấn đề, tôi còn có việc, đi trước đây. Tinh Lạc vội vàng rút lui, nhỡ cho cô nãi nãi này không vui thì thảm rồi. Cậu liền nhắn tin riêng cho Diêu Dũng, thuốc trị thương xanh lá đổi 2 thùng. Đổi không? Đổi, tôi sắp đến 300 km rồi. Thuốc trị thương này của cậu đến vừa đúng lúc, trong lòng tôi yên tâm hơn nhiều. Tinh Lạc khen ngợi đại lão lợi hại. Lúc ở 250 km tôi mở được một cuộn giấy sửa chữa, đã sửa lại đầu tàu một chút. Tốc độ tối đa của đầu tàu đang là 25 rồi, lại kiếm được 1 phần dầu máy thêm vào. Tốc độ đầu tàu đã lên 30 rồi. Tôi định tối nay sẽ vào ga, xem thử bên trong cái gọi là nhà ga rốt cuộc có gì. Sau khi nhận được 2 miếng đinh đồng, cậu lập tức chế tạo 2 chiếc quạt điện màu xanh lá. Trước tiên lắp một chiếc cho toa xe của mình. Hệ thống tự động kết nối nguồn điện. Sau khi bật công tắc, gió mát tràn ngập toa xe. Tinh Lạc lập tức nhắn tin riêng cho Dương Gia Duệ. Người đẹp, có cần quạt máy không? Anh có đồ tốt gì thế? Tuyệt quá. Tôi lấy cái này đổi với anh, nhưng nếu anh chế tạo ra thì phải cung cấp đạn cho tôi. Tinh Lạc nhìn rõ vật tư, vậy mà lại là bản vẽ chế tạo đạn vĩnh viễn. Bái phục đại lão Hỷ Vân. Không có đâu, tôi chỉ là may mắn hơn chút thôi. Tôi không phải đại lão, Diêu Dũng mới là đại lão. Anh ấy sắp đến 300 km rồi. Tinh Lạc cạn lời, cô thế này mà là tốt hơn một chút à? Cô là vận may bùng nổ mới đúng. Mê mơ, mẹ tôi cũng nói tôi là ngôi sao may mắn. Lúc mang thai tôi mọi chuyện đều thuận lợi. Đợi đến lúc tôi ra đời, bà ấy đã có tài sản qua hàng trăm triệu rồi. Bản vẽ này sau này chắc sẽ có ích lắm. Sao cô không tự dùng? Sau này đem đổi đồ cũng không tồi mà. Chế tạo phiền phức lắm, còn cần diêm tiêu, lưu huỳnh, đinh đồng và mấy loại vật liệu nữa. Tôi luôn cảm thấy phía sau còn có thứ tốt hơn. Người này của thực đáng sợ. Tinh Lạc nói lời cảm ơn, sau đó học bản vẽ chế tạo đạn. Mở khóa công thức. 1 diêm tiêu, 2 lưu huỳnh, 3 than củi, 1 đinh đồng, 100 viên đạn. Cậu định tiếp tục dùng thuốc trị thương để đổi đinh đồng, nhưng lại không rõ danh sách tất cả những người chơi đã vượt qua 200 km. Đành phải tiếp tục nhờ Ung Dương giúp đỡ. Những ai vượt qua 200 km rồi? 1 phần than củi. Tinh Lạc bất lực giao dịch, Ung Dương lập tức gửi danh sách. Tinh Lạc xem xong thì đặc biệt kinh ngạc. Ngoài Diêu Dũng, Dương Gia Duệ vậy mà cũng nằm trong danh sách top 10. Cậu lập tức nhắn tin riêng hỏi thăm 12 con quái vật ở mốc 200 km cô qua kiểu gì thế?
Phát súng đầu tiên tôi không bắn trúng tên phù thủy đó, trước khi hắn kịp tung ra vu thuật. Phát súng thứ hai tôi bắn trúng vu thuật của hắn, nó rớt xuống bầy quái vật đó. Đám quái vật bị phù thủy mang đi trong một đợt luôn. Tinh Lạc bắt được thông tin quan trọng, cô có súng, còn có rất nhiều đạn. Đúng vậy, súng lục bắn tốc độ, đạn phẩm chất màu xanh lá, còn hơn 100 viên cũng là màu xanh lá. Còn có tự động hiệu chỉnh sai số 1 mét nữa, dùng tốt lắm. Tinh Lạc mang vẻ mặt đầy nghi hoặc, hiệu chỉnh sai số là có ý gì? Nếu đạn rơi trong phạm 1 mét quanh cơ thể hắn, nó sẽ tự động điều chỉnh bắn trúng vào người hắn, kỳ diệu lắm. Tôi muốn tố cáo Dương Gia Duệ gian lận, sao lại có người nghịch thiên như vậy tồn tại chứ? Cậu đè nén sự bất lực trong lòng, gửi tin nhắn giao dịch cho 8 người còn lại. Thuốc trị thương trong tay cậu đã đổ cho Dương Gia Duệ 2 cái, Diêu Dũng 1 cái, cuối cùng còn lại 7 cái. Tinh Lạc định giữ lại 2 cái để dự phòng. Cuối cùng có 4 người chọn đổi. Thuận lợi thu hoạch được 8 phần đồng. Tinh Lạc lại hỏi xe Mai cần quạt điện, nhưng chỉ có Sở Âm mua. Tinh Lạc âm thầm ghi nhớ cái tên này, có thể mua được quạt điện, chứng tỏ đối phương đã có máy phát điện. Người như vậy xứng đáng để sau này kết giao nhiều hơn. Vật phẩm mà Sở Âm dùng để đổi quạt điện là một chiếc ba lô không gian màu xanh lá. Chiếc ba lô này có không gian bên trong 2 mét khối, lại không chiếm tải trọng. Có chiếc ba lô này, có thể mang theo nhiều đồ hơn bên mình rồi. Vì các loại công cụ trên xe làm giảm tốc, vận tốc chỉ còn 27,5 km/h. Đoàn tàu chạy đến 12 giờ trưa. Diêu Dũng đột nhiên gửi tin nhắn trên kênh chung. Cuối cùng cũng xong mốc 300 km. Ai muốn biết trước tin tức thì giá 1 viên đạn. Khẩu vị của Diêu Dũng ngày càng lớn rồi. Tôi tổng cộng chỉ có 30 viên đạn, ngày thường đều không nỡ đụng đến 1 viên. Tin nhắn này vừa đăng, người chơi các nơi thi nhau lên tiếng. Giá này cũng cao quá đi. Tôi chỉ mở ra được 10 viên đạn. Bản thân còn không nỡ dùng, các người lại có vũ khí nóng. Sao tôi vẫn còn dùng đại đao với trường mâu? Chuyện này không công bằng có đúng không? Đại lão đổi tin tức rồi miễn phí cung cấp cho mọi người được không? Đừng mơ nữa ai dám phá chuyện làm ăn của đại lão Diêu Dũng. Cẩn thận sau này bị đại lão nhắm vào. Mọi người đều là người sinh tồn, chẳng lẽ không nên giúp đỡ lẫn nhau sao? Đệt, đúng là một kẻ ngây thơ. Đại lão vội vàng cần đạn như vậy, chắc hẳn lượng tiêu hao đạn dược rất lớn. Mày không phải đang nói một câu nhảm nhí sao? Tinh Lạc cảm thấy việc làm ăn đến rồi, vội vàng đăng tin thu mua trên kênh chung. Thu mua Diêm Tiêu và Lưu Huỳnh, có thể đổi nước và thức ăn, cũng có thể đổi lấy 5 viên đạn. Wow, là đại lão Tinh Lạc. Đại lão chắc hẳn là người nắm giữ nhiều bản vẽ vĩnh viễn nhất hiện tại rồi. Diêm Tiêu, Lưu Huỳnh, lẽ nào đại lão có thể chế tạo thuốc súng hoặc tên lửa? Đoàn tàu sắp đến mốc 220 km, Tinh Lạc đành cầm vũ khí leo lên nóc toa xe pháo đài. Theo như lời Diêu Dũng nói, khu vực sau 200 km, 20 km sẽ làm mới ra một đợt quái vật. Sau khi leo lên nóc xe, biển báo vô sự hiển thị trạng thái màu trắng. Điều này có nghĩa là quái vật thông thường đã không còn tạo thành bất kỳ mối đe dọa nào đối với Tinh Lạc. Không bao lâu sau, phía sau có một chiếc xe kéo phẳng chở 5 con quái vật lao tới truy đuổi. Dẫn đầu vẫn là một tên quái vật cưỡi chó, tay cầm đao cong gào thét giống lên. Phía sau theo sau 2 tên ném giáo, 2 tên bắn cung. Sau khi vào tầm bắn, Tinh Lạc bóp cò nỏ bắn tỉa, dẫn trước bắn tỉa vật cưới của con quái vật. 2 xe nhanh chóng áp sát, cậu nhắm vào tên bắn cung của địch. Nhân lúc đối phương va vào toa xe, bắn tỉa chuẩn xác một tên. 4 con quái vật còn lại lập tức lao về phía toa xe pháo đài. Tinh Lạc lùi vào trong toa xe, xuyên qua lỗ châu mai bắn điên cuồng. Trước sau chưa đến 10 giây, cả 4 con quái vật đều bị tiêu diệt. Tinh Lạc mở cửa kiểm tra, toa xe bị chém ra vô số vết trắng. Xe mới mua của tôi bị chém thành ra thế này. Tinh Lạc quay đầu thu thập chiến lợi phẩm. 5 con quái vật tổng cộng rớt ra 4 túi nước, 22 đồng xu đồng, 5 món vũ khí và một chiếc dương bọc sắt. Trở lại trên xe, Tinh Lạc đem chiếc xe phẳng số 5 bị hỏng, cải tạo thành toa xe số 5 mới. Lúc này Tinh Lạc có 2 lựa chọn, một là hợp nhất toa số 5 và số 2, để toa số 2 trở thành toa xe dài, nâng cao sự thoải mái khi cư trú. 2 là giữ nguyên hiện trạng, tránh để quái vật làm mới ra sau này tấn công trực tiếp vào toa xe pháo đài, giữa sự thoải mái và phòng thủ. Tinh Lạc cuối cùng chọn bảo vệ an toàn cho đoàn tàu. Toa xe số 5 không hợp nhất. Trong chặng đường 300 km, phía sau còn có thể nối thêm 5 chiếc xe phẳng nữa. Đến lúc đó hợp nhất mở rộng không gian cũng không muộn. Nhìn kênh chung vẫn không có ai tiết lộ thông tin quan trọng ở mốc 300 km. Cậu cắn răng tiêu tốn 1 viên đạn để hỏi thăm Diêu Dũng thông tin đường đi. Đại lão, 1 viên đạn đã được gửi. 300 km rốt cuộc có tình hình gì vậy? Cảm ơn. Ở nơi 300 km xuất hiện 12 con quái vật lớn, cao bằng người bình thường, sức lực rất lớn, tương đương với sức lực của tôi, rất khó giết, trừ phi bắn chúng đâu. Nếu không phải 2-3 phát mới bắn chết được. Vũ khí cũng có thêm một quái vật ném rìu. Một rìu có thể xuyên thủng toa xe. Tầm bắn của cung tên cũng tăng lên trên 80 mét.
Phải đặc biệt chú ý, khi tôi đi qua 320 km, ở đây có một ngã rẽ. Biển báo hiển thị dẫn đến khu mỏ. Tôi định đến khu mỏ xem thử. Lát nữa có tin tức sẽ thông báo cho cậu. Có mấy người mua thông tin của tôi rồi. Đạn của cậu đủ không? Đạn thì sao mà có đủ được. Bây giờ chỉ có 18 viên thôi. Nhưng Dương Gia Duệ đã cho tôi 10 viên đạn phẩm chất xanh lá. Chắc là đủ đối phó với tình huống thông thường. Hy vọng khu mỏ có thể kiếm được Diêm Tiêu và Lưu Huỳnh. Để tôi tìm cậu đổi đạn. Tinh Lạc có chút ngại ngùng. Suy nghĩ một lát quyết định chi viện thêm cho đối phương vài viên đạn. Vậy tôi cho anh thêm 9 viên đạn nữa nhé. Anh tự chú ý an toàn. Chúng tôi đều trông cậy vào đại lão chỉ đường cho chúng tôi đấy. Được, cảm ơn. Đúng rồi. Dương ở mốc 300 km là dương đồng, có thể phân giải thành một đống vật liệu. Quái vật lớn, một con là có thể rớt ra 20 đồng xu đồng và một túi nước 2 lít. Ở mốc 320 km không phát hiện dương của quái vật. Ước chừng muốn lấy được vật tư thì phải tiến sâu vào khu mỏ. Cái này cho cậu này. Coi như cảm ơn đạn của cậu. Tinh Lạc nhận lấy, kiểm tra thứ mà Diêu Dũng tặng cho mình. Là một tờ bản vẽ chế tạo trường cung vĩnh viễn. Tinh Lạc lập tức học tập. Biết được trường cung có tầm bắn lên đến 90 m. Theo góc nhìn của Diêu Dũng, món vũ khí này cũng chỉ có ích trước mốc 300 km. Hơn nữa chế tạo dườm già, không đáng để bận tâm mưu tính. Người chơi bình thường trong vòng 10 m còn chưa chắc đã bắn trúng chuẩn xác. Tầm bắn 90 m đối với tuyệt đại đa số người mà nói là vô nghĩa. Nhưng Tinh Lạc không chê. Cây trường cung này tuy nói sau 300 km tác dụng giảm mạnh, nhưng ở khu vực trước 300 km lại được xem là thần kỳ. Tầm bắn cung tên của quái vật nhỏ chỉ có 50 m. Trường cung có tầm bắn 90 m, đủ sức để bắn trước khi kẻ địch kịp phát động tấn công. Chế tạo trường cung cần 1 phần gỗ, 2 phần gân thú. Tinh Lạc vừa vặn gom đủ 1 phần vật liệu. Cùng với việc ngày càng có nhiều người tiến vào khu vực trên 100 km, vật giá của cung tên thông thường giảm mạnh. Hiện tại 2 phần gỗ đã có thể đổi được 1 cây. Tinh Lạc nhân cơ hội thu mua số lượng lớn. Một mặt tích trữ gân thú, mặt khác chế tạo trường cung để bán. Trường cung vừa lên kệ đã nhanh chóng bán chạy. Các loại vật tư khan hiếm liên tục lọt vào túi, rất nhanh đã khiến dương chứa đồ sắp quá tải. Tinh Lạc cảm thấy đau đầu. Có lẽ tôi phải chuyên môn xây dựng một toa xe chứa đồ mới được rồi. Suy tư giây lát, cậu gửi tin nhắn cầu cứu Dương Gia Duệ. Cô có dư bản vẽ dương chứa đồ màu xanh lá không? Có chứ, anh lấy gì để đổi? Tôi không lấy, trường cung đâu? Tinh Lạc đánh giá vật tư của mình, nhất thời lại không lấy ra được vật phẩm trao đổi nào ra hồn. Đúng lúc Tinh Lạc đang tiến thoái lưỡng nan, Dương Gia Duệ lại gửi tin nhắn tới. Cho tôi 5 lít nước tinh khiết đi. Trời nóng quá, không tắm khó chịu lắm. Tinh Lạc cảm thấy đau xót, nhưng vẫn cắn răng lấy ra 5 lít nước tinh khiết, rồi lấy tấm bản vẽ dương chứa đồ màu xanh lá thứ hai. Hiện tại lượng nước ngưng tụ hơi lớn hơn lượng tiêu hao của động cơ hơi nước, thu chi tài nguyên nước cơ bản cân bằng. Tinh Lạc chế tạo dương chứa đồ màu xanh lá, bố trí trong toa xe pháo đài, dùng để cất giữ vật tư quý giá và đạo cụ chiến đấu. Tinh Lạc không nhịn được tò mò, liền hỏi thăm cấu hình toa xe của Dương Gia Duệ. Bây giờ cô có mấy toa xe rồi? Bây giờ tôi có 4 toa, có toa làm việc, toa chứa đồ, toa pháo đài và một toa tôi tự ở. Cô có biết toa trồng trọt trông như thế nào không? Toa trồng trọt thì giống như một cái nhà kính ni lông ấy, tôi có thể chế tạo. Còn toa chứa đồ thì sao? Toa chứa đồ hiện tại của tôi có 3 phần: khu vực cất giữ, khu vực giữ nhiệt, khu vực tủ lạnh. Tôi vừa làm ken xong. Anh có muốn đến nếm thử một chút không? 5 lít nước là đổi được 1 ly đấy. Cảm ơn, tôi ăn không nổi. Tinh Lạc cảm thán. Nhân vật chính của trò chơi này em rằng căn bản không phải là tôi. Dương Gia Duệ mới chính là kẻ được ông trời chọn thực sự. Tinh Lạc chợt cảm thấy mình ngay cả là một nhân vật phụ quan trọng cũng không xứng. Cậu ngước mắt nhìn lên biển báo vô sự, trắng tinh, bình an vô sự. Hoàn toàn đã bị lấn lướt rồi. Nhưng Tinh Lạc nhanh chóng tự an ủi bản thân. Dương Gia Duệ có lợi hại đến mấy thì cũng chưa có máy điều hòa. Nói không chừng tấm bản vẽ tiếp theo mình mở ra sẽ mở khóa được máy điều hòa. Tinh Lạc nhanh chóng điều chỉnh lại tâm lý. Mình là một tiểu thương nhân trốn trong phòng, không cần thiết phải so bì với các đại lão hàng đầu. Đoàn tàu chạy đến cột mốc 240 km. Tinh Lạc leo lên nóc tòa pháo đài. 5 con quái vật tập kích lần này bao gồm 2 tên kỵ sĩ cưỡi chó, 3 tên cung thủ. Ở khoảng cách 180 m, Tinh Lạc đang nhắm chuẩn, vô tình chạm vào cò súng, bắn trượt một mũi tên, lại vô tình trúng vào con quái vật đang cưỡi. Con chó săn mất đi kỵ sĩ, chỉ trong nháy mắt đã lao đến phía sau toa xe pháo đài, không ngừng cào cấu. Chiến lược tiêu diệt chó săn của người mới của nhiên không sai. Sự tồn tại của kỵ sĩ trước đó luôn hạn chế tính cơ động của chó săn. Tinh Lạc nhắm lại, thành công tiêu diệt nó, bỏ lại 4 con quái vật và 1 con chó săn. Tinh Lạc lui về toa xe, đổi sang lên nỏ, quét sạch toàn bộ quái vật. Phát hiện vệt trắng trên cửa xe lại nhiều thêm rất nhiều. May mà lớp phòng thủ của toa xe chưa bị vỡ. Không biết tên quái vật ném rìu mà Diêu Dũng nhắc đến có thể xuyên thủng lớp phòng thủ này hay không. Lần chiến đấu này tổng cộng thu được 19 đồng xu đồng, 4 túi nước, 22 miếng thịt chó, 8 cái răng chó, 3 cây cung, 2 thanh đoản đao cùng với một chiếc dương bọc sắt.
Ghi chú chỉ ra điểm là 10 quái vật ở mốc 250 km với vận tốc 27,5 km của đoàn tàu. Quãng đường 10 km, chưa đến nửa giờ đã có thể tới nơi. Dựa vào toa xe pháo đài kiên cố, Tinh Lạc đã không còn sợ hãi sự tập kích của quái vật thông thường nữa. Biển báo vô sự luôn hiển thị màu trắng. Toàn bộ hành trình không có nguy hiểm nghiêm trọng. Đi suốt dọc đường, Tinh Lạc đã tích cóp được một lượng lớn răng chó. Trên kênh Trung tuy có người thu mua răng chó, nhưng 50 cái răng mới đổi được một khúc gỗ. Tỷ lệ giá thành cực thấp. Tinh Lạc chọn từ bỏ giao dịch. Chưa đầy 20 phút, Tinh Lạc đã thuận lợi đi đến khu vực 250 km. Đứng trên nóc tòa pháo đài, chỉ thấy đường ray chia ngã rẽ. Trên đường ray có 2 chiếc xe phẳng chở đầy quái vật. Lao tới, tập phim về đoàn tàu trong CGC sinh tồn toàn dân. Sao trên bãi cỏ lại có một kỵ sĩ chó bị ngã thế kia? Tinh Lạc vẫn như cũ, nhắm bắn săn lùng, phế bỏ khả năng cơ động của kỵ sĩ cho đối phương. Sau đó lui về toa tàu điều khiển, liên tiếp nổ súng tiêu diệt lũ chó săn và quái vật còn lại. Vừa dọn dẹp xong kẻ địch ở mạn sườn, Tinh Lạc phát hiện những con quái vật còn lại đang xếp hàng làm thang người. Mưu toan leo lên xe pháo đài chờ thời cơ. Tinh Lạc đổi hộp tên, liên tiếp bắn ra 6 mũi tên, chém sách toàn bộ lũ quái vật đang leo trèo. Tinh Lạc trước tiên cho đoàn tàu dừng lại, xuống xe dọn dẹp chiến trường, thu hoạch được một đống vật phẩm, gộp chiếc xe đẩy nhỏ của quái vật treo vào đuôi tàu, tạo thành một khu vực đẹp. Cách điểm là mới 260 km còn 10 km. Với tốc độ di chuyển của mình, chỉ có 20 phút thời gian nghỉ ngơi hồi sức. Một lát sau đoàn tàu đã tới mốc 260 km. Tinh Lạc lại leo lên xe pháo đài lần này lũ quái vật tập kích từ phía sau xe. Tổng cộng có 5 con, không còn bóng dáng kỵ sĩ chó quen thuộc, thay vào đó là 5 con quái vật kiểu sát thủ, tay cầm đoản dao. Tinh Lạc trước tiên hạ gục một con, đối phương nhanh chóng leo lên toa tàu, nhưng bị Tinh Lạc tìm được cơ hội giết thêm một con nữa. Quái vật sát thủ có tốc độ nhanh nhưng không có cung thủ tầm xa áp chế. Tinh Lạc không thèm né tránh, tay cầm liên hoa nỗ trực diện nghênh chiến, tới con nào giết con nấy. 5 con quái vật kiểu sát thủ tổng cộng chỉ rơi ra 25 tiền đồng. Mình là nhờ vào lợi thế của toa xe pháo đài mới có thể dễ dàng chiến thắng. Nếu như ở ngoài hoang dã bị 5 sát thủ vây khốn, chưa chắc chúng đã thua. Đợi đến khoảng thời gian nóng nhất trong ngày, Tinh Lạc đăng thông tin trao đổi lên kênh giao dịch. Một cốc nước tinh khiết đổi bản vẽ giường, một cốc nước tinh khiết đổi bản vẽ bếp lò. Một lát sau Ngụy Khánh Vũ gửi tin nhắn riêng tới. Tôi có một bản vẽ giường phẩm chất xanh lá, không cần nước tinh khiết. Muốn đổi lấy 10 túi nước. Túi nước chỉ có thể cho anh 5 cái, hoặc là đổi cho anh một lượng nước tinh khiết tương đương. Tôi muốn túi nước, ít nhất phải cho 8 cái. Được rồi, đổi đi. Tinh Lạc thuận lợi hoàn thành giao dịch với Ngụy Khánh Vũ. Anh ta chắc là không thiếu nước, chỉ là muốn nâng cao hiệu suất di chuyển mà thôi. Tinh Lạc xem bản vẽ, phát hiện yêu cầu chế tạo chiếc giường xanh lá cực kỳ cao. Nguyên liệu khan hiếm khiến anh hoàn toàn không gom đủ. Mình chỉ muốn có một chiếc giường bình thường thôi mà. Cầu xin chứ không cần thứ tốt thế này đâu. Tinh Lạc bỗng nghĩ đến Dương Gia Thụy, người có vật tư phong phú. Lập tức gửi tin nhắn đi. Dương Phú Hào, chiếc giường xanh lá này anh có lấy không? Ồ, đồ tốt đấy chứ. Cậu muốn đổi gì nào? Đổi cho tôi một chiếc giường bình thường, sẵn tiện cho thêm chút đồ màu xanh lá. Bản vẽ là tốt nhất. Giường bình thường tôi có một cái, cho cậu này. Cái tôi từng ngủ ấy. Còn đồ màu xanh lá thì cho cậu cái này vậy, chắc là cậu sẽ cần. Một chiếc giường bình thường và một mặt dây chuyền cá heo là trang bị tăng may mắn. Mặt dây chuyền sau khi tiếp xúc với vô sự bài trực tiếp chuyển sang màu đỏ. Tinh Lạc không kịp nghiên cứu sâu nguyên lý, liền lập tức mở 4 chiếc dương trên xe ra. Chiếc dương đầu tiên mở ra súng sa mạc tri ưng, bản vẽ xanh lá một cái vĩnh viễn, thỏi thép xanh lá 4 cái, linh kiện xanh là 4 cái. Số nguyên liệu này đủ để chế tạo 2 khẩu sa mạc tri ưng. Chiếc dương thứ hai mở ra bản chế tạo đạn, bản vẽ xanh lá một cái vĩnh viễn, thỏi đồng xanh lá 10 cái, tiêu thạch xanh lá 10 cái. Những nguyên liệu thô này có thể chế tạo hơn ngàn viên đạn. Ha ha. 2 chiếc dương còn lại mở ra thùng trữ lạnh bảo quản, máy nén, khuẩn trùng sửa chữa. Tinh Lạc chế tạo ra 2 khẩu sa mạc tri ưng. Không hổ là súng ngắn phẩm chất xanh lá, tầm bắn tăng thêm 100 m. Sức chứa băng đạn cũng tăng lên rồi, hơn nữa còn có một khẩu dự phòng. Tinh Lạc đem 1,0 viên đạn xanh lá hỗn hợp sản xuất ra bằng sạch, tạm biệt việc giao dịch đạn lẻ. Sau đó, Tinh Lạc đăng tin thu mua trên kênh công cộng. Thu mua băng đạn vạn năng, có thể dùng nước, thức ăn, rác kim mộc, cung dài và các vật tư khác để trao đổi. Tin nhắn của Tinh Lạc vừa phát đi, Uông Dương liền gửi tin nhắn riêng. Băng đạn cậu cần bao nhiêu? Tỷ lệ trao đổi thế nào? Nghe giọng điệu này của anh là có bản vẽ à? Đúng vậy, tôi có bản vẽ, nhưng đống đồng nát cậu liệt kê tôi không cần. Thế anh muốn gì? Tôi muốn đạn. Cậu đã có băng đạn rồi, chắc chắn đạn không hề ít. Thế này đi, một cái băng đạn đổi lấy 1 viên đạn, 10 cái băng đạn trở lên mới đổi. Sắc mặt Tinh Lạc tối sầm lại. Anh còn chẳng có súng, đòi đạn làm cái gì? Tôi tuy không có súng, nhưng có thể tích trữ chút đạn trước mà. Biết đâu mở chiếc giường tiếp theo lại có thì sao? Có đổi không nào? Tinh Lạc nhìn 20 viên đạn súng săn trong tay, liền đồng ý. Được thôi, vậy thì đổi 10 cái băng đạn.
tay cầm 2 khẩu sa mạc chi ưng, trong lòng đang đầy vui sướng. Tin nhắn riêng của Diêu Dũng chuyển tới. Người anh em, cậu mua bằng đạn, có thừa viên đạn nào không? Cái này, Tinh Lạc nhìn thấy Diêu Dũng đính kèm thêm 6 phần quy ngơ ngơ lưu huỳnh, lập tức mở miệng hỏi thăm. Khu mỏ đó là mỏ lưu huỳnh sao? Khu mỏ đó là một hầm mỏ bọ hoang. Sau khi vào trong sẽ có đủ loại quái vật nhảy ra. Giết chết quái vật là có thể rơi ra quy ngơ ngơ, túi nước và tiền đồng. Có điều trong khu mỏ không có dương báu, cảm giác giống như một nơi chuyên để thu thập quy ngơ ngơ vậy. Đa tạ ông anh đã thông báo, chỗ tôi còn có 10 viên đạn. Nhưng nếu ông anh có quy ngơ ngơ tiêu thạch thì tôi có thể chế tạo đạn số lượng lớn. Đù, cậu lợi hại thật đấy. Tiêu thạch tôi cũng có. Ở đây có 3 phần, cho cậu thêm 2 tiền đồng nữa. Đổi số đạn trong tay cậu trước đã. Đợi cậu chế ra đạn tôi sẽ đổi tiếp với cậu sau. Bên tôi hao tổn đạn dược hơi lớn, được chứ? Tinh Lạc trước tiên giao dịch 10 viên đạn cho Diêu Dũng. Sau đó lợi dụng nguyên liệu Diêu Dũng cung cấp, chế tạo thành công ra 300 viên đạn. Nỏ tiễn có thể đào thải được rồi. Mình muốn bước vào thời đại vũ khí nóng. Lúc này lại có tin nhắn truyền tới. Chỗ tôi có một bản vẽ khay nạp đạn nhanh chuyên dụng cho súng ngắn ổ xoay vĩnh viễn. Cậu có lấy không? Lấy chứ. Anh muốn đổi gì? Tôi cần một món vũ khí bắn liên thanh. Tinh Lạc suy nghĩ một chút, đưa ra điều kiện trao đổi. Tôi có một khẩu nỏ liên cờ bắn 10 phát liên tiếp, có thể cùng lúc lắc 10 mũi nỏ tiễn, còn cung cấp đồng bộ cả hộp tiếp tên và nỏ tiễn. Tuy nhiên chỉ dựa vào một tấm bản vẽ khay nạp đạn này của anh thì giá trị vẫn còn kém một chút. Tôi thêm một bản vẽ bếp than trên xe nữa để đổi với anh. Tôi thấy vừa nãy anh có đăng cầu mua đạo cụ này, được chứ? Chốt đơn. Tinh Lạc đổi được bản vẽ khay nạp đạn liền chọn chế tạo ngay lập tức. Sau khi chế tạo khay nạp đạn xong liền leo lên nóc xe pháo đài. Đoàn tàu chạy tới mốc 280 km. Phía sau xe lao ra 5 con quái vật, trong đó bao gồm 3 con quái vật cưỡi chó và 2 con quái vật cung thủ. Tinh Lạc nhanh chóng dùng súng ngắn nhằm bắn, hạ gục 3 con chó xong cùng những con quái vật còn lại. Quân địch mới chỉ vừa leo lên toa tàu, anh đã hoàn thành việc thay đạn. Một phát súng lấy mạng, tiêu diệt nốt con quái vật còn sót lại kia. Tạm biệt thao tác lên dây nỏ ngược tay phiền phức. Tinh Lạc cảm thấy vô cùng sảng khoái. Sau khi kiểm tra vô sự bài, Tinh Lạc bắt đầu kiểm kê đồ quái vật rơi ra. Tổng cộng thu hoạch được 21 tiền đồng, 5 túi nước, 33 miếng thịt chó, 12 chiếc răng chó và còn một chiếc dương bọc sắt. Tinh Lạc lấy bản vẽ tủ cấp đông ra chế tạo đạo cụ. Vì không có toa xe chứa đồ nên đã đặt tủ cấp đông ngay cạnh hòm chứa đồ. Chiếc tủ cấp đông này mỗi giờ tiêu thụ 1,4W điện, kết hợp với mức tiêu thụ 600W của quạt điện. Tổng công suất chỉ có 2 kW. So với hạn mức công suất tối đa 20 kW của máy phát điện thì vẫn còn dư giả cực kỳ nhiều, không cần lo lắng vấn đề cung cấp điện. Tinh Lạc cất nguyên liệu thịt vào tủ cấp đông, lại bỏ thêm vào 99 cốc nước. Trong môi trường kho chứa, nước đá là vật tư giải nhiệt tuyệt vời. Lượng điện năng tiêu hao này hoàn toàn có thể dựa vào chênh lệch giá vật tư để thu hồi. Đoàn tàu sắp sửa tới mốc 300 km. Dựa theo lời mô tả trước đó của Diêu Dũng, nơi này sẽ là mới ra 12 con quái vật lớn cấp cao. Trong tay nắm giữ chân lý, Tinh Lạc từ lâu đã không còn sợ hãi những con quái vật này nữa, nhưng trong lòng lại nảy sinh một vài lo ngại. Lúc này, đoàn tàu của Diêu Dũng mới chỉ chạy tới khoảng 340 km. Mình mà tăng tốc hết cơ tiến về sẽ nhanh chóng đuổi kịp anh ta thôi. Một khi vượt qua rồi, sẽ không có ai dò đường ở phía trước nữa, rủi ro sẽ tăng lên rất nhiều. Tinh Lạc quyết định dừng xe chỉnh đốn ở mốc 300 km, chờ đợi khí vận màu xanh lam của bản thân kích hoạt, mở xong dương báo rồi mới tiếp tục lên đường. Khi đó Diêu Dũng có xác suất lớn là đã tới mốc 400 km. Mình vẫn có thể mua được tình trạng đường xá mới nhất cùng với thông tin về quái vật. Sau đó Tinh Lạc lấy bản vẽ bếp than trên xe ra, chế tạo thành công bếp than trên xe, đặt nó ở bên cạnh vỉ nướng thịt ban đầu. Ngay khi Tinh Lạc đang kiểm kê vật tư, tin nhắn riêng của Dương Gia Thụy gửi tới. Cậu có đạn xanh lá không? Có chứ, tôi vừa mới chế ra xong. Số lượng không nhiều, hiện tại nguyên liệu xanh lá cấp 2 vẫn thuộc loại vật tư đắt hàng. Thế trước tiên cho tôi 200 viên đi. Cậu cần vật tư gì để trao đổi? Anh có loại đạo cụ nào có thể tăng may mắn không? Tập phim về đoàn tàu trong CGC sinh tồn toàn dân. Anh ta không phải thật sự có đấy chứ? Không có nha, nhưng nếu cậu tính rẻ cho tôi một chút, tôi có thể âm thầm chúc phúc cho cậu, được chứ? Chỉ cần là đồ có phẩm chất xanh lá là được rồi. Vậy tôi cho cậu 2 quả trứng chim màu xanh lá nhé. Tôi vừa mới mở khóa được một toa xe nuôi trồng, vốn định dùng để nuôi con mèo của tôi. Kết quả toa xe vừa bố trí xong thì có một con đại bàng hùng dũng bay tới, để lại 5 quả trứng xanh rồi trực tiếp bay đi mất. Vừa nãy tôi mới dán một quả làm trứng ốp la. Ăn xong một cái, thuộc tính sức mạnh và thể chất mỗi loại tăng thêm 1 điểm. Đây tuyệt đối là đồ tốt hiếm có. Anh không sợ con đại bàng quay lại tìm anh à? Nó có quay lại thì cũng chỉ đẻ trứng tiếp thôi. Hoàn toàn không cần lo lắng về hành xáo này đâu. Chỉ số thông minh không cao, không nhớ nổi số lượng trứng mình đẻ đâu. Hơn nữa tôi phát hiện con đại bàng này hình như coi tôi là chủ nhân rồi.
Mình có thật sự là nhân vật chính không vậy? Vận may của Dương Gia Thụy có khi ngang ngửa với tác giả ấy chứ. Tinh Lạc bỗng nhớ ra, khoan đã, anh còn có mèo cưng cơ à? Lại còn mở khóa cả toa xe nuôi trồng nữa. Sao tôi lại không có chức năng này? Cần phải sở hữu thú cưng hoặc thuần dưỡng động vật. Con mèo của tôi là cùng xuyên không qua đây với tôi đấy. Lực chiến đặc biệt mạnh mẽ. Được rồi, giá trị của trứng xanh này khó mà đong đếm được. Tôi cũng không tính toán lỗ lại với anh làm gì. 200 viên đạn đưa trực tiếp cho anh luôn. Sau này anh có lấy được đồ tốt hiếm có nào thì nhớ ưu tiên tìm tôi giao dịch nhé. Yên tâm đi. Ngoài ra tôi khuyên cậu nên giữ lại một quả để ăn. Một quả thử đem đi ấp xem sao. Biết đâu lại ấp ra được thú cưng mạnh mẽ đấy. Sao tự anh không tự thử ấp đi? Tôi đã có 2 thú cưng là mèo hoa nhỏ và đại bàng rồi. Không cần thiết phải nuôi thêm nhiều nữa. Tinh Lạc nhìn của trứng đại bàng vừa giao dịch được, dự định đợi tới thời cơ tuyệt vời khi khí vận bản thân chuyển sang màu đỏ mới thử đem đi ấp. Còn về việc ăn trực tiếp để tăng thuộc tính, hiện tại anh vẫn chưa nỡ. Tinh Lạc cúi đầu nhìn xuống vô sự bài, phát hiện bài tử đã biến thành màu xanh lá đậm đậm đà. Nghĩ bụng chắc là lời chúc phúc của Dương Gia Thụy có hiệu nghiệm rồi. Một lát sau, đoàn tàu vững vàng cập bến trạm 300 km. Tinh Lạc rút khẩu sa mạc chi ưng màu bạc ra. Danh chạy quái vật ở chỗ này lớn hơn trước kia rồi. 12 con quái vật to lớn với thể hình vạm vỡ tụ tập lại một chỗ. Chăm nhìn vào đoàn tàu đang tiến tới. Tinh Lạc chủ động xuất kích, quét sạch, liên tiếp nổ súng. Không đợi đám quái vật to lớn này kịp phản ứng lại, một nửa số kẻ địch đã ngã rạp xuống đất. Những con quái vật còn lại bỏ chạy tứ tán. Tinh Lạc ung dung thay băng đạn mới, tiếp tục nhắm bắn từng phát một. Toàn bộ 12 con quái vật lớn đều bị tiêu diệt sạch sẽ. Lời chúc may mắn của Dương Gia Thụy thật là thần kỳ, ha ha ha. Tinh Lạc dừng xe nghỉ ngơi chỉnh đốn, kiểm kê lại thu hoạch, tổng cộng thu được 240 tiền đồng, 12 cái túi nước loại 2 lít và còn một chiếc dương báo bằng đồng. Anh đem lều trại của quái vật tháo dỡ ra, thu hoạch thêm được 6 phần gỗ, 10 phần vải vóc. Quay trở lại trên đoàn tàu, Tinh Lạc mở kênh công cộng ra, phát hiện bản thân là người chơi thứ 2 đặt chân dừng mốc 300 km. Tôi sắp khát chết mất rồi. Ai cho tôi một cốc nước đi. Tôi có thể đồng ý bất kỳ yêu cầu nào của bạn. Năm nay tôi mới 19 tuổi thôi, vẫn chưa muốn tèo đâu. Tinh Lạc bấm mở tin nhắn riêng để kiểm tra. Số người trực tuyến trên kênh công cộng chỉ còn lại 8,432 người. Mới ngắn ngủi có 2 ngày đã có hơn 1,5 người chơi bay màu. Tinh Lạc tuy có chút thờ ở lạnh lùng, nhưng cuộc sống thì vẫn phải tiếp diễn. Mình sẽ sống sót tốt thôi. Tinh Lạc xem lại hồ sơ giao dịch, phát hiện tổng cộng có 36 người từng mua khay nạp đạn súng ổ sai. Điều này đồng nghĩa với việc chỉ có hơn 30 người mở ra được súng ngắn ổ sai. Tỷ lệ rơi ra chưa tới 1. Hơn nữa tất cả người chơi đều đang thiếu đạn. Ngày đầu tiên có được kênh sản xuất quy ngơ ổn định, về sau bán đạn ra ngoài sẽ là một khoản thu nhập cực kỳ đáng kể. Lúc này ở bên trong tủ cấp đông, nước đá đã đóng băng hoàn toàn rồi. Tinh Lạc mở kênh công cộng ra đăng thông tin giao dịch. Bán nước đá đây, 1 lít nước tinh khiết đổi lấy 500ml nước đá ướp lạnh. Số lượng có hạn, nhanh tay. Sau khi tin nhắn được phát đi, rất nhanh đã bán ra được 10 mấy phần. Tinh Lạc lần lượt kết bạn với từng người mua một. Những người chơi có thể tự do thoải mái uống nước này. Trong tay chắc chắn đang nắm giữ đủ loại vật tư hiếm có, đều là những đối tượng giao dịch rất đáng để duy trì mối quan hệ. Hiện tại chủng loại vật tư mà Tinh Lạc có thể bán vô cùng đa dạng. 10 ông giao dịch đã không còn đủ dùng nữa rồi. Tinh Lạc quyết định chỉ treo bán những vật tư có giá trị cao. Trước tiên là đào thải công việc kinh doanh giấy vệ sinh. Đã có mấy người mở khóa được bản vẽ giấy vệ sinh rồi. Dưới sự cạnh tranh lẫn nhau thì giá cả đang liên tục giảm xuống. Giấy vệ sinh đối với mình đã không còn giá trị kinh doanh nữa. Còn có cốc uống nước và bút chì. Cốc thì vẫn có thể bán được vài cái, chứ bút chì 2B thì hoàn toàn không có ai mua. Tinh Lạc nhìn vào danh sách chế tạo trên bàn làm việc của mình. Những vật phẩm có thể chế tạo nhiều tới 16 loại. Sau mốc 300 km là có thể khai thác được than thô rồi. Công việc làm ăn bán than củi ước chừng cũng chẳng làm được bao lâu nữa. Điều khiến Tinh Lạc bất ngờ là chậu trồng cây lại bán rất chạy. Xem ra có không ít người đều đã chế tạo ra toa xe trồng trọt. Cho dù có rơi vào hoàn cảnh tuyệt vọng thế nào thì trồng rau luôn luôn là nhu cầu thiết yếu mà. Hơn nữa dựa theo những lần chạm trán trước đó, phần lớn quái vật đều sẽ lao tới từ phía sau đoàn tàu. Toa xe trồng trọt tương đối an toàn hơn. Xếp gọn gàng 20 chiếc chậu trồng cây xong, Tinh Lạc mở kênh công cộng ra, phát đi một dòng tin nhắn, dùng nước đá và thức ăn đổi lấy hạt giống. Tin nhắn trong mục chat riêng của mình vừa mới gửi xong xuôi, khung kết nối của Ung Dương lập tức nảy ra ngay. Hạt cỏ dại có lấy không? Hoặc là loại thực vật chịu hạn của sa mạc, còn có cả cành liễu cắt nữa, cứ cắm xuống đất là sống được thôi. Trong mấy cái thứ đó chẳng được tích không lấy đâu. Có hạt giống cây nông nghiệp chính thống nào không? Tiếc thật đấy, trong ổ cứng của tôi lưu tới 100 GB tài liệu học tập mà không kịp mang theo qua đây. Mọi người gọi anh là đại lão tất cả tân của Nhiên không sai chút nào mà. Anh còn nói linh tinh nữa là tôi trực tiếp bơ lắc anh luôn đấy. Thế thôi nhé. Bây giờ trong tay tôi đúng là không có giống cây trồng thật. Mấy cái hạt có hoang này lúc nguy cấp có thể dùng để chống đói tạm thời qua cơn hoạn nạn được đấy. Sau này nói chuyện tiếp nhé. Cuộc hội thoại với Ung Dương vừa kết thúc, tin nhắn của Dương Gia Thụy liền bám sát theo sau. Đại lão có muốn lấy dưa hấu ướp lạnh không? Phẩm chất xanh lá đấy nha. Tinh Lạc vô cùng chấn kinh, cái người này hết kem ly lại tới dưa hấu. Cứ như thể là tới đây để nghỉ dưỡng vậy. Tôi không ăn nổi đâu. Mua một miếng dưa hấu đi, không chỉ ăn được dưa mà còn có thể thu hoạch được hạt giống dưa hấu phẩm chất trắng nữa. Tôi thấy cậu đang thu mua hạt giống mà.
Của màu xanh lá sao lại cho ra hạt giống màu trắng được nhỉ? Theo lý mà nói thì phải sản xuất ra hạt giống màu xanh lá mới đúng chứ. Chắc là do gen không tốt chăng? Ngoài ra tôi có thể chế tạo hộp gỗ trồng cây màu xanh lá đấy. Cần thì tìm tôi nhé. Hộp gỗ trồng cây màu xanh lá có hiệu ứng đặc biệt gì không? Hộp gỗ màu xanh lá có thể tăng tốc độ tăng trưởng của thực vật thêm 10. Dưa hấu xanh lá cây này, cậu thật sự không tính lấy một ít à? Trao đổi thế nào đây? 10 viên đạn đổi một miếng dưa hấu, thấy sao? Hỡi ôi, anh đúng là sư tử mở miệng lớn quá đấy. Một quả dưa hấu ít nhất cũng phải bổ ra được 20 miếng. Cùng lắm là 2 viên đạn đổi một miếng thôi. Hơn nữa dưa hấu cũng đâu phải nhu cầu thiết yếu để sinh tồn. Được rồi, cậu muốn lấy mấy miếng? Một miếng là được rồi. Không vấn đề gì, cắn một miếng cùi thịt cảm giác vào miệng sộc thẳng từ đỉnh đầu xuống tận dễ chịu thoải mái. Khi chuẩn bị đem gieo trồng dưa hấu, Tinh Lạc mới sực nhớ ra một chuyện. Đất dùng để trồng cây thì phải kiếm từ đâu ra bây giờ? Chẳng nhẽ lại xuống xe xúc cát lên rồi trực tiếp trồng luôn chắc? Anh liền gửi tin nhắn hỏi thăm Dương Gia Thụy. Đất anh dùng để trồng cây là làm cách nào mà có được thế? Mở dương báo mở ra được 5 túi chất cải tạo đất. Đổ chất cải tạo vào thì các có thể chuyển hóa thành đất sét trồng trọt được thôi. Hóa ra là vậy, Tinh Lạc lúc này mới hiểu ra được rau thì bản thân mình còn thiếu một đống vật tư đồng bộ đi kèm. Có nên mở dương ngay bây giờ để thử vận may một chút không? Biết đâu lại mở ra được gói quà trồng trọt. Nhìn thấy vô sự bài vẫn đang hiển thị màu trắng. Vẫn chưa phải là thời điểm tốt để mở dương đâu. Tinh Lạc trước tiên xuống xe xúc không ít cát lên trước đã, đem đổ lấp đầy hết toàn bộ 20 chiếc chậu trồng cây. Về sau chỉ cần lấy được chất cải tạo đất nữa là có thể trực tiếp sử dụng luôn rồi. Lại chờ đợi thêm 1 tiếng đồng hồ nữa, vô sự bài đã nâng cấp lên thành màu xanh lam. Tinh Lạc lập tức bước lên phía trước tiến hành mở ra. Chiếc dương đồng đầu tiên mở ra, được bản vẽ điều hòa đoàn tàu xanh lá dùng một lần. Vi xiên thật đấy chứ. Lần này thế mà lại ra được bản vẽ điều hòa nhiệt độ. Vật liệu đồng bộ đi kèm cũng được tặng kèm luôn cùng. Sau khi lắp điều hòa lên rồi thì từ nay về sau không cần phải chịu đựng cái nóng oi bức. Thế nhưng khi nhìn vào 4 phần nguyên liệu màu xanh lá ở Tinh Lạc lại rơi vào trạng thái do dự. Điều hòa tuy rằng rất thực dụng đấy, nhưng số linh kiện màu xanh lá ở trong hòm này đủ để chế tạo ra tận 5 khẩu sa mạc tri ưng phẩm chất xanh lá cơ mà. Sau khi cân đo đong đếm, cân nhắc Tinh Lạc rốt cuộc vẫn không nỡ đem lô nguyên liệu này đi chế tạo điều hòa nhiệt độ. Chiếc dương bọc sắt thứ 2 mở ra thành công, được bản vẽ nhà vệ sinh dùng một lần. Chế tạo nhà vệ sinh thì cần có gỗ và hộp sắt trong này. Vì sao lại còn cần cả linh kiện với thủy tinh? Chẳng nhẽ là dùng để làm cửa sổ thông gió sao? Tinh Lạc cầm bản vẽ lên. Cái thứ này đối với mình mà nói thì cũng không phải nhu cầu thiết yếu cấp bách cho lắm. CGC xe lửa sinh tồn toàn dân. Nơi hoang dã hẻo lánh không một bóng người, giải quyết ở đâu cũng được, cho dù là lúc tàu đang chạy. Bám cửa xe cũng có thể tạm bợ được. Tinh Lạc mở chat riêng gửi tin nhắn cho Dương Gia Thụy. Mỹ nữ, tôi vừa mở được một bản vẽ, cảm giác cô chắc là cần dùng đến. Tinh Lạc gửi bản vẽ nhà vệ sinh qua. Đây chính là thứ tôi đang cực kỳ cần. Đa tạ đại lão. Tôi gửi anh 5 thùng dầu máy để trao đổi. Sau khi hoàn thành giao dịch, đoàn tàu tiếp tục khởi hành. Lúc này là hơn 3 giờ chiều, dự tính trước khi trời tối sẽ tới cột mốc 460 km. Đến lúc đó xem tình hình bên Diêu Dũng thế nào trước, rồi mới quyết định xem có nên đi gấp trong đêm hay không. Theo như lời Diêu Dũng nói trước đó, đi thẳng tiếp 20 km nữa sẽ xuất hiện một ngã rẽ. Tinh Lạc lần lượt kiểm tra khẩu súng ổ quay và 2 khẩu đi sắt y-gun. Nửa giờ sau, đoàn tàu đến ngã rẽ. Tinh Lạc chọn lái xe vào khu mỏ, nghe thấy tiếng xe lửa gầm rú. 2 con quái vật lớn dẫn theo 10 con quái vật nhỏ, gầm rú lao thẳng ra ngoài. Tinh Lạc ưu tiên nhắm vào quái vật lớn, không dùng đến những viên đạn màu xanh lá quý giá. Thấy số lượng quái vật ít ỏi, anh muốn thử nghiệm uy lực của súng lục trước. Sau 2 phát đạn, 2 con quái vật lớn ngã gục ngay tại chỗ, phần còn lại chỉ cần dọn dẹp lũ quái vật nhỏ, bắn hết 2 băng đạn súng ổ quay. Tất cả quái vật đều bị tiêu diệt sạch sẽ. Mỗi con quái vật lớn rơi ra 20 tiền đồng và 3 viên quy ngơ ngơ à. Mỗi con quái vật nhỏ rơi ra 3 tiền đồng và 1 viên quy ngơ ngơ à. Trong 14 viên quy ngơ ngơ à thì than đá đã chiếm mất. Tỷ lệ rơi đồ này hơi kém. Tinh Lạc nhảy xuống xe, thận trọng bước vào trong hang mỏ. Vừa vào hang đã ngửi thấy một mùi hôi nồng nặc sộc lên. Hang mỏ chỉ sâu khoảng 10 mấy mét. Trên mặt đất vương vãi những công cụ khai thác mỏ bị hỏng. Trong hang không nhìn thấy bất kỳ quy ngơ ngơ đá lộ thiên nào. Việc cố tình dừng lại ở đây để đào mỏ thu thập tài nguyên có hiệu suất cực kỳ thấp. Em rằng chỉ có Uông Dương mới làm cái việc hao tốn lượng lớn thời gian như thế này thôi. Quay lại tàu, Tinh Lạc đem động cơ hơi nước thay thế bằng động cơ hoàn mỹ. Tốc độ lập tức tăng vọt lên 5 km/h. Với tốc độ này, việc tối nay kịp tới trạm hoàn toàn không thành vấn đề. Đi tiếp 20 km nữa thì tới hang mỏ thứ 2. Tinh Lạc đứng ở toa xe pháo đài chờ, tiêu diệt toàn bộ quái vật. Lần này vận may rơi đồ khá tốt, tổng cộng được 64 tiền đồng, 2 túi nước loại 2 lít, 5 túi nước loại 1 lít, tổng cộng được 19 viên quy ngơ ngơ à. Số quy ngơ ngơ nguyên liệu này có thể chế tạo được 200 viên đạn. 2 trận chiến tiêu hao hơn 30 viên đạn. Đổi lại được 200 viên đạn, hoàn toàn có lời chứ không lỗ. Bổ sung đạn dược rồi tiếp tục tiến lên, rất nhanh đã tới mốc 350 km. Lần này vẫn là 12 con quái vật.
Nhưng số lượng quái vật lớn đã tăng lên 6 con, 6 con còn lại đều là quái vật cuốc mỏ. Lúc con quái vật lớn nhảy lên xe đã đè bẹp cả khung xe. Dựa theo kinh nghiệm của Diêu Dũng, Tinh Lạc nhằm bắn hạ gục ngay con cầm rìu bằng một phát đạn. Tiếp đó bắn liên tục 5 phát, tiêu diệt nốt những con quái vật lớn còn lại. 6 con quái vật mỏ đã lao đến trước cửa toa xe pháo đài. Tình thế nguy cấp lại nổ thêm một phát súng nữa tiêu diệt luôn cả 6 con quái vật. Thu dọn chiến lợi phẩm, Tinh Lạc nhìn hai cái túi xương phồng to đùng. Mặc dù đống xương này không ai muốn dùng, nhưng thứ này chắc là có thể làm bột xương để làm phân bón. Thu hoạch lần này gồm 22 than đá, 3 đồng, 6 đinh sắt, 13 tiêu thạch, khá đấy chứ, lại có thể chế tạo thêm 200 viên đạn. Thế nhưng hỏa lực của khẩu súng ổ quay, sức duy trì thực sự quá kém. Sau này súng ổ quay chỉ nên làm vũ khí dự phòng thôi, hoặc là đổi lấy tài nguyên thích hợp khác. Trên kênh Thế Giới đột nhiên bàn tán vô cùng sôi nổi, bởi vì có một gã trong top 10 có vẻ như đã nghèo rồi, đã bảo là đến mốc 300 km phải cẩn thận đừng khinh địch rồi. Hắn ta cứ không chịu nghe. Giờ thì hay rồi đấy, xem ra vẫn cứ phải có vũ khí tầm xa. Nếu không phải bị dồn vào đường cùng thì tốt nhất đừng cận chiến. Tiếc cho đống vật tư nhiều thế kia. Giá mà đưa cho tôi trước khi chết thì tốt biết mấy. Ai cho tôi một khẩu súng đi. Sau này tôi nhận người đó làm đại ca luôn. Quái vật lớn ở mốc 300 km giết thế nào vậy? Sao không thấy đại lão nào chia sẻ chút kinh nghiệm thế? Chúng tôi sống sót cũng đâu có ảnh hưởng gì đến các người. Mấy người làm gì mà phải ích kỷ thế chứ? Lâu trên lại muốn ăn trực ăn không rồi. Nên biết là các đại lão chưa bao giờ buồn xỉn việc chia sẻ. Chỉ là do bạn không chịu bỏ tài nguyên ra đổi thông tin thôi đúng không? Cảm giác những ai hôm nay tới được mốc 300 km đều là đại lão cả. Mọi người cố gắng lên nào. Người vừa nghèo tên là Cao Vĩ, Tinh Lạc cũng từng trao đổi đồ với hắn. Gã này trông vừa cao vừa trắng kiện. Lúc trước giết quái vật nhỏ dễ như cắt tiết gà, sau đó thì bắt đầu tự mãn, cho rằng quái vật lớn cũng chỉ đến thế mà thôi. Cao Vĩ chết thế nào thì không rõ, nhưng một mình mà muốn đơn đấu với 12 con quái vật lớn. Kết quả thế nào tự hiểu rồi đấy, rất nhanh đã tới mốc 360 km, 2 con quái vật lớn và 10 con quái vật mỏ nhỏ. Tinh Lạc trực tiếp dùng sắt y vân giải quyết gọn gàng mỗi phát một con, sau đó đi thu dọn tài nguyên. Nhận được 70 tiền đồng, một số vũ khí và 20 viên quy ngơ à. Hang mỏ tiếp theo nằm ở mốc 380 km rồi, hiện tại có thể nghỉ ngơi nửa tiếng. Tinh Lạc cuối cùng cũng dành để liên lạc với Diêu Dũng. Diêu Dũng đại lão, anh tới đâu rồi? Ra khỏi khu mỏ rồi, giờ đang ở mốc 390 km, lát nữa là tới mốc 400 km. Chờ mua thông tin đi nhé. Đại lão, súng của anh là phẩm chất thường đúng không? Đúng vậy. Nhưng có 10 viên đạn màu xanh lá mà Dương Phúc Tinh gửi cho. Tôi thấy cũng không vấn đề gì lớn. Tôi có một khẩu đi sắt y gân màu xanh lá. Anh muốn đổi không? Có thể đổi nhiều thứ. Gửi anh 2 băng đạn phẩm chất xanh lá. Vận may của cậu cũng chẳng kém Dương Phúc Tinh là bao. Nói đi, muốn đổi lấy bản phẩm chất xanh lá nào? Tốt nhất là bản vĩnh viễn. Cậu cũng biết rồi đấy, một khẩu đi sắt y gân màu xanh lá, cộng thêm đạn màu xanh lá, đảm bảo giúp anh đến trạm an toàn. Tuyệt đối không thành vấn đề. Được rồi, bản vẽ vĩnh viễn thì tôi. Nhưng tôi có được một bản vẽ kiến trúc đặc biệt màu xanh lá. Chắc là đủ để đổi với cậu. Cậu xem có muốn lấy không? Tinh Lạc nhận lấy bản vẽ rồi xem. Lò lên men sinh học. Có thể bỏ các nguyên liệu sinh học vào trong để lên men, chế tạo phân bón và dược lẽ. Thứ này của thực là món đồ tốt. Diêu Dũng giờ mới đem ra thì hơi muộn rồi. Nếu chế tạo ra sớm hơn để xử lý xác quái vật thì tôi đã có cả một đống phân bón rồi. Vốn định gom đủ nguyên liệu rồi tự mình dùng. Tôi cảm giác sau này có thể phải đối mặt với đủ loại môi trường cực kỳ khắc nghiệt. Việc trồng trọt trên tàu hỏa là xu hướng tất yếu. Mà thứ có thể chế tạo xác động vật thành phân bón như loại này, dù là tự dùng hay bán phân bón thì cũng đều kiếm đậm. Thế nào, được không? Tinh Lạc đang thiếu thùng gỗ màu xanh lá và đinh thép, nhưng Tinh Lạc tin rằng chờ sau khi nhóm người này tới khu mỏ, chắc chắn sẽ có ai đó may mắn nhận được đinh thép. Còn về phần gỗ, Tinh Lạc lại nghĩ tới Uông Dương. Uông Dương, cậu có gặp lại khúc gỗ màu xanh lá nào không? Làm gì có chuyện dễ dàng thế. Nếu có gỗ xanh lá, tôi đã tìm anh mượn diều rồi. Nhưng tôi phát hiện ra lúc lấy đất cho hộp trồng trọt, dùng loại cát ở những nơi thường có thực vật sinh trưởng thì sẽ tốt hơn một chút. Thông tin này tặng miễn phí cho anh đấy. Súng của cậu đã có chưa? Chưa có. Anh có dư khẩu nào không? Tôi lấy cái này đổi với anh. Tinh Lạc liếc nhìn bản vẽ cậu ta trưng ra, hóa ra lại là một toa xe màu xanh lá. Sao cậu không tự dùng đi? Giờ tôi đào đâu ra đủ tài nguyên chứ? Con được ít gỗ xanh lá cũng đổ cho anh hết rồi. Uông Dương người này trước hết là có vận khí khá tốt, lại có hiểu biết riêng về trò chơi sinh tồn. Lúc nào cũng có thể tận dụng được mấy cái lỗi không ai ngờ. Nhân phẩm cũng ổn, mình nên giúp cậu ta một tay. Tinh Lạc suy nghĩ một chút. Tôi có một khẩu súng ổ quay dư đây, nhưng nếu chỉ đổi lấy một toa xe màu xanh lá thì tôi lỗ quá. Cậu phải bù thêm cái gì nữa chứ đúng không? Đại lão, anh làm ăn tính toán chi ly quá đấy. Thế này đi, tôi bù thêm cho anh 20 băng đạn nữa được không? Đây là thứ duy nhất tôi có thể đem ra được rồi. 50 cái thì chốt đơn. Vậy thật, xem ra lại bị chém rồi. Đổi đồ xong rồi, giờ cậu đi được bao nhiêu game rồi?
giờ tôi đang ở mốc 190 km, tôi tính đi gấp trong đêm. Cố gắng trước sáng mai sẽ tới mốc 400 km. Anh chắc là đã vượt qua mốc 300 km rồi nhỉ? Mê mông, tới rồi, tôi đánh giá cao cậu đấy. Thiếu đạn thì cứ tìm tôi đổi nhé, cố lên. Đa tạ, có câu này của anh là tôi yên tâm hơn nhiều rồi. Hiện giờ có bao nhiêu người vượt qua mốc 300 km rồi? Tôi xem khu bình luận thì thấy có 5 người. Cộng thêm anh nữa là 6, nhanh nhất vẫn là Diêu Dũng Đại Lão. Nhưng Lưu Quân Đại Lão cũng đã đuổi tới mốc 380 km rồi. Còn lại thì có Dương Gia Thụy, Sở Âm vừa mới tới mốc 300 km, Vĩnh Hằng cũng vừa chạm mốc 300 km. CGC xe lửa sinh tồn toàn dân. Lưu Quân là thế nào nhỉ? Lúc trước dường như không thấy có tin tức gì của anh thế ta. Mà giờ đã leo lên vị trí thứ 2 rồi. Đó là một kẻ sừng sỏ đấy. Đây còn một thanh đao. Đêm qua đi xuyên đêm, hôm nay lại đuổi theo cả ngày mới bắt kịp. Tinh Lạc tìm ra phương thức liên lạc của Lưu Quân. Đại lão muốn mua đồ gì không? Tôi khá là khâm phục anh đấy. Nếu có đồ dùng thích hợp, tôi có thể đổi cho anh vài thứ ngoài thị trường không có. Chào cậu, tôi biết cậu mà. Cậu mới là người lợi hại, làm ăn buôn bán rất lớn. Có vũ khí dư thừa không? Tôi có thể cung cấp cho anh Desert Eagle phẩm chất xanh lá này và đạn thường. Desert Eagle thì cần bản vẽ phẩm chất xanh lá mới đổi. Còn đạn thường thì cần tài nguyên khoáng sản để đổi. Được. Cậu chờ một chút, để tôi hỏi xem có ai cần không. Tim tôi bỗng hững đi một nhịp. Anh ta hỏi ai cơ chứ? Chẳng lẽ bọn họ đã lập thành một tổ chức rồi sao? Mọi người đã lập tổ chức rồi à? Trước đây tôi từng dẫn đội rèn luyện nên có nhiều kinh nghiệm. Bây giờ mọi người đều lấy tôi làm đầu và lập ra đội hỗ trợ lẫn nhau của những người sống sót. Trong đó có bao nhiêu người rồi? Hiện tại chúng tôi có 178 người. Vẫn đang có thêm người tiếp tục gia nhập. Tinh Lạc hít vào một ngụm khí lạnh, nhìn vào hệ thống. Sao mày vô dụng thế hả? Ngoài phát âm thanh thông báo ra thì còn làm được cái gì nữa? Tác giả không cho ký chủ Hắc thì liên quan gì đến tôi chứ? Tinh Lạc nghĩ đi nghĩ lại, thấy hình như cũng đúng. Một lúc sau, Lưu Quân gửi tin nhắn tới. Hiện tại chúng tôi đang có 5 bản vẽ xanh lá. Cậu xem thử xem mình cần bản nào. Ngoài ra chúng tôi cần đổi nhiều đạn một chút. Cũng muốn thiết lập quan hệ hợp tác lâu dài với cậu. Hy vọng về mặt giá cả, cậu có thể ưu đãi cho chúng tôi một chút. Tinh Lạc nhìn những bản vẽ đối phương gửi qua. Bên đúng là mấy tổ chức lớn này lợi hại thật. Toàn là những thứ tốt cả. Sao các anh không tự dùng đi? Hiện giờ chúng tôi ưu tiên nâng cao sức chiến đấu. Mục tiêu là nhanh chóng tới được nhà ga. Để giao đường cho mọi người, nếu các anh có đinh thép màu xanh lá và linh kiện màu xanh lá, tôi có thể chế tạo thêm cho các anh vài khẩu Desert Eagle. Thế nào? Để tôi thống kê lại vật tư xem sao. Một lát sau, Lưu Quân liền gửi tin nhắn lại. Chỗ tôi có 8 cái đinh thép xanh và 20 linh kiện xanh lá. Đổi thế nào đây? Anh đưa cả 5 bản vẽ đó, cùng với đống đinh thép và linh kiện xanh lá kia cho tôi. Tôi sẽ đưa anh 5 khẩu Desert Eagle xanh lá, 300 viên đạn và 20 băng đạn. Thế nào? Riêng 5 bản vẽ của tôi đã đáng giá ngần ấy rồi chứ? Cộng thêm bao nhiêu tài nguyên thế kia mà chỉ thêm được 300 viên đạn. Thế này không kinh tế lắm. 300 viên đạn là không hề ít đâu. Đây tuyệt đối là mức giá cực kỳ ưu đãi dành cho anh rồi. Được rồi, thế thì tôi thực sự cảm ơn cậu nhé. Chúng ta giao dịch đi. Tinh Lạc soạn ra một danh sách vật phẩm, rồi gửi tin nhắn cho Lưu Quân. Mấy thứ này có cái nào các anh cần không? Chào mừng mọi người mua ủng hộ. Cảm ơn cậu. Cụ thể cần mua những gì? Tôi cần thảo luận lại với mọi người một chút. Cậu chờ chút nhé. Trong lúc chờ đối phương bàn bạc, Tinh Lạc lôi bản vẽ chế tạo bánh xe. Nhận được từ tay đối phương ra xem. Bản vẽ chế tạo bánh xe phẩm chất xanh một lần cần các nguyên liệu. Đinh thép xanh 12 cái. Ôi, lại là một thứ thuộc CGC chế không. Tinh Lạc liền lấy bản vẽ điều hòa ra. Bản vẽ điều hòa xe hơi giờ đã có 2 tấm rồi. Điều hòa cần được ưu tiên lắp đặt cho toa xe trồng trọt. Rất nhiều loài thực vật nếu nhiệt độ quá cao sẽ ngừng sinh trưởng. Thực vật nhất định phải được bảo vệ tốt. Mình hoàn toàn có thể dọn vào toa xe trồng trọt mà sống. Vừa có thể hít thở nhiều oxy hơn, lại vừa được tận hưởng máy điều hòa mát mẻ dễ chịu. Tinh Lạc liên lạc với Dương Gia Thụy, Phúc Tinh. Chỗ tôi có bản vẽ điều hòa xanh lá nè. Cô có cần không? Cần chứ, nhưng nguyên liệu của tôi không đủ. Anh đợi tôi gom đủ nguyên liệu rồi bán cả thể cho tôi nhé. Tôi sẽ dùng đồ tốt để đổi với anh. Đồ tốt gì thế? Vũ khí màu lam ôm. Còn đi kèm 30 viên đạn màu lam nữa. Tinh Lạc nghe xong mà thèm rớt dãi. Khẩu súng bắn tỉa phẩm chất màu lam, đây quả là món đồ cung cấp đủ để chiếm ưu thế tuyệt đối. Nhưng hiện tại Tinh Lạc không có nhiều nguyên liệu như vậy, chỉ đành nhìn thêm thuồng thêm vài cái. Bản vẽ điều hòa xe lửa cần rất nhiều nguyên liệu xanh lá. Đinh đồng và nhựa màu xanh lá, hiện tại vẫn chưa từng thấy qua bao giờ. Cây trà giống cầm trong tay Tinh Lạc trông héo rút ra. Cảm giác nếu còn không mau xử lý cho nó có thể chết thẳng cẳng cho xem. Bất đắc dĩ, anh phải đăng tin thu mua lên kênh thế giới. Thu mua dược tế cải tạo đất, dùng nước thức ăn, vũ khí hoặc than nhiên liệu để đổi. Phát huy 100 công suất của động cơ hơi nước.
Lại có thêm một đại lão vượt mốc 300 km. Chúng tôi mới vừa lẹt đẹt tới 100 km. Người ta đã vượt qua mốc 300 km rồi. Thế này thì sống sao nổi nữa. Trong hộp thư riêng, một đống người vào xin đủ loại vật nhưng lại không chịu đem tài nguyên ra trao đổi. Đúng lúc này, Dương Gia Thụy gửi tin nhắn đến. Đại lão, thiếu dược tễ cải tạo đất thì tìm tôi nè. Tôi vẫn còn dư đấy. Cô có sao? Không phải cô tự dùng hết rồi à? Đâu có, hiện tại tôi mới chỉ làm 2 cái hộp trồng trọt thôi. Vẫn còn thừa 3 túi dược tễ. Anh lấy than nhiên liệu đổi với tôi đi. Được, tôi đưa cô 5 cục than đá thế nào? Được thôi, dù sao thì giờ mới có tác dụng. Lát nữa tôi cũng tự mình đi đánh mỏ được rồi. Có phải anh đã đổi được cây trà từ chỗ Lưu Quân không? Cảm giác nếu không trồng ngay là nó nghèo mất. Tôi thấy cây trà này là món đồ tốt đấy. Tương lai thu hoạch được lá trà thì đại lão nhớ chia cho tôi ít nhé. Sau khi giao dịch, Tinh Lạc liền chế tạo hộp trồng trọt, rồi đem cây trà trồng vào, tưới cho nó ít nước. Như thế này chắc là không chết được nữa rồi. Tinh Lạc không đặt chiếc hộp này ở toa xe trồng trọt, mà là đặt ngay cạnh giường ngủ. Toa xe trồng trọt phòng ngự quá kém, lỡ có mấy con quái vật nhảy lên, phá hỏng mất cây trà mình cực khổ trồng thì to. Bận rộn xong xuôi thì mốc 380 km cũng tới. Tinh Lạc rút đi sắt y gân ra, lần này vẫn là 2 con quái vật lớn, dẫn theo 10 con quái vật mỏ nhỏ. Tinh Lạc dễ dàng giải quyết sạch sẽ, nhận được 70 tiền đồng, 2 túi nước và các loại quy ngơ đá tổng cộng 18 viên. Thu dọn xong thành quả, Tinh Lạc nhìn xác lỗ quái vật này, cảm thấy hơi tiếc nuối. Nếu có thể đem toàn bộ quái vật chế tạo thành phân bón thì tốt biết mấy. Đáng tiếc là nguyên liệu làm lò lên men không đủ, chất đống trên xe thì vừa chật chỗ lại vừa bốc mùi. Cuối cùng Tinh Lạc đành ngậm ngùi từ bỏ. Đi qua mốc 380 km. Không lâu sau thì 2 đường dây chạy song song nhau. Tinh Lạc đã quay trở lại tuyến đường chính. Tinh Lạc hỏi Diêu Dũng: Đại lão, mốc 400 km có cái gì? 2 viên đạn. Sau khi giao dịch đạn xong, Diêu Dũng bắt đầu giới thiệu tình hình liên quan. Quái vật ở mốc 400 km là một bộ lạc nhỏ. Bên trong có 48 con quái vật. Lũ quái vật này sẽ qua một loại xe chiến ra chắn ngang đường dây. Không cho cậu đi qua, cậu bắt buộc phải dừng xe lại tiêu diệt chúng. Trong bầy quái vật đó có một con đại pháp sư quái vật, chính là một tên pháp sư to xác ngang ngửa quái vật lớn. Có 12 con quái vật lớn, 6 con cầm búa, 6 con cầm đao, 12 con quái vật chó săn. Số còn lại thì cầm cung tên, cầm giáo dài và dao găm. Tôi chỉ có thể trốn trong toa xe pháo đài, tỉa từng con một. Nếu không có toa xe pháo đài thì mốc 400 km này khó mà qua nổi. Nhưng vật tư trong doanh trại khá nhiều. Trong lều có 5 chiếc giường và một ít quy ngơ đá, trong đó có cả 8 viên quy ngơ phẩm chất xanh lá nữa. Tinh Lạc nghe xong cảm thấy độ khó đột nhiên tăng vọt lên rất nhiều. Nếu không có xe pháo đài, một mình đấu với 48 con quái vật thì khác gì tự đi nộp mạng đâu chứ. Đối với phần lớn mọi người mà nói, doanh chạy quái vật ở mốc 400 km sẽ là một thử thách cực kỳ khổng lồ. Nếu như mới mốc 400 km đã có nhiều quái vật thế này, thì đến mốc 500 km sẽ xuất hiện thứ gì đây? Một đại doanh trại với hơn 100 con quái vật chăng? Tinh Lạc ăn một miếng thịt nướng, uống 1 lít nước để bổ sung thể lực. Kẻ địch rất mạnh mẽ, vậy thì việc kinh doanh vũ khí của mình chắc chắn sẽ càng đắt khách hơn. Tinh Lạc lên kế hoạch, hễ nhìn thấy tên pháp thì phải lập tức tiêu diệt hắn ngay từ đầu. Đống quái vật lớn và quái vật thường còn lại sẽ dễ giải quyết hơn nhiều. Cùng với việc thông tin của Diêu Dũng được tung ra, trên kênh thế giới bắt đầu bàn tán rôm rả vô cùng kịch liệt. Độ khó kiểu này còn để cho người ta sống nữa không vậy? Đù, một mình chọi 48 con. Tôi là người chứ có phải là thần đâu. Quan trọng là đây mới chỉ ở mốc 400 km thôi đấy. Mốc 500 km thì còn có cái gì nữa? Tôi khuyên là chỉ còn 1 ngày rưỡi nữa thôi. Mọi người đừng đi tiếp nữa làm gì, cứ ăn ngon uống say cho rồi. Mọi người cũng không cần quá bi quan đâu. Thực ra chỉ cần các bạn chế tạo được một toa xe pháo đài, cộng thêm có vũ khí vừa tay trong tay, thì hơn 40 con quái vật kia cũng không phải là không thể giải quyết. Hiện tại chính vũ khí của chúng tôi cũng rất khan hiếm. Đợi tình hình khá hơn một chút, các bạn có thể tìm chúng tôi để đổi lấy vũ khí. CGC tàu hỏa sinh tồn toàn dân. Vãi thật, chắc cũng chỉ có Lưu Quân mới tự tin đến thế này nhỉ. Tên này ngoài việc đầu óc không được thông minh cho lắm, thì sức mạnh chiến đấu là điều không phải bàn cãi. Hiện tại bản thân chúng tôi cũng đang rất thiếu vũ khí. Đợi sau khi tình hình trở nên tốt hơn, mọi người có thể tìm chúng tôi để trao đổi vũ khí. Nếu các người cứ đứng yên một chỗ mà không tự cứu lấy mình, chúng tôi cũng không có khả năng đi tìm các người đâu. Các người thực lực mạnh như vậy tại sao không để đón chúng tôi? Tại sao người này vẫn còn có thể sống được nhỉ? Nhìn mà xem, những người như thế này thì có ích lợi gì chứ? Thà cứ để bọn họ ngỏm luôn cho rảnh nợ. Còn đòi uống nước à? Thuốc cũng không cho mà uống đâu. Chúng tôi cung cấp nước và thức ăn cho mọi người, trao đổi với giá rẻ, nhưng không phải là miễn phí. Nếu chính bản thân các người không cố gắng thì xin thứ lỗi, chúng tôi cũng đành bất lực. Bên dưới lại là một đống lời chỉ trích và hỏi thăm lẫn nhau. Mẹ kiếp, ghét nhất mấy cái kiểu ép buộc đạo đức này. Bây giờ mọi người đang cùng nhau chế tạo xe pháo đài, gỗ, dầu máy.
hay bánh xe, những thứ này lại bắt đầu khan hiếm rồi. Tinh Lạc hiện tại trong tay đang có 2.398 phần gỗ. Anh ấy không hề có ý định bán ra với quy mô lớn. Sắp đến mốc game 400, do hỏi thẻ vô sự. Thẻ vô sự hiển thị màu xám. Tinh Lạc cầm khẩu lục bạc đi sắt Eagle trong tay, nghĩ ngợi một lúc rồi lại chạy lên đỉnh pháo đài, lắp thêm một khẩu pháo nòng ngắn cho khẩu pháo chính của mình. Mặc dù thứ này lắp lên vẫn chưa từng sử dụng qua, nhưng ngộ nhỡ trúng mánh may mắn thì sao? Nghĩ đến chuyện may mắn, Tinh Lạc liền gửi cho Dương Gia Duệ một tin nhắn. Bác cho tôi một cái chúc phúc đi. Tôi muốn dùng pháo chính tiêu diệt tên phù thủy đó trong một phát. Đợi ra đồ ngon sẽ ưu tiên xem xét giao dịch với cậu. Đã rõ, chúc anh một phát ăn ngay. Một mũi tên trúng 3 đích. Cô được ước thấy. Tiến vào cự ly 400 km, trên đường sắt bắt đầu xuất hiện cục đá, gỗ mục và các loại vật cản. Nhìn thấy một chiếc xe của Diều Vĩnh Thụ đang chắn trên đường ray, Tinh Lạc đành phải chọn cách về số không để trượt tới. 48 con quái vật đen kịt bổ vây thành một đống lớn. Ở đó vừa nhảy nhót vừa kêu la. Tinh Lạc đã nhìn thấy tên phù thủy đó. Pháo chính nhắm chuẩn vào cự ly 500 m. Đánh cược một phen, bóp vào súng nặng nề. Bọn giáo lao đi tốc độ rất nhanh, càng lúc càng căng thẳng. Hai con quái vật lớn cầm rìu vừa đứng cản trước mặt phù thủy. Sau đó bọn giáo giống hệt như đang sâu kẹo xuyên thủng 3 con quái vật thành một sâu, tông lật tung cả túp lều phía sau chúng. Đạch rồi, Tinh Lạc nghĩ tới lời chúc phúc của Dương Gia Duệ. Một phát ăn ngay. Một mũi tên trúng 3 đích, không ngờ thực sự làm được rồi. Nhanh chóng đổi sang khẩu lục bạc của mình. Tinh Lạc nổ súng liên tục, nhắm vào con quái vật lớn đang xông lên. Con quái vật to lớn đều đã chết sạch. Đám quái vật kỵ binh cưỡi chó này cũng đã lao đến vị trí 100 m. Dọn sạch băng đạn, 6 con quái vật cưỡi chó tử vong toàn bộ, trốn vào bên trong tòa pháo đài để thay băng đạn. Bây giờ số quái vật còn lại chỉ có 21 con. Sau khi thay băng đạn xong, đám quái vật phía sau đã lao đến cự ly 80 m rồi. Lần này Tinh Lạc nhắm thẳng vào đám cung thủ, bắn sạch băng đạn tiêu diệt được 12 con quái vật. 9 con còn lại đã lao đến cự ly 50 m. 36 viên đạn, phát nào cũng trúng mục tiêu. Chắc hẳn là do trạng thái chúc phúc của Dương Gia Duệ vẫn chưa hết hiệu lực. Tò mò liếc nhìn thẻ vô sự, thấy màu xanh lá. Quả nhiên Dương Gia Duệ mới chính là nhân vật chính. Giải quyết nốt 9 con quái vật còn lại, cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Nghỉ ngơi được 5 phút, thay một băng đạn mới. Nhìn lướt qua thẻ vô sự, đã chuyển sang màu xe đi thu thập chiến lợi phẩm. Đầu tiên chính là xác của một bầy quái vật lớn. Quái vật phù thủy lớn rớt ra 2 đồng bạc, 80 đồng xu đồng. 12 con quái vật lớn rớt 240 đồng xu đồng. 35 con quái vật nhỏ còn lại rớt ra 105 đồng xu đồng. Tinh Lạc nhẩm đếm một lượt, hiện tại trong tay mình đã có 3 đồng bạc và 975 đồng xu đồng. Túi nước dùng tích 2 lít rót ra 13 cái. Trong đó chiếc túi nước mà phù thủy sử dụng lại là phẩm chất xanh lá. Tinh Lạc mở ra xem thử, nước bên trong cũng không còn là nước đục ngầu nữa mà là nước trong vắt. Xem ra nguồn nước mà những con quái vật ở các cấp độ khác nhau sử dụng cũng có sự khác biệt. Về phần quy ngơ ngơ, từ trên người đám quái vật này rớt ra tổng cộng 136 khối quy ngơ ngơ, cộng thêm số lượng thu được trước đó, Tinh Lạc hiện tại than đá còn lại 118 khối. Số quy ngơ ngơ thạch thu được lần này vẫn đủ để chế tạo thêm 1.100 viên đạn, cộng thêm 200 viên đạn còn lại trong tay. Số đạn tôi đang có đã lên khoảng 1.300 viên rồi. Dương Dũng nói, trong túp lều của phù thủy có bảo bối lớn. Cũng không biết là món gì đây. Tinh Lạc bắt đầu phân giải lều trại, nhận được 2 thùng gỗ xanh, 4 mảnh vải xanh. Tinh Lạc có chút kinh ngạc xen lẫn vui mừng. Tên quái vật phù thủy này xịn phết nhỉ. Sau khi phân giải túp lều xong, lộ ra một chiếc dương đồng cùng với một đống quy ngơ ngơ nhỏ. Vẫy trường, 36 khối đều là quy ngơ ngơ phẩm chất xanh lá. Cũng không tệ, số lượng này đủ để chế tạo 200 viên đạn xanh lá rồi. Nhưng Tinh Lạc không hề vội vàng đem đi chế tạo. Nếu như mở ra thêm được vài linh kiện phẩm chất xanh lá thì có thể làm thêm được một khẩu lục bạc nữa rồi. Trong 4 túp lều kia cũng có mỗi lều một chiếc dương. Tiến hành tháo dỡ chiếc xe phế liệu đang chặn trước đầu xe lửa. Lại thu được thêm 2 phần gỗ xanh lá. Vừa mới nghỉ ngơi, Tinh Lạc đã thấy tin nhắn của Dương Gia Duệ gửi tới. Đại lão, anh đã đến mốc 400 km rồi cơ à? Lợi hại quá. Làm xong việc nhớ kể cho tôi nghe tình hình bên đó với nhé. Tôi cũng sợ hãi lắm. Hên là vận may khá tốt, không để lãng phí dù chỉ một viên đạn. Nhìn chung thì 48 con quái vật thoạt nhìn có vẻ khá đông. Chỉ cần cậu thao tác thay băng đạn nhanh một chút thì không có vấn đề gì lớn. Lúc này tôi có cùng với đại lão Lưu Quân trao đổi lấy một băng đạn mở rộng có thể chứa tới 50 viên đạn dành cho súng lục. Nếu vận may đủ tốt, chắc là không cần thay đạn cũng có thể dọn dẹp sạch bọn chúng. Vãi trưởng, có đồ ngon thì chừa cho tôi một phần đi. Tiếc là cái băng đạn này không phải ở dạng bản vẽ, mà nó là một thành phẩm. Vậy cũng được, cậu chắc cũng sắp đến nơi rồi chứ. Đúng thế, ước chừng nồi bánh màn thầu này hấp xong là tôi cũng đến. À đúng rồi, đại lão có muốn ăn bánh mới vừa ra lò đấy, kẹp với thịt bò xào tương ớt. Thơm lừng đến chảy cả nước miếng luôn này. Tôi còn có một chai nước ngọt câu lơ, mời anh một ly nhé. Cảm ơn, tôi ăn không nổi đâu. Bị Dương Gia Duệ nói cho một hồi, Tinh Lạc lại bắt đầu đổi thế nào đây? Dùng đạn thanh toán được chứ? Hiện tại tôi đang thiếu đạn xanh lá. Một bữa ăn đổi đạn, chỉ có thể cho cậu một viên đạn xanh lá thôi. Đại lão,
Anh keo kiệt quá đi. 5 viên đi, sau này nếu có quy ngơ thạch tôi cũng sẽ để lại đổi cho anh. Tinh Lạc nghe thấy sau này có quy ngơ thạch nên cũng không so đo thêm. Được, 5 viên đạn thì tôi muốn 2 chiếc bánh màn thầu trắng, to và mềm nhất nhé. Nhân lúc rảnh rỗi này, Tinh Lạc lại hỏi thăm tình hình tiếp theo của Diêu Dũng. Đại lão Diêu đến đâu rồi? Hiện tại tôi đã đi đến mốc 420 km tôi vẫn chưa phát hiện ra thứ gì cả. Đợi có thông tin gì mới tôi sẽ báo cho cậu biết. Tinh Lạc tự mình thu thập những bản vẽ mà hiện tại mình vẫn chưa dùng tới. Lò lên men sinh học, 30 kính, 20 gỗ xanh, 20 phôi thép xanh, 20 linh kiện, 10 nhựa. Nguyên vật liệu vẫn còn thiếu rất nhiều. Nếu đoạn đường phía sau không có tin tức gì về vật liệu mới thì làm thế nào đây? Đang mải suy nghĩ thì Lưu Quân liền gửi tin nhắn cho Tinh Lạc. Xin chào anh Tinh Lạc. Hiện tại trong tay tôi đang có một lô tài nguyên, muốn đổi với anh một ít vũ khí đạn dược. Nhìn vào danh sách vật tư mà Lưu Quân gửi tới, tôi có thể đổi cho anh 400 viên đạn thường cùng 100 viên đạn xanh lá. Cái giá này rất có lương tâm chứ nhỉ? Tinh Lạc cũng chỉ kiếm mức lợi nhuận gấp 10 lần mà thôi. Cảm ơn cậu, cậu thật tốt bụng. Sau khi hai bên tiến hành trao đổi xong, Tinh Lạc thầm tính toán, hiện tại đã có Diêu Dũng, Dương Gia Duệ, Lưu Quân, cộng thêm cả tôi là đã có 4 người đặt chân tới cột mốc 400 km. Con đường từ 300 km đến 400 km. Số người ở khu mỏ chắc chắn cũng phải lên đến vài chục người rồi. Tiếp ngay sau đó, anh lại đăng một mẩu quảng cáo trên kênh. Mọi việc hoàn tất, liền khởi động đoàn tàu tiếp tục di chuyển. Không thể lúc nào cũng trông chờ vào người khác. Nếu như không có ai đi trước mở đường, vậy thì hãy để chính tôi đứng ra mở đường cho mọi người vậy. Lúc này Ung Dương gửi đến một tin nhắn. Đại lão, tôi có một đề nghị như thế này. Những món đồ mà thanh hàng hóa của anh không để giao cho tôi kinh doanh hộ thì thế nào? Sau này tôi sẽ theo làm đệ tử lăn lộn cùng anh luôn. Nói chi tiết xem nào. Thì cũng giống như anh làm đại lý vậy. Anh chiết khấu cho tôi một mức giá bán rồi tôi lấy hàng từ chỗ của anh. Giao dịch của tôi chẳng phải vẫn đang còn trống hay sao? Tên Ung Dương này ngay từ thời gian đầu thì bán nước, sau đó lại đổi sang bán cây. Thực sự đúng là người có tố chất làm kinh doanh. Chỉ có điều là không có được vận may tốt như tôi mà thôi. Bây giờ chủng loại hàng hóa đang có quá nhiều. Quả thực là có vài món không xếp vừa. Giao cho Ung Dương làm đại lý cũng giúp tôi có thể tiết kiệm được không ít thời gian. Được. Cần vật phẩm gì tôi sẽ chế tạo ra thứ đó. Tinh Lạc bàn bạc thống nhất giá cả với anh ta, chỉ thu bằng giá trị. Còn việc Ung Dương có thể bán ra với giá bao nhiêu, đó là việc của anh ta. Lúc con tàu chạy đến cột mốc 420 km thì tin nhắn của Diêu Dũng cuối cùng cũng tới. 2 viên đạn. Tin tức mới nhất, Tinh Lạc sau khi thanh toán xong tiền đạn, Diêu Dũng lúc này mới lên tiếng. Tôi đi đến cột mốc 450 km, bắt đầu gặp một khu mỏ khổng lồ.